Chỉ có điều, bị bài xích không phải là tế bào cơ thể của hắn, mà là cơ thể của người bị ký sinh. Một người bình thường bị hắn ký sinh, theo thời gian trôi qua, dưới phản ứng bài xích, cơ thể của người bị ký sinh liền sẽ dần dần trở nên kém, và cuối cùng các cơ quan trong cơ thể suy kiệt, đi vào tử vong. Nếu như không có phản ứng bài xích, hắn căn bản không cần tìm về cơ thể của mình, chỉ cần tùy tiện ký sinh một người, sau đó dựa vào con át chủ bài không muốn người khác biết kia, lại tìm chút thời gian cường đại lên là được. Đáng tiếc, cấu tạo cơ thể con người không phải là thứ hắn có thể quyết định. Siêu, chỉ nghe một tiếng vang lên. Người đàn ông trung niên đang đứng trên nóc xe Jeep, trên mặt đột nhiên tách ra hai khối bướu thịt, trong nháy mắt bắn nhanh về phía một nam tử trắng niên xung quanh. Ba, ba, hai tiếng vang thanh thúy, giống như tiếng vỗ tay vang lên. Hai khối bướu thịt đập trúng mặt của nam tử trắng niên, sau đó nhanh chóng tan ra thành thể lỏng, nhanh chóng chui vào từ thất khiếu của nam tử trắng niên. Một lúc sau, nam tử trắng niên vốn bị thôi miên, ánh mắt tan rã, trong nháy mắt ngưng tụ, thân xác cũng từ đờ đẫn trở nên thờ ơ. Adam đã ký sinh thành công một lần nữa. Đây là đâu? Trên nóc xe Jeep, người đàn ông trung niên trước đó bị Adam ký sinh, sau khi bộ phận cơ thể của Adam rời đi, cũng nhanh chóng tỉnh táo lại. Nhìn hoàn cảnh bản thân đang ở, người đàn ông trung niên này lập tức có chút kinh ngạc. Tuy nhiên, sự kinh ngạc của hắn chỉ kéo dài một lát. Một cỗ lực lượng tinh thần trong nháy mắt lấy nam tử trắng niên mới bị Adam ký sinh làm trung tâm, bắn ra, phóng xạ ra. Người đàn ông trung niên trong khoảnh khắc liền giống như những người xung quanh, bị thôi miên đến mức ánh mắt bắt đầu tan rã. Sau đó, Adam liền dẫn người đàn ông trung niên lên xe Jeep, cùng nhau rời khỏi thị trấn nhỏ hẻo lánh, lạc hậu này. Mà sau khi bọn họ rời đi, những người trong thị trấn này lần lượt trở về nhà mình với ánh mắt tan rã, nằm trên giường hoặc trên ghế sofa. Rất lâu sau, mới từ trong trạng thái thôi miên tỉnh táo lại. Mà trong mắt những người này trên thị trấn, chỉ cho rằng mình là ngủ quên trong nhà, đối với chuyện bị thôi miên căn bản không có chút ấn tượng nào. Thậm chí ngay cả việc trong thị trấn có thêm một chiếc xe Jeep cũng không có bất kỳ ký ức nào. Trang viên của gia tộc Kuro. Trong phòng ăn vàng son lộng lẫy, trên bàn ăn dài, từng người cấp lãnh đạo và cao tầng của gia tộc Kuro ăn mặc chỉnh tề ngồi xuống. Trước mặt bọn họ, bày đầy các loại đồ ăn phong phú, mỹ vị. Đồng thời, hai bên trái phải của mỗi người đều có một mỹ nữ tóc vàng cao gầy mặc váy hầu và một nam tử anh tuấn mặc áo đuôi tôm đứng, toàn bộ hành trình chờ đợi, phục thị. Trên vị trí đầu của bàn ăn là vợ chồng tộc trưởng đương nhiệm của gia tộc Kuro, Kelin Kuro. Mà ở bên tay trái của vợ chồng Kelin Kuro chính là Tô Lăng. So với những người xung quanh ăn mặc chỉnh tề, vừa vặn, Tô Lăng ăn mặc tùy ý hơn rất nhiều. Nhưng tất cả mọi người trên bàn lại đều không dám khinh thị Tô Lăng, vì vậy, toàn bộ đều vẻ mặt nhiệt tình, dưới sự giới thiệu của Kelin, vị tộc trưởng này khách khí chào hỏi Tô Lăng. Bởi vì, bọn họ đều đã nhìn thấy thực lực khủng khiếp mà Tô Lăng thể hiện ra trong thế giới mộng cảnh của ngài trưởng lão Xin của gia tộc. Mặc dù đối phương vẫn không thể thoát khỏi sự khống chế của dị năng mộng cảnh của ngài trưởng lão Xin, nhưng ở trong hiện thực, thực lực như vậy tuyệt đối vượt xa những dị năng giả tiến hóa sở hữu cấp A của tứ đại gia tộc. Thực lực như vậy, nếu như có thể lôi kéo, địa vị của gia tộc Kuro tuyệt đối sẽ càng thêm vững chắc. Cho nên, sau khi Tô Lăng xuống máy bay, liền nhận được sự chiêu đãi long trọng của gia tộc Kuro. Không chỉ có sắp xếp Tô Lăng ngồi bên cạnh Kelin, vị tộc trưởng này dùng cơm, thậm chí còn cố ý sắp xếp một mỹ nữ tóc vàng dáng người cao gầy, ngũ quan tinh mỹ, mặc một bộ lễ phục màu trắng, thanh khiết giống như công chúa, ngồi đối diện Tô Lăng dùng cơm, ý tứ không cần nói cũng biết. Đáng tiếc, Tô Lăng lại không mấy hứng thú. Hắn vẫn đang đóng vai nhíu mày, bởi vì giấc mộng kia mà cảm thấy nghi hoặc và kỳ quái. Ngài tiến sĩ, hoan nghênh ngài đến với gia tộc Kuro chúng ta. Sau khi giới thiệu xong những người có mặt, Kelin, vị tộc trưởng này của gia tộc Kuro, mỉm cười nhìn về phía Tô Lăng, lại nói một câu hoan nghênh. Tô Lăng nghe xong, cũng không mất thể diện, khách sáo một phen. Rất nhanh, sau khi dùng cơm xong, khi bàn ăn trên bàn dài được rút đi, những người không liên quan rời đi, Tô Lăng nhìn về phía vợ chồng Kelin, vẻ mặt hứng thú nồng hậu hỏi, ngài tộc trưởng Kelin, xin hỏi quý gia tộc sở hữu bộ phận cơ thể nào của Adam? Hắn trực tiếp đi thẳng vào vấn đề, đánh một đòn trực diện, đóng vai mô hình nhân vật cuồng khoa học mà trước đó đã tạo dựng. Mà câu nói này của hắn cũng trong nháy mắt khiến cho cả trong phòng ăn yên tĩnh trở lại, ánh mắt không khỏi lần lượt nhìn về phía hắn. Kelin Kuro hiển nhiên không dự liệu được Tô Lăng lại trực tiếp như vậy. Trong lúc nhất thời, không khỏi có chút không biết trả lời như thế nào. May mắn thay, là tộc trưởng thế hệ này của gia tộc Kuro, cũng coi như lão luyện về phương diện đối nhân xử thế. Chỉ nghe Kelin sau khi ngây người một tiếng ngắn ngủi, liền khẽ cười nói, ngài tiến sĩ đối với nghiên cứu khoa học say mê đến mức không giống người thường, khó trách có thể có được thành tựu ngày hôm nay. Kelin đầu tiên là ca ngợi Tô Lăng một câu, sau đó lại chậm rãi nói, bất quá, ngài tiến sĩ, ý nghĩ ngài bức thiết muốn nghiên cứu bộ phận cơ thể của Adam, ta có thể hiểu được, nhưng vật quan trọng như vậy, tự nhiên không thể tùy tiện bày ra ở trang viên như thế này, cho dù đây là trang viên của gia tộc Kuro cũng không được. Chúng đều bị đặt ở trong từng căn cứ nghiên cứu của gia tộc chúng ta, cung cấp cho các nhà khoa học về sinh vật của gia tộc chúng ta tiến hành nghiên cứu thí nghiệm. Mà bởi vì sự kiện bộ não của Adam thoát khốn,
Bây giờ những bộ phận cơ thể này đã bị chúng ta triệu tập đến một tòa căn cứ có lực lượng phòng ngự nghiêm ngặt nhất của gia tộc. Hiện tại đều đang trên đường, đợi qua 2 ngày nữa, toàn bộ đến nơi, sẽ mời ngài tiến sĩ đến xem một chút. Nói đến đây, Kelin dừng một chút, sau đó lúc này mới tiếp tục cười nói, về phần ngài hỏi vấn đề gì, nói thật, không sợ ngài tiến sĩ chê cười. Mặc dù ta với tư cách là tộc trưởng thế hệ này của gia tộc Kuro, nhưng bởi vì bản thân ta đối với lĩnh vực nghiên cứu khoa học sinh học này không hiểu rõ lắm, cho nên cụ thể có bộ phận cơ thể nào của Adam, kỳ thật ta cũng không rõ lắm, chỉ biết đại khái là có một cánh tay và một cái tai. Nói xong, Kelin còn tự giễu lắc đầu cười cười, miệng nói già rồi, già rồi. Mà Tô Lăng sau khi nghe đối phương nói, nhìn biểu hiện của đối phương, trong lòng lại cười nhạt. Hắn đã tạo liên hệ với những người này của gia tộc Kuro, nhìn trộm được thông tin về cuộc đời của những người này, trong gia tộc Kuro có những bộ phận cơ thể nào của Adam kỳ thật hắn đã rõ ràng. Gia tộc Kuro tổng cộng có 4 bộ phận cơ thể của Adam, lần lượt là cánh tay trái, tai trái, dạ dày và trái tim. Cơ thể của Adam tổng cộng bị phân làm 3 loại lớn tách rời, thân thể tay chân tứ chi làm một loại lớn, ngũ tạng làm một loại lớn, lục phủ ngũ quan làm một loại lớn. Tứ đại gia tộc đối với cơ thể bị tách rời của Adam chính là dựa theo 3 loại lớn này để phân chia, một gia tộc một tay hoặc chân, một cơ quan ngũ tạng, một cơ quan lục phủ ngũ quan. Sau khi chia xong một cách tương đối công bằng, những phần còn lại sẽ với tư cách là tài nguyên công cộng, cùng nhau hưởng dụng và chia một phần thành quả nghiên cứu cho những nhân vật trên màn trước của chính phủ Eric bị bọn họ khống chế. Giống như gan và bộ não của Adam trong căn cứ quân sự khu 51 là thuộc về tài nguyên công cộng. Mà Tô Lăng sở dĩ cố ý hỏi thăm, kỳ thật chẳng qua là đang thúc giục gia tộc Kuro, tránh đối phương kéo dài thời gian, trì hoãn việc hắn nghiên cứu những bộ phận cơ thể của Adam. Bởi vậy, sau khi nghe Kelin vẫn có chút ý vị kéo dài trong câu qua 2 ngày, hắn tiếp tục trực tiếp truy hỏi, qua 2 ngày là thật sự qua 2 ngày, hay là chỉ là một khái niệm tương tự như sau này? Có ngày cụ thể không? Ách, nghe được lời này của Tô Lăng, Kelin không khỏi lại sững sờ. Sau khi trở thành tộc trưởng của gia tộc Kuro, địa vị của Kelin còn cao hơn cả tổng thống của Eric, vậy nên đã rất lâu không bị người khác truy hỏi như vậy. Tuy nhiên, nghĩ đến thực lực mà Tô Lăng đã thể hiện, cuối cùng Kelin cũng không nói gì, ngược lại ánh mắt nhìn về phía một tên trợ lý phía sau, ánh mắt ra hiệu đối phương tới, sau đó ghé người xuống, thấp giọng hỏi thăm về tiến độ triệu tập những bộ phận cơ thể của Adam. Đợi sau khi nhận được câu trả lời chắc chắn từ trợ lý, Kelin mới mỉm cười nhìn về phía Tô Lăng, trả lời, sớm nhất là ngày mai, chậm nhất là ngày kia, ngài tiến sĩ có thể nhìn thấy những bộ phận cơ thể của Adam mà gia tộc Kuro chân tàng. Như vậy a? Sau khi nhận được câu trả lời chắc chắn của Kelin, Tô Lăng khẽ gật đầu, đã như vậy, vậy làm phiền ngài tộc trưởng Kelin đến lúc đó cho người thông báo cho ta một tiếng. Không thành vấn đề. Kelin mỉm cười trả lời. Nói xong, mới mang theo giọng điệu thăm dò nói, đúng rồi, ngài tiến sĩ, mặc dù chúng ta đã nhìn qua một chút thực lực của ngài trong giám sát ở khu 51, nhưng chúng ta kỳ thật vẫn rất hiếu kỳ về thực lực của ngài, vừa vặn trong gia tộc của chúng ta có một ít tiến hóa giả có thân thủ không tệ, không bằng mọi người luận bàn, so tài một trận. Ngô, ngài tuyệt đối đừng hiểu lầm, chúng ta không phải là không tin ngài, chỉ là muốn tận mắt chứng kiến thực lực của ngài mà thôi, không biết có vinh hạnh này không. Bọn họ mặc dù đã sớm nhìn thấy thực lực mà Tô Lăng thể hiện ra trong thế giới mộng cảnh của ngài trưởng lão Xin, nhưng đó là những thứ mà bọn họ nhìn thấy dưới góc nhìn của bọn họ. Mà nhóm túi khôn của bọn họ suy nghĩ một chút, nếu như đứng ở góc nhìn của vị tiến sĩ này, cuộc thăm dò thực lực này của bọn họ là nhất định phải có. Nếu không sẽ có vẻ gia tộc Kuro bọn họ quá mức tùy tiện tin tưởng người khác, từ đó khiến cho logic trở nên phi thường kỳ quái. Bởi vì một đại gia tộc nắm trong tay một phần Eric ở phía sau màn như vậy, nếu như không cẩn trọng về mọi phương diện, là không thể nào tồn tại đến ngày hôm nay, đồng thời còn leo đến độ cao như vậy. Cho nên, sau khi thương nghị nhất trí, Kelin và những người của hội trưởng lão liền an bài một trận so tài như vậy. Đồng thời, trận so tài này cũng coi như là xuất phát từ sự cẩn trọng, chân chính nghiệm chứng thực lực của Tô Lăng trong hiện thực. Dù sao, bọn họ không thể hoàn toàn không nghiệm chứng lời nói của ngài trưởng lão Xin, nếu không dần dà, gia tộc Kuro sẽ biến thành nơi mà Xin Cusack độc đoán. Dựa vào những điều này, Kelin sau khi nói xong, cũng căn bản không cho Tô Lăng cơ hội phản bác, trực tiếp ba vỗ tay 2 cái. Một giây sau, một đám tiến hóa giả liền từ từng cánh cửa phòng của nhà hàng đẩy cửa đi vào. Tô Lăng thấy vậy, không nói gì, chỉ nở nụ cười dữ tợn, từng mảnh vảy xanh bắt đầu mọc lên trên cơ thể hắn, thân hình cũng cao lớn lên với tốc độ mắt thường có thể thấy. Vài phút sau, nhà hàng ngổn ngang như một bãi chiến trường. Những tiến hóa giả vừa đẩy cửa bước vào nằm la liệt trên mặt đất, rên rỉ trong đau đớn. Giữa nhà hàng, Tô Lăng cao hơn 5 mét, toàn thân phủ kín vảy xanh, sau lưng mọc đôi cánh thịt lởm chởm, khuỷu tay và đầu gối đều nhô ra gai xương, hung tợn khủng bố. Dáng vẻ này khiến những lãnh đạo cấp cao của gia tộc Kuro đang lùi về phía rìa kinh hãi, mặt mày trắng bệch. Tuy nhiên, vì có trưởng lão Xin ở đó, bọn họ cũng không đến mức quá sợ hãi. Chỉ là hình thể Tô Lăng tuy giống người, nhưng lại hoàn toàn không có dáng vẻ của con người, gợi lên hiệu ứng tâm lý thung lũng kinh dị. Đủ chưa? Trong nhà hàng, sau khi dùng thực lực nghiền ép, bẻ gãy nghiền nát đám tạp binh tiến hóa giả mà gia tộc Kuro phái đến thăm dò thực lực,
Tô Lăng cố ý nhìn Kelin ở phía xa với vẻ hưng phấn, cất tiếng hỏi. Chưa rời khỏi trạng thái ghen biến, dáng vẻ này của hắn có thể nói là cực kỳ dữ tợn và khủng khiếp. Cho dù Kelin biết rõ có Sinkusak ở đây, hắn sẽ không gặp chuyện gì, nhưng vẫn bị dáng vẻ của Tô Lăng dọa sợ đến mức thoáng nhìn qua. Giữa trưa ngày thứ hai, bộ phận cơ thể cuối cùng của Adam mà gia tộc Kuro triệu tập đã tới. Kelin, tộc trưởng gia tộc Kuro, lập tức phái người thông báo cho Tô Lăng, hắn cũng không chần chừ, rời khỏi trang viên của Kelin ngay. Sau khi Tô Lăng rời khỏi trang viên, tất cả những người từng chứng kiến trận đấu kia trong trang viên đều thở phào nhẹ nhõm. Quái vật kia cuối cùng cũng đi rồi. Cho dù Tô Lăng chỉ ở tại trang viên của gia tộc Kuro một ngày, nhưng sau vụ thăm dò ở nhà hàng, phàm là những thành viên gia tộc Kuro nhìn thấy dáng vẻ phi nhân của hắn ở trạng thái ghen biến giai đoạn 2, cơ bản đều mất ngủ cả đêm. Thực lực mà đối phương thể hiện ra chỉ là thứ yếu, dáng vẻ biến hóa khi kích hoạt năng lực gen giai đoạn 2 mới thực sự khiến người ta giận tóc gáy. Đây là hiệu ứng tâm lý thung lũng kinh dị điển hình. Chỉ là mọi người đối với những vật thể tương tự con người, ví dụ như người máy, búp bê, đối, khi những vật thể này thể hiện ra những đặc điểm tương tự nhưng lại không giống con người, liền sẽ sinh ra tâm lý sợ hãi. Điển hình nhất là trong rất nhiều phim kinh dị, người ta thường dùng hình người, nhưng lại là những đứa trẻ con xấu xí, hoặc là để người ta hóa trang thành chú hề để tăng hiệu quả kinh dị. Nguyên lý bên trong chính là lợi dụng hiệu ứng tâm lý thung lũng kinh dị của mọi người. Thực lực mà Tô Lăng thể hiện ra trong nhà hàng, bởi vì Sinkusak đã từng bày ra trong giấc mộng trước đó với các lãnh đạo cấp cao của gia tộc Kuro, cho nên dù bọn họ có nhìn lại lần nữa vẫn rung động, nhưng trong lòng cũng không quá sợ hãi, vì có Sinkusak ở trong trang viên. Nhưng hình thái ghen biến giai đoạn 2 mà Tô Lăng thể hiện ra lại là thứ mà dù bọn họ đã từng nhìn thấy một lần trong thế giới mộng cảnh, vẫn kích thích hiệu ứng tâm lý thung lũng kinh dị, từ đó cảm thấy kinh khủng. Ban đêm khi nghỉ ngơi, cơ bản chỉ cần nhắm mắt lại, trong đầu bọn họ liền hiện ra dáng vẻ dữ tợn khủng bố phi nhân của Tô Lăng. Điều này khiến bọn họ khó mà ngủ ngon cả đêm. Trên thực tế, không chỉ có bọn họ, ngay cả Kelin, tộc trưởng gia tộc Kuro cũng như thế. Bởi vậy, vào giữa trưa ngày thứ hai, sau khi bộ phận cơ thể của Adam được triệu tập đúng chỗ, Kelin liền lập tức thông báo cho Tô Lăng. Mục đích chính là muốn hắn mau chóng rời khỏi trang viên của gia tộc Kuro, để bản thân có thể ngủ ngon giấc. Các lãnh đạo cấp cao khác của gia tộc tự nhiên hai tay tán thành hành động này. Thế là, Tô Lăng vào ngày thứ hai đến gia tộc Kuro, liền lại lần nữa đáp máy bay trực thăng vũ trang, đi đến một căn cứ bí mật khác của gia tộc Kuro ở ngoại ô thành phố Rakusuji. Đương nhiên, tòa căn cứ bí mật này, kỳ thật khoảng cách trang viên của gia tộc Kuro cũng không tính là xa xôi, thậm chí còn rất gần, nếu đi bằng máy bay trực thăng vũ trang, chỉ mất chừng 10 phút đồng hồ. Quá xa cũng bất lợi cho Sinkusak, thủ hộ giả, và Tô Lăng, ngoại viện kịp thời bảo vệ gia tộc Kuro. Khi Tô Lăng đến tòa căn cứ bí mật rất gần trang viên của gia tộc Kuro này, hắn không nói lời nào nhảm nhí, trực tiếp yêu cầu người của gia tộc Kuro dẫn hắn đến, lập tức dẫn hắn đi xem những bộ phận cơ thể của Adam đã được triệu tập. Người dẫn đường này cũng đã được dặn dò từ bậc cha chú, không dám trái lời Tô Lăng, thành thành thật thật dẫn Tô Lăng đi xuống những tầng cuối cùng của căn cứ bí mật này. Trên đường đi, Tô Lăng cũng tiện thể quan sát căn cứ bí mật ở ngoại ô Rakusuji này của gia tộc Kuro. Căn cứ bí mật này có điểm tương tự với căn cứ ở khu 51 và căn cứ mà Tô Lăng tiến vào trò chơi lúc đầu. Nơi đây cũng có tiến hành thí nghiệm trên tiến hóa giả. Chỉ có điều, so với căn cứ mà Tô Lăng tiến vào trò chơi lúc xuất hiện, căn cứ này đối với tiến hóa giả không phải lấy sản xuất hàng loạt làm chủ, mà là khảo sát các loại số liệu cực hạn thân thể của tiến hóa giả đã thành thục. Nói tóm lại, nơi này lấy khai phát năng lực của tiến hóa giả làm chủ, không còn giống như căn cứ thí nghiệm đầu tiên, còn dừng lại ở bước thăm dò sơ bộ điều kiện kích phát tiến hóa giả. Ngoài ra, căn cứ bí mật này cũng nghiên cứu các loại phát minh liên quan đến sinh vật. Đồng thời, vũ khí ở đây không chiếm chủ yếu, mà là các loại dược tề và huyết thanh. Trong đó phần lớn đều lấy bộ phận cơ thể của Adam làm vật liệu thí nghiệm, tiến hành nghiên cứu. Tô Lăng quan sát một đường, ban đầu hơi kinh ngạc, nhưng lập tức lại có chút hiểu ra. Nơi này gần gia tộc Kuro như vậy, hẳn là căn cứ nghiên cứu lớn nhất của gia tộc Kuro về trường sinh. Cho nên, nơi này lấy dược tề và huyết thanh làm chủ trong lĩnh vực sinh vật, cũng là điều phi thường hợp lý. Có bất kỳ thành quả nghiên cứu nào về phương diện này, gia tộc Kuro đều có thể biết trước tiên và hưởng dụng trước tiên, đây mới là điều mà gia tộc Kuro mong muốn nhất. Hiểu rõ điểm này, Tô Lăng cũng không còn kỳ quái, tiếp tục đi theo người dẫn đường tiến sâu vào căn cứ. Tiến sĩ Vương, tầng này chính là tầng thí nghiệm của cánh tay trái trong số các bộ phận cơ thể của Adam. Khi tiến sâu xuống nhiều tầng của căn cứ, sau khi xuống thêm một tầng nữa, người dẫn đường nói với Tô Lăng. Nghe được lời hắn, Tô Lăng liền phối hợp nhíu mày lại, hai mắt tỏa sáng nói, cánh tay trái của hắn ngay tại tầng này. Nói xong, hắn cũng không để ý đến người dẫn đường, bắt đầu sải bước, đi thăm dò khắp nơi. Nhưng trên thực tế, hắn kỳ thật đã sớm biết. Từ khi người dẫn đường này đến trang viên của gia tộc Kuro đón hắn và dẫn hắn tiến vào căn cứ, trên đường đi xuống, hắn sớm đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người trong căn cứ và sinh ra liên quan với những người này. Cho nên, hiện tại hắn kỳ thật đối với căn cứ bí mật này, có thể nói là hiểu rõ hơn bất kỳ ai. Cánh tay trái,
Dạ dày và trái tim của Adam được triệu tập đến đặt ở tầng nào, khoảng cách ở đâu, hắn kỳ thật đều rõ ràng. Chỉ có điều, hiện tại hắn lần đầu tiến vào căn cứ bí mật này của gia tộc Kuro, xuất phát từ cẩn thận, gia tộc Kuro đã để Shinkusak, thủ hộ giả, theo dõi hắn trong bóng tối. Lúc này, 35 điểm trí lực tinh thần thuộc tính của Tô Lăng cho phép hắn có thể cảm giác được một luồng nhìn trộm khó mà phát giác, lại hoàn toàn khác với ý thức nhìn chăm chú đang ẩn hiện xuất hiện trên thân hắn. Đồng thời, năng lực bản thân toàn chi trong đầu cũng không ngừng phản hồi những thông tin khác bằng văn bản về việc Shinkusak đang giám thị bằng mộng được. Bởi vậy, Tô Lăng lúc này mới tiếp tục đóng vai khoa học cuồng nhân. Chỉ thấy hắn nhanh chóng đi thăm dò một vòng tầng này với vẻ mặt bức thiết, rất nhanh, hắn vội vàng đi tới đại sảnh trung tâm của tầng này. Đại sảnh trung tâm của tầng này đang cao ngất đứng thẳng một bể dinh dưỡng hình trụ tròn, có chút tương tự với bể dinh dưỡng hình trụ tròn chứa não bộ của Adam trong khu 51, nhưng điểm khác biệt là bể dinh dưỡng chứa não bộ của Adam phía trên không có bất kỳ thiết bị kết nối nào, mà ở trong đó, bể dinh dưỡng hình trụ tròn trên dưới đều kết nối với các loại thiết bị nghiên cứu khoa học. Nhìn qua, phảng phất như một cây cột thép kim loại khổng lồ chống đỡ trần nhà của tầng này. Ở giữa cây cột thép kim loại này là một ống pha lê trong suốt hình trụ tròn, khảm nạm trong vách kim loại hai đầu. Trong ống pha lê trong suốt này, đổ đầy dịch dinh dưỡng màu xanh lá, một cánh tay trái gân xanh nổi rõ, mạch máu phập phồng, mạch đập bình thường, nhưng cũng chỉ có cánh tay, không có thân thể, đang yên tĩnh ngâm ở trong đó. Đây chính là cánh tay trái của Adam. Nhìn cánh tay trái ngâm trong dịch dinh dưỡng, trên mặt Tô Lăng nổi lên hứng thú nồng đậm. Lần này, hắn không phải giả vờ. Đối với bộ phận cơ thể của Adam, hắn thực sự cực kỳ có hứng thú. Trước đó hắn từng dùng năng lực bản thân toàn chi, từ trong động thái của những thành viên đoàn đạo tặc, nhìn trộm được thực lực mà Adam thể hiện ra. Chỉ là với não bộ và gan, hai bộ phận này đã cho phép Adam có được thực lực có thể phá hủy căn cứ quân sự khu 51. Nếu để cho nó thực sự tập hợp đủ tất cả các bộ phận cơ thể, thực lực e rằng sẽ đạt đến một trình độ phi thường khủng bố, vượt trên tất cả các quốc gia, thậm chí cả nhân loại. Đương nhiên, đối với Tô Lăng mà nói, Adam có thể tập hợp đủ tất cả các bộ phận cơ thể, trở thành tồn tại bao trùm tất cả nhân loại và quốc gia hay không, kỳ thật đều không quan trọng. Hắn không phải người của thế giới này. Điều mà hắn thực sự quan tâm vẫn là có thể từ trong quá trình Adam thu thập các bộ phận cơ thể của mình, nhìn trộm và hiểu rõ tất cả hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, từ đó hoàn thành nhiệm vụ chính hay không. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không khỏi bắt đầu cẩn thận quan sát cánh tay trái này của Adam. Thông tin văn bản và tận mắt nhìn thấy vật thật vẫn có sự khác biệt rất lớn. Chỉ thấy cánh tay trái ngâm trong bể dinh dưỡng này, ngoài việc Tô Lăng nhìn thấy ban đầu, gân xanh nổi rõ, huyết mạch phún trương, mạch đập bình thường, giống như hiện tượng bình thường của cơ thể sống, còn có vô số ống dẫn nhỏ bé từ hai đầu kim loại khảm nạm của bể dinh dưỡng kéo dài ra, đâm vào cánh tay trái này, liên tục hấp thu máu và thành phần bên trong. Khi nhìn thấy hiện tượng này, Tô Lăng nhìn xung quanh tầng này của căn cứ, phát hiện trong rất nhiều phòng thí nghiệm xung quanh đều có ống dẫn nhỏ bé. Nhân viên nghiên cứu thỉnh thoảng sẽ lấy mẫu từ đó tiến hành các loại nghiên cứu và thí nghiệm. Nhìn thấy những cảnh này, Tô Lăng không cần hỏi cũng có thể thấy rõ. Từng phòng thí nghiệm ở tầng này đều là vây quanh cánh tay trái này của Adam tiến hành nghiên cứu và thí nghiệm. Sau khi Tô Lăng đến căn cứ này, mặc dù thu hút sự chú ý của rất nhiều người, nhưng những nhân viên nghiên cứu khoa học đang chuyên chú làm thí nghiệm trong căn cứ lại đều bận rộn với công việc trong tay, không hề chú ý tới Tô Lăng. Dù sao, những nhân viên nghiên cứu khoa học thực sự có chút bản lĩnh, đều là những người làm việc phi thường chuyên tâm, trừ khi toàn bộ căn cứ ngừng vận hành, nếu không một khi đã bắt tay vào làm việc thì tất cả tinh thần lực chú ý đều dồn hết vào công việc. Cũng bởi vậy, Tô Lăng kỳ thật cũng không có thành lập liên quan nhân quả với những nhân viên nghiên cứu khoa học thực sự đang làm việc này, nhìn trộm được thông tin kinh nghiệm sống của đối phương. Tô Lăng vốn không để ý đến điều này, nhưng khi nhìn thấy ở tầng này trong căn cứ, chỉ riêng việc nghiên cứu cánh tay trái của Adam đã thiết lập nhiều phòng thí nghiệm như vậy, hắn bỗng nhiên trong lòng khẽ động, nảy sinh một ý nghĩ. Hắn mong muốn nghiên cứu trị số của những bộ phận cơ thể này của Adam, theo suy nghĩ trước kia của hắn, là giống như lúc mới bắt đầu trò chơi. Vừa tiến vào căn cứ kia, trước tiên xem xét số liệu thí nghiệm của gia tộc Kuro, sau đó lại trên cơ sở những số liệu thí nghiệm này, hắn lại tiến hành nghiên cứu. Nhưng xem những số liệu thí nghiệm kia cũng cần thời gian, giống như lúc mới bắt đầu trò chơi này, hắn tiến vào căn cứ kia thu thập được số liệu thí nghiệm, tốn không ít thời gian mới xem xong. Mà gia tộc Kuro bên này đã nghiên cứu khai phát bộ phận cơ thể của Adam nhiều năm như vậy, chỉ riêng phòng thí nghiệm nghiên cứu một cánh tay trái của Adam đã nhiều như vậy. Hắn muốn xem xong số liệu thí nghiệm của căn cứ này của gia tộc Kuro, e là cần một khoảng thời gian rất dài. Tiền đề này vẫn phải là gia tộc Kuro hoàn toàn mở ra những số liệu thí nghiệm này cho hắn. Nhưng sự thật lại là, đây là lần đầu tiên hắn tới căn cứ nghiên cứu này của gia tộc Kuro. Mà Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro lại đang thời khắc bí mật quan sát hắn. Mặc dù hắn có được thuật thôi miên, sau này khi Shinkusak không giám sát bí mật hắn bằng dị năng mộng cảnh khống chế, hắn có thể sử dụng thuật thôi miên để những nhân viên nghiên cứu khoa học trong căn cứ này mở ra số liệu thí nghiệm cho hắn. Nhưng cuối cùng cũng phải xem xong những số liệu thí nghiệm kia trước đã. Nhưng khi nhìn thấy từng phòng thí nghiệm ở tầng này trong căn cứ đang nghiên cứu cánh tay trái của Adam, Tô Lăng không khỏi nảy ra chủ ý.
Số liệu thí nghiệm không chỉ nằm trong các loại máy móc máy tính, mà vẫn tồn tại trong nhận thức và chứng kiến của từng nhân viên nghiên cứu khoa học. Dù sao, những số liệu thí nghiệm này đều là do nhân viên nghiên cứu khoa học nhóm trải qua ngày đêm, từng chút nghiên cứu ra. Chỉ có điều, dung lượng lưu trữ ký ức của con người có hạn, hơn nữa còn có khả năng quên lãng, cho nên cần tải lên số liệu thí nghiệm, đem tất cả số liệu nghiên cứu và thành quả lưu lại trong máy tính. Hơn nữa, số liệu thí nghiệm mà mỗi phòng thí nghiệm nghiên cứu ra đều là rời rạc, cục bộ. Giống như công nhân dây chuyền sản xuất, chỉ nắm giữ một phần kỹ thuật của thành phẩm, chỉ có tất cả các bộ phận kỹ thuật lắp ráp lại mới có thể kết hợp thành một kiện thành phẩm. Nhưng nếu như Tô Lăng có thể thành lập liên quan với tất cả những nhân viên nghiên cứu khoa học này, nhìn trộm được những nhân viên nghiên cứu khoa học này trong quá trình tiến hành nghiên cứu, từng chút tích lũy số liệu thí nghiệm và thành quả, sau đó đem tất cả số liệu thí nghiệm và thành quả mà nhân viên nghiên cứu khoa học của tất cả các phòng thí nghiệm nghiên cứu ra kết hợp lại, liền có thể bỏ qua việc xem xét số liệu thí nghiệm trên máy tính, thu hoạch được số liệu thí nghiệm mà gia tộc Kuro đã nghiên cứu về bộ phận cơ thể của Adam với tốc độ nhanh nhất. Nghĩ tới đây, Tô Lăng cũng không do dự nữa, lúc này đưa tay gọi người dẫn đường tới, nói ra: "Ta muốn gặp mặt tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học của tầng này, làm phiền ngươi giúp ta báo tin cho bọn họ một tiếng." Ân. Nghe được yêu cầu này của Tô Lăng, người dẫn đường của gia tộc Kuro không khỏi khẽ giật mình. Nhưng sau đó nghĩ đến lúc đến, gia tộc bên kia đã phân phó, hắn mặc dù kỳ quái, nhưng cuối cùng vẫn gật đầu, đáp ứng. Ngay sau đó, liền thấy người dẫn đường của gia tộc Kuro này bắt đầu đi khắp tầng này của căn cứ, đem người phụ trách và nhân viên nghiên cứu khoa học của từng phòng thí nghiệm lần lượt gọi tới. Trong quá trình này, Tô Lăng cất bước đi tới trước bể dinh dưỡng ngâm cánh tay trái của Adam trong tầng này của căn cứ, hai tay khoanh lại, ra vẻ cẩn thận quan sát cánh tay trái này của Adam, nghiêm túc suy tư. Bộ dáng này của hắn, cộng thêm gương mặt châu Á, đồng thời tướng mạo và dáng người rất trẻ trung, lập tức thu hút ánh mắt của từng nhân viên nghiên cứu khoa học bị báo tin tới từ từng phòng thí nghiệm. Ân, người này là ai, cũng dám dựa vào cánh tay trái của Adam gần như vậy. Hắn giống như đang quan sát cánh tay trái của Adam, bất quá, nhìn như vậy có thể nhìn ra cái gì? Nếu như chỉ cần nhìn liền có thể nhìn ra thành quả, ta tuyệt đối sẽ xem cả ngày 24 giờ. Xịt, nhỏ giọng một chút, không thấy nhân viên bảo vệ xung quanh căn cứ không đi quát tháo người này sao? 8 phần lại là một kẻ có bối cảnh, chúng ta bị gọi ra đoán chừng cũng là do người này. Thật phiền quá, những kẻ ngoài nghề này vốn là như vậy, tiến độ thí nghiệm của ta hôm nay vừa mới có chút khởi sắc. Tiếng xì xào bàn tán không ngừng phát ra từ miệng của những nhân viên nghiên cứu khoa học bị báo tin tới này. Cho dù rất nhỏ giọng, nhưng với thính lực được tăng cường bởi 35 điểm tinh thần thuộc tính của Tô Lăng, vẫn nghe được rõ ràng. Bất quá, Tô Lăng không hề để ý đến điều này. Bởi vì lúc này, trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi đang không ngừng thành lập liên quan với những nhân viên nghiên cứu khoa học chú ý tới hắn, từng người một, và phản hồi thông tin kinh nghiệm sống của những nhân viên nghiên cứu khoa học này. Mà Tô Lăng đang cẩn thận xem xét thông tin kinh nghiệm sống của những người này, từ đó theo dõi những số liệu thí nghiệm và các loại thành quả mà gia tộc Kuro đã nghiên cứu về cánh tay trái của Adam trong những năm gần đây và đem chúng hợp lại. Rất nhanh, theo thời gian trôi qua, nhân viên nghiên cứu khoa học của từng phòng thí nghiệm ở tầng này của căn cứ cuối cùng đã đến đông đủ. Mà những nhân viên nghiên cứu khoa học đến đông đủ này cũng đều trước tiên chú ý tới Tô Lăng đang đứng trước bể dinh dưỡng ngâm cánh tay trái của Adam và sinh ra liên quan với Tô Lăng, bị năng lực bản thân toàn chi ghi chép lại thông tin kinh nghiệm sống. Từ trong thông tin kinh nghiệm sống của những nhân viên nghiên cứu khoa học này, Tô Lăng nhìn trộm được tất cả số liệu nghiên cứu và thành quả mà gia tộc Kuro đã nghiên cứu về cánh tay trái của Adam trong nhiều năm qua. Thì ra là thế. Khi hợp lưu xong tất cả số liệu nghiên cứu và thành quả mà gia tộc Kuro đã nghiên cứu về cánh tay trái này của Adam, trên mặt Tô Lăng lập tức lộ ra vẻ bừng tỉnh đại ngộ. Trong những năm gần đây, gia tộc Kuro đã tiến hành vô số lần thí nghiệm và khảo sát đối với cánh tay trái này của Adam, những số liệu thí nghiệm và khảo sát này đều được ghi chép lại. Tô Lăng căn cứ vào những số liệu thí nghiệm và khảo sát này, kết hợp với tiêu chuẩn các thuộc tính thân thể của mình đối với siêu duy sát, đại khái tính ra phạm vi trị số thuộc tính của cánh tay trái này của Adam. Lực lượng, tốc độ, thể lực, ba loại thuộc tính này của cánh tay trái của Adam, giá trị trung bình nằm trong khoảng từ 150 đến 200. Bất quá, cánh tay trái này của Adam có một khuyết điểm, đó chính là cần vật chủ ký sinh mới có thể phát huy ra loại trị số thuộc tính này. Nếu không có vật chủ ký sinh, kỳ thật liền không khác gì cánh tay thi thể bình thường. Điểm khác biệt duy nhất chính là cánh tay trái này của Adam thể hiện trạng thái còn sống. Còn nếu có vật chủ ký sinh, vật chủ sử dụng cánh tay trái này sẽ bị cánh tay trái này sinh ra phản ứng bài xích, khiến cơ thể dần dần suy kiệt. Ngoài ra, cánh tay trái này bởi vì trị số thuộc tính to lớn, còn tiêu hao năng lượng tế bào cơ thể của vật chủ. Người bình thường chỉ có thân thể với trị số thuộc tính trung bình là 1, căn bản không có tư cách làm vật chủ ký sinh, vừa lắp đặt cánh tay trái này, đoán chừng liền bị ép khô năng lượng tế bào cơ thể và bị phản ứng bài xích khiến các cơ quan trong cơ thể suy kiệt mà chết. Cho nên, chỉ có tiến hóa giả với trị số thuộc tính thân thể cường đại mới có tư cách làm vật chủ ký sinh của cánh tay trái này. Nhưng kỳ thật tiến hóa giả bình thường căn bản không gánh nổi bao lâu. Đây chính là những gì Tô Lăng hiểu được về cánh tay trái này của Adam, sau khi hợp lưu số liệu nghiên cứu và thành quả mà nhân viên nghiên cứu khoa học của tầng này biết được.
Mà Tô Lăng kết hợp với thông tin mà mình biết, còn phân tích ra khuyết điểm khi sử dụng cánh tay trái này của Adam. Đó chính là vật chủ sử dụng, cho dù là tiến hóa giả, sau khi sử dụng hẳn là cũng sẽ mất đi lý trí. Chỉ số thuộc tính từ 150 đến 200 này thực sự quá cao, trí lực tinh thần không đạt tới trình độ tương ứng, hoặc là thấp hơn một chút, là không gánh nổi thông tin dục vọng sinh ra từ thân thể có thuộc tính cao như vậy. Trên thế giới này, người có trí lực tinh thần đạt tới điều kiện sử dụng cánh tay trái của Adam một cách tỉnh táo, Tô Lăng trước mắt đã biết cũng chỉ có Từ Thanh Sơn, môn chủ của thần niệm môn. Bất quá, Từ Thanh Sơn mặc dù trí lực tinh thần thuộc tính đạt tiêu chuẩn, nhưng thuộc tính thân thể quá yếu, cho dù có Tô Lăng chỉ điểm đối phương kích phát tiến hóa gen biến, nhưng đối phương là bỏ qua giai đoạn tiến hóa thứ nhất để mở ra trạng thái tiến hóa này, cường độ thân thể vẫn có hạn, cũng không thể làm vật chủ ký sinh của cánh tay trái của Adam trong thời gian dài. Cho nên, cánh tay trái này cuối cùng vẫn là Adam mới có thể phát huy ra lực lượng mạnh nhất. Nhưng Tô Lăng kỳ thật cực kỳ hoài nghi, cho dù là Adam đích thân đến, trạng thái khi sử dụng cánh tay trái này có lẽ có thể duy trì tỉnh táo, nhưng nếu thực sự tập hợp đủ tất cả các bộ phận cơ thể, chưa chắc đã có thể duy trì trạng thái tỉnh táo. Dù sao, trí lực tinh thần thuộc tính mà đối phương thể hiện ra cũng không đạt tới trình độ lột xác ra lực lượng mới niệm lực. Nói cách khác, trí lực tinh thần thuộc tính của đối phương cũng không đột phá 100 cửa ải lớn này. Đương nhiên, có lẽ đối phương còn có những bí mật khác chưa biết, có thể khiến bản thân duy trì tỉnh táo cũng không chừng. Trước khi nhìn trộm được tất cả thông tin kinh nghiệm sống của Adam, Tô Lăng cũng không loại trừ khả năng này. Trong khi Tô Lăng chuyển qua những ý niệm này trong lòng, người dẫn đường của gia tộc Kuro kia cũng đi tới bên cạnh Tô Lăng, thấp giọng nói ra, "Tiến sĩ Vương, tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học của tầng này ta đều đã gọi tới, ngài có thể phân phó." Hắn còn tưởng rằng Tô Lăng gọi tất cả những người này ra là có dặn dò gì. Tô Lăng nghe được lời đối phương, lúc này mới khẽ gật đầu, rời ánh mắt từ cánh tay trái của Adam trong bể dinh dưỡng đi. Sau đó, hắn hướng về phía đám nhân viên nghiên cứu khoa học đã tụ tập phía sau hắn, cười nói, "Các vị, làm gián đoạn công việc trong tay của các ngươi, làm phiền các ngươi tới một chuyến thực sự không có ý tứ. Bất quá, từ hôm nay trở đi, ta sẽ tiến hành nghiên cứu về cánh tay trái của Adam, hy vọng các ngươi nếu có vấn đề gì, có thể phối hợp một chút. Nếu có hứng thú, đến lúc đó mọi người cũng có thể tham khảo lẫn nhau. Đúng rồi, ta họ Vương, các ngươi có thể gọi ta là tiến sĩ Vương." Hắn tụ tập những người này tới, cũng nên có lý do mới được, nếu không hành vi sẽ trở nên quá kỳ quái. Mà chào hỏi hiển nhiên là một lý do không tồi. Vừa vặn hắn mở ra điều kiện là để tứ đại gia tộc mang bộ phận cơ thể của Adam cho hắn nghiên cứu, chào hỏi với những nhân viên nghiên cứu hiện có lại càng bình thường. Nhưng mà, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây nghe được lời chào hỏi của hắn, lập tức khinh thường ra mặt. Thực sự là lãng phí thời gian. Lại là một kẻ ngoài nghề. Không ít những giáo sư già có thâm niên tương đối cao, dẫn theo đội ngũ phòng thí nghiệm, trực tiếp quay người đi về phòng thí nghiệm của mình. Rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học cũng đi theo những giáo sư già này rời đi, quay trở về phòng thí nghiệm. Chỉ có những người vẫn còn đang làm việc trong phòng thí nghiệm, hoặc là mới tốt nghiệp không lâu, vì một phần lương cao mà làm việc, những nhân viên nghiên cứu khoa học mới không rời đi. Nhưng tương tự, những người này cũng không thích những gì Tô Lăng nói. Tô Lăng nhìn không lớn hơn bọn họ bao nhiêu tuổi, nói những lời khoác lác này, bọn họ chỉ cảm thấy Tô Lăng phi thường không chuyên, ngoài miệng không nói, nhưng sự khinh thường lộ rõ trong ánh mắt. Đối với điều này, Tô Lăng cũng không thèm để ý. Hắn đã đạt được mục đích, biết được số liệu thuộc tính và tác dụng của cánh tay trái này của Adam, cho nên không để ý đến thái độ của những nhân viên nghiên cứu khoa học này. Rất nhanh, hắn chào hỏi kết thúc, nhân viên nghiên cứu khoa học cũng theo đó tản đi. Ngay sau đó, Tô Lăng không dừng lại, tiếp tục tiến sâu xuống phía dưới căn cứ, đi tới tầng căn cứ nghiên cứu tai trái và dạ dày của Adam, và sử dụng phương pháp tương tự, đem tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học của hai tầng này triệu tập đến, chào hỏi bọn họ. Mà thông qua phương pháp chào hỏi, Tô Lăng cũng đã thành lập liên quan với những nhân viên nghiên cứu khoa học của hai tầng này, nhìn trộm được thông tin kinh nghiệm sống của những nhân viên nghiên cứu khoa học này, và từ đó hợp lưu số liệu nghiên cứu và thành quả mà gia tộc Kuro đã nghiên cứu về tai trái và dạ dày của Adam trong mấy chục năm. Nhưng đến nơi này, người dẫn đường của gia tộc Kuro kia lại báo cho Tô Lăng, "Tiến sĩ Vương, đây chính là tất cả những bộ phận cơ thể của Adam mà gia tộc Kuro chúng ta trân tàng." Điều này lập tức khiến Tô Lăng nhíu mày. Gia tộc Kuro vốn có 4 bộ phận cơ thể của Adam. Ngoài cánh tay trái, tai trái, dạ dày, còn có trái tim của Adam. Nhưng đối phương lại chỉ cho hắn xem 3 bộ phận, che giấu trái tim, điều này không khỏi khiến Tô Lăng cảm thấy có chút ẩn tình bên trong. Căn cứ vào việc hắn đã chào hỏi trước đó, hắn đã biết được tác dụng vốn có của những bộ phận cơ thể cánh tay trái, tai trái, dạ dày này của Adam. Cánh tay trái của Adam có chỉ số thuộc tính từ 150 đến 200, chỉ cần ký sinh trên cơ thể vật chủ, liền có thể phát huy ra chiến lực phi thường khủng bố. Mặc dù do phản ứng bài xích và các nguyên nhân như cường độ cơ thể của vật chủ, thời gian mà cánh tay trái này của Adam có thể phát huy ra thực lực khủng khiếp rất ngắn, nhưng cũng là một lá bài tẩy phi thường cường đại. Mà hai bộ phận cơ thể tai trái và dạ dày phía sau, tai trái có thính lực vượt xa bình thường, đồng thời cũng có thể tiếp nhận sóng âm có giá trị cao thấp và tần số lớn trong phạm vi rất rộng. Về phần dạ dày thì có năng lực tiêu hóa phi thường khủng bố,
cơ hồ là có thể tiêu hóa bất kỳ vật thể chứa năng lượng nào trong nháy mắt, hấp thu năng lượng trong đó. Gia tộc Kuro từng nghiên cứu ra rất nhiều loại thuốc đặc hiệu từ tế bào dạ dày của Adam để điều trị rất nhiều bệnh tật trong gia tộc, đồng thời cũng bán cho 3 đại gia tộc khác của Eric và nhân viên cấp cao của các quốc gia khác. Chỉ riêng phương diện nghiên cứu phát minh này đã giúp gia tộc Kuro kiếm được không biết bao nhiêu tiền mỗi năm. Tô Lăng không phải người của thế giới này, đối với những chuyện này cũng không quá để tâm. Hắn quan tâm vẫn là tác dụng của những bộ phận cơ thể này của Adam. Bất quá, bởi vì hiện tại có Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro, ở bên giám thị bí mật, hắn cũng không có bất kỳ hành động thiếu suy nghĩ nào khác. Nhưng việc gia tộc Kuro giấu giếm trái tim của Adam lần này, hắn đã ghi nhớ trong lòng. Theo lý mà nói, cánh tay trái, tai trái, dạ dày của Adam, 3 bộ phận cơ thể có công năng tác dụng khác biệt này đều đã cho hắn xem, không có lý do gì chỉ giấu mỗi trái tim. Cũng không phải không biết hắn có thuật thôi miên, một khi hắn thôi miên người, hỏi chuyện trái tim của Adam, đến lúc đó mọi người sẽ khó xử. Nhưng đối phương biết rõ điểm này, vẫn lựa chọn giấu giếm chuyện trái tim của Adam, trong này tuyệt đối có gì đó kỳ lạ. Trừ khi, công năng tác dụng của trái tim Adam này bọn họ không muốn ta biết. Chỉ có như vậy mới có thể giải thích hành vi này của đối phương. Bất quá, nói đến cũng có chút kỳ quái, những lãnh đạo cấp cao của gia tộc Kuro đó, mặc dù biết trong nhà có 4 bộ phận cơ thể của Adam, nhưng lại không biết 4 bộ phận cơ thể này có công năng tác dụng gì. Điểm này rất kỳ quái. Cho dù muốn xem hiểu báo cáo số liệu khảo sát và thành quả thí nghiệm cần một chút kiến thức, Tô Lăng cũng là căn cứ vào kiến thức khoa học sinh vật đã học hơn 1 năm nay mới miễn cưỡng xem hiểu, nhưng theo lý mà nói, những người phụ trách nghiên cứu của gia tộc Kuro hẳn là cũng phải tổng hợp những số liệu kiểm tra và thành quả thí nghiệm này thành văn bản dễ hiểu nhất, báo cáo cho lãnh đạo cấp cao của gia tộc Kuro mới đúng. Nhưng kết quả là, Tô Lăng không nhìn thấy báo cáo tương quan từ thông tin kinh nghiệm sống của lãnh đạo cấp cao gia tộc Kuro. Điều này chỉ có một khả năng, đó chính là những người phụ trách nghiên cứu bộ phận cơ thể của Adam của gia tộc Kuro đã giấu giếm những thông tin này. Những bộ phận cơ thể này của Adam đều là gần đây mới được triệu tập từ khắp nơi ở Eric. Những căn cứ giam giữ phong ấn bộ phận cơ thể này của gia tộc Kuro đều không gần, thời gian dài người bên trong có dị tâm cũng bình thường. Trong lòng thoáng qua ý nghĩ này, Tô Lăng cũng không nghĩ sâu. Hắn không hứng thú với chuyện lục đục nội bộ của những đại gia tộc này. Trước mắt những bộ phận cơ thể này của Adam ở đây, hắn có thể lợi dụng là được. Tâm niệm chuyển động, Tô Lăng mỉm cười với người dẫn đường, trả lời, vậy sao? Vậy được rồi. Vậy chúng ta liền quay trở lại tầng nghiên cứu cánh tay trái của Adam trước, bắt đầu nghiên cứu từ cánh tay trái của Adam. Bởi vì có Shinkusak giám thị bí mật, hắn cũng không hành động thiếu suy nghĩ, mà là thuận theo lời người dẫn đường, quay trở về tầng căn cứ của cánh tay trái của Adam. Vài ngày sau, Tô Lăng bắt đầu khảo sát và nghiên cứu cánh tay trái của Adam tại tầng này. Có được số liệu khảo sát và kết quả thí nghiệm tổng hợp sau khi nhìn trộm tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này trước đó, tiến độ nghiên cứu của Tô Lăng có thể nói là rất nhanh. Lúc ban đầu, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này còn rất khinh thường Tô Lăng, nhưng khi nhìn thấy Tô Lăng tiến hành mấy lần khảo sát, liền thông qua thiên phú nghiên cứu khoa học tổng kết ra số liệu mà bọn họ đã nghiên cứu khảo nghiệm không ít năm tháng, đồng thời theo tiến độ khảo sát số liệu, tìm bọn họ hỏi thăm vấn đề đều có thể nói trúng tim đen, cắt vào mấu chốt. Những nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này lập tức thu lại sự khinh thị, bắt đầu tích cực phối hợp với các loại hỏi thăm của Tô Lăng. Sau đó, với sự phối hợp của những nhân viên nghiên cứu khoa học này, nghiên cứu của Tô Lăng bắt đầu tiến triển vượt bậc. Trong khoảng thời gian rất ngắn đã nhanh chóng đuổi kịp thành quả nghiên cứu tích lũy mấy chục năm của những nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này. Điều này lập tức khiến tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này, bao gồm cả những giáo sư già mang theo phòng thí nghiệm, nảy sinh lòng tôn kính đối với Tô Lăng. Rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học thậm chí trực tiếp xem hắn như nhân vật khoa học tầm cỡ trong lĩnh vực sinh vật, gặp vấn đề không rõ ràng trong phòng thí nghiệm hoặc là bình cảnh, đều sẽ đi hỏi thăm hắn. Tô Lăng có được sự tổng hợp nghiên cứu của tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này về phương diện này, cũng có thể chỉ điểm một cách trôi chảy, điều này càng khiến mọi người tin tưởng không nghi ngờ về trình độ của hắn. Dần dần, những giáo sư già kia cũng bắt đầu đến tìm hắn thảo luận. Trong quá trình này, Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro, mặc dù vẫn giám thị Tô Lăng trong bóng tối bằng dị năng mộng cảnh khống chế, nhưng lại không còn thường xuyên như vậy. Từ giám sát mọi thời tiết, biến thành nửa ngày giám sát, lại đến một ngày sáng trưa tối mỗi lần một lượt, cuối cùng càng diễn biến thành một ngày một lần, 2-3 ngày một lần. Bản thân Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro, không có hứng thú với nghiên cứu khoa học, cho nên việc giám thị Tô Lăng bằng dị năng mộng cảnh khống chế, với hắn mà nói có thể nói là khá khô khan nhàm chán. Nhất là Tô Lăng nhiều khi ngẩn ngơ trong phòng thí nghiệm cả ngày. Cuối cùng, hắn đã lười giám thị Tô Lăng, trực tiếp giao việc giám thị Tô Lăng cho thiết bị giám sát hiện đại. Mà Tô Lăng đợi chính là ngày này. Khi xác định Shinkusak đã cơ bản từ bỏ việc giám thị hắn, nghiên cứu của Tô Lăng cũng bắt đầu kéo dài từ cánh tay trái của Adam xuống các tầng căn cứ phía dưới, chuyển rời đến tai trái và dạ dày. Lại là một khoảng thời gian tương tự như nghiên cứu về cánh tay trái. Một ngày nọ, một tiếng vù vù, lực lượng tinh thần lặng lẽ triển khai, thôi miên tất cả những người ven đường ở tầng căn cứ. Sau đó, Tô Lăng liền nghênh ngang đi xuống từng tầng một của căn cứ, cuối cùng đi tới tầng nghiên cứu trái tim của Adam.
Đối với tầng căn cứ của trái tim của Adam, hắn đã sớm biết được trong khoảng thời gian này. Chỉ là do Shinkusak, thủ hộ giả đang giám thị hắn mới không hành động mạo muội, bởi vì đến lúc đó khẳng định sẽ bị đối phương dùng mộng cảnh cản trở, mà bây giờ lại không thích hợp để đối đầu với đối phương. Thế là, Tô Lăng giả vờ đắm chìm trong nghiên cứu, năng lực bản thân toàn chi trong đầu và giác quan tinh thần của bản thân, xác nhận 2 lần đối phương không còn giám thị hắn mới có hành động. Và hắn cũng không lén lút, mà là quang minh chính đại tham quan căn cứ phía dưới, sau đó thuận thế phát hiện trái tim của Adam. Về phần việc thôi miên nhân viên nghiên cứu khoa học, chờ hắn phát hiện trái tim của Adam, muốn giải thích cũng là gia tộc Kuro muốn giải thích cho hành vi giấu giếm của mình, đến lúc đó đối phương căn bản không có tư cách để so đo điểm này. Tất cả những điều này đã sớm có kế hoạch trong lòng Tô Lăng, từ trước đó, khi người dẫn đường của gia tộc Kuro giấu giếm chuyện trái tim của Adam. Hiện tại, bất quá là đang thi hành mà thôi. Một tiếng kinh ngạc thốt ra từ miệng Tô Lăng. Sau đó, Tô Lăng đi vào tầng căn cứ của trái tim của Adam, có chút ngạc nhiên đi tới trong căn cứ ở tầng này. Lúc này, tại vị trí trong căn cứ ở tầng này, một bể dinh dưỡng dạng trụ đang ngâm một trái tim đang đập. Trái tim có kích thước giống như nắm đấm, không khác gì người thường, nhưng lại có vô số ống nhỏ màu đen từ rãnh khảm kim loại phía trên của bể dinh dưỡng buông xuống, đâm vào trái tim đang đập này. Mà những ống nhỏ màu đen này lại kéo dài phân bố đến từng phòng thí nghiệm trong tầng này. Không có gì khác biệt với mấy tầng căn cứ nghiên cứu 3 bộ phận cơ thể cánh tay trái, dạ dày của Adam phía trên. Bất quá, Tô Lăng trước đó đã suy đoán nguyên nhân giấu giếm hắn có thể liên quan đến công năng tác dụng của trái tim của Adam. Thế là trong lòng không vội kết luận, mà là lực lượng tinh thần lần nữa phóng xạ triển khai. Theo lực lượng tinh thần phóng xạ xong tầng này của căn cứ, Tô Lăng dửng dưng nói 2 chữ, đi ra. Cùng với giọng nói của hắn vừa phát ra, trong từng phòng thí nghiệm ở tầng này của căn cứ, từng nhân viên nghiên cứu khoa học ánh mắt tan rã đi ra, hướng về trong căn cứ ở tầng này tụ tập. Một lát sau, tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này đều đi tới xung quanh Tô Lăng. Sau đó, liền thấy Tô Lăng quét mắt những nhân viên nghiên cứu khoa học này một chút, rồi quát to, tỉnh lại. Cùng với tiếng này, ánh mắt tan rã ban đầu của những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh lập tức bắt đầu tập trung. Chỉ chốc lát sau, những nhân viên nghiên cứu khoa học này liền tỉnh lại từ thôi miên. Chuyện gì xảy ra? Ta không phải đang tiến hành thí nghiệm sao? Sao đột nhiên tới nơi này? Mọi người sao đều tới nơi này? Xảy ra chuyện gì? Không tốt, thí nghiệm của ta. Từng nhân viên nghiên cứu khoa học tỉnh táo lại, hoặc kinh ngạc, hoặc ngạc nhiên, hoặc sắc mặt đại biến. Những người tỉnh lại, trước tiên nghĩ đến thí nghiệm đang tiến hành, lập tức muốn chạy về phòng thí nghiệm, nhưng vào lúc này, giọng nói của Tô Lăng vang lên. Thí nghiệm các ngươi đang tiến hành ta đã giúp các ngươi dừng lại, không cần phải gấp trở về. Tô Lăng không phải loại người suy nghĩ không chu toàn, khi thôi miên nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này của căn cứ, những thí nghiệm đang tiến hành trong tay, hắn tự nhiên là trước tiên khiến những nhân viên nghiên cứu khoa học này dừng lại, sau đó mới khiến cho bọn họ đi ra. Nếu không, chỉ với một lúc như vừa rồi, tầng này phòng thí nghiệm không phải nổ mấy cái mới là lạ. Lời nói của Tô Lăng lập tức khiến tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây khẽ giật mình, chợt ánh mắt cùng nhau nhìn về phía hắn. Ngươi là ai? Có người mở miệng, lên tiếng hỏi. Tô Lăng lại không trả lời, mà là nhắm hai mắt lại. Bởi vì tại thời khắc tất cả mọi người đều nhìn về phía hắn, trong đầu hắn liền phản hồi ra lượng lớn thông tin văn bản. Tất cả đều là thông tin kinh nghiệm sống ghi chép lại sau khi thành lập liên quan với những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây. Thuật thôi miên trực tiếp khống chế ý thức tinh thần của những người này, cho nên khi khiến những nhân viên nghiên cứu khoa học này đi tới, bị khống chế ý thức tinh thần, bọn họ cũng không có sinh ra liên quan với Tô Lăng. Thẳng đến khi Tô Lăng giải trừ thôi miên đối với những nhân viên nghiên cứu khoa học này, khiến cho ý thức bản thể của những người này nhận biết được sự tồn tại của hắn, giữa hai bên mới thành lập liên quan, sinh ra nhân quả. Lượng lớn thông tin kinh nghiệm sống tràn vào trong đầu Tô Lăng, một lát sau, Tô Lăng mới tiêu hóa xong những thông tin này. Mà lúc này, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây đã không đợi được nữa, có người bắt đầu kêu gọi nhân viên bảo vệ tới. Nhưng những nhân viên bảo vệ tới đó, sau khi đi tới một khoảng cách, liền nhao nhao ánh mắt tan rã quay người, đi về vị trí đứng ban đầu, mặc kệ những nhân viên nghiên cứu khoa học kia kêu gọi thế nào đều không để ý tới. Điều này lập tức khiến rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây sững sờ. Ngay tại lúc những nhân viên nghiên cứu khoa học này ngây người, còn phải lại hô nhân viên bảo vệ, Tô Lăng cuối cùng mở miệng. Ta là tiến sĩ Vương, mấy ngày nay các ngươi hẳn là đã nghe qua ta. Tô Lăng bình tĩnh mở miệng, sau đó sắc mặt hờ hững nhìn về phía trái tim trong bể dinh dưỡng trong căn cứ, lạnh lùng nói, gia tộc Kuro trước đó nói với ta, chỉ có 3 bộ phận cơ thể của Adam là cánh tay trái, dạ dày, xin hỏi trái tim này lại là chuyện gì xảy ra? Hắn đánh đòn phủ đầu, đem vấn đề ném cho gia tộc Kuro, không hề nhắc đến việc mình tự tiện xông vào và thôi miên những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây. Trong lúc nhất thời, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây cũng nhìn nhau. Chỉ là làm việc dưới tay gia tộc Kuro, bọn họ căn bản không biết trả lời Tô Lăng như thế nào. Về phần tiến sĩ Vương này, những ngày này bọn họ quả thực đã nghe qua. Dù sao, đều là ở trong một căn cứ, những nhân viên nghiên cứu khoa học nghiên cứu cánh tay trái, dạ dày kia, rất nhiều người bọn họ cũng quen biết, giữa họ sẽ có giao lưu. Chỉ có điều,
bọn họ nhận được mệnh lệnh giữ bí mật mà thôi. Trong lúc những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh không biết trả lời như thế nào, Tô Lăng ngoài mặt hờ hững nhìn chằm chằm trái tim của Adam trong bể dinh dưỡng trung tâm, trên thực tế, sâu trong đáy mắt lại nổi lên một tia kinh dị khó nén. Sau khi cẩn thận tổng hợp thông tin trong kinh nghiệm sống của những nhân viên nghiên cứu khoa học kia về nghiên cứu trái tim của Adam, Tô Lăng đưa ra một kết quả kinh người. Đó chính là tác dụng của viên trái tim này của Adam lại là cung cấp năng lượng. Nhìn như bình thường không có gì lạ, nhưng nếu kết hợp với công suất cung cấp năng lượng của nó, vậy liền khá kinh người. Căn cứ vào thông tin mà Tô Lăng kết hợp nghiên cứu của gia tộc Kuro trong những năm này và thông tin mà bản thân thu hoạch được, viên trái tim này của Adam có thể cung cấp cho sinh vật thể có chỉ số thuộc tính trung bình từ 200 đến 300, một nguồn năng lượng gần như liên tục không ngừng về phương diện thân thể. Nói cách khác, có được viên trái tim này, trong tình huống không cân nhắc phản ứng bài xích, Tô Lăng có thể trực tiếp đem tế bào hoạt tính vốn chỉ có thể khai phá đến khoảng 9% ở giai đoạn thứ nhất, trực tiếp khai phá đến 100%. Tế bào thân thể hoạt tính khai phá đến 100% là khái niệm gì? Ban đầu ở giai đoạn thứ nhất, Tô Lăng đem tế bào hoạt tính thân thể khai phá đến 9%, ba loại thuộc tính thân thể trung bình đã tăng thêm 9 phẩy mấy. Nói cách khác, tế bào thân thể hoạt tính khai phá 1% không sai biệt lắm thì tương đương với tăng cường lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, ba loại thuộc tính thân thể, mỗi loại một điểm. Nếu như tế bào thân thể hoạt tính toàn bộ 100% khai phá, vậy chính là ba loại thuộc tính thân thể, mỗi loại tăng vọt 100 điểm. Đương nhiên, đây chỉ là trên lý thuyết. Nhưng trên thực tế, tế bào thân thể hoạt tính khai phá về sau, tiêu hao năng lượng của cơ thể sẽ rất lớn. Tỷ lệ khai phá thuộc tính thân thể tốt nhất là 9:1. Chỉ có thể khai phá không đến 10% tế bào thân thể hoạt tính, để 90% tế bào còn lại dự trữ năng lượng, cung ứng cho 10% tế bào hoạt tính này tiêu hao. Như vậy mới có thể đạt tới cân bằng cung cấp năng lượng. Một khi vượt qua giới hạn 10% này, cung cấp năng lượng của tế bào thân thể liền không theo kịp, từ đó khiến cơ thể sinh ra lỗ hổng năng lượng, dần dần suy kiệt, cuối cùng đi vào tử vong. Nhưng nếu có viên trái tim này của Adam tiến hành cung cấp năng lượng, vậy thì hoàn toàn không tồn tại vấn đề này. Đây mới là nguyên nhân khiến Tô Lăng thực sự kinh ngạc. Trái tim người thường, chức năng chính là cung cấp máu, thúc đẩy tuần hoàn máu, cũng tương đương với việc cung cấp năng lượng cho cơ thể. Trái tim của Adam đã trải qua sự biến đổi của chỉ số thuộc tính hàng chục, hàng trăm, thậm chí rất có thể còn có hàng nghìn, có được khả năng cung cấp năng lượng mạnh mẽ như vậy cũng là điều bình thường. Sau khi xem qua 4 bộ phận cơ thể của Adam mà gia tộc Kuro nắm giữ, kết hợp với tác dụng của gan của Adam đã thấy trước đó tại căn cứ quân sự khu 51, Tô Lăng đã phát hiện quy luật tác dụng của những bộ phận cơ thể này của Adam. Về cơ bản, chính là đem chức năng của bộ phận cơ thể vốn có, phóng đại rất nhiều lần, đạt đến một trình độ phi thường kỳ diệu. Bởi vậy, đối với công năng tác dụng của những bộ phận cơ thể khác của Adam, Tô Lăng đã có chút suy đoán trong lòng. Bất quá, lúc này Tô Lăng tạm thời không có hứng thú lớn với những bộ phận cơ thể khác của Adam. Điều mà hắn hứng thú nhất trước mắt vẫn là viên trái tim này của Adam. Nếu như có thể lợi dụng viên trái tim này của Adam để khai phá tế bào thân thể hoạt tính, Tô Lăng không khỏi suy nghĩ linh hoạt. Nếu như lợi dụng viên trái tim này của Adam đem tế bào thân thể hoạt tính khai phá đến 100%, như vậy ba loại thuộc tính thân thể trung bình của hắn lập tức có thể tăng vọt thêm 90 điểm nữa trên cơ sở ban đầu. Trước mắt hắn đã đem tế bào thân thể hoạt tính cực hạn biến giai đoạn thứ nhất khai phá 9%, cộng thêm điểm thuộc tính tích lũy từ mấy thế giới trò chơi trước đó, ba loại thuộc tính thân thể ở trạng thái bình thường của hắn đã đạt trung bình khoảng 30. Nếu như trên cơ sở này, từng hạng thuộc tính tăng thêm 90 điểm, vậy sẽ đạt trung bình 120 điểm. Như vậy, lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực, ba loại thuộc tính của hắn đều sẽ trải qua sự biến đổi đột phá hàng trăm, thực lực lần nữa tăng vọt. Không chỉ như vậy, thuộc tính thân thể tăng lên, hắn cũng có thể đến thần niệm môn lợi dụng tiến hóa ngọc âm trên tay Từ Thanh Sơn để nâng cao thuộc tính trí lực tinh thần của mình. Đem hai thuộc tính liên quan đến ý thức này đột phá 100, cửa ải lớn, đồng dạng trải qua sự biến đổi đột phá hàng trăm, thu được loại lực lượng mới niệm lực. Đến lúc đó, thực lực tổng hợp của hắn sẽ tăng trưởng theo cấp số nhân. Vừa nghĩ đến đây, ánh mắt Tô Lăng nhìn về phía trái tim của Adam trong bể dinh dưỡng phía trước càng thêm nóng bỏng. Đương nhiên, cứ như vậy, hắn sẽ đi tới mặt đối lập với Adam, tiến hóa giả đầu tiên này. Bởi vì đến lúc đó, hắn sẽ hình thành sự phụ thuộc vào trái tim của Adam, không thể tách rời. Một khi không có trái tim của Adam, toàn thân đã khai phá tế bào hoạt tính, tiêu hao năng lượng to lớn sẽ cần lấy từ trên người hắn. Không có nguồn năng lượng to lớn từ bên ngoài liên tục cung cấp, toàn bộ năng lượng của hắn trong khoảng thời gian ngắn sẽ bị tất cả tế bào hoạt tính tiêu hao hết, sau đó đi vào tử vong. Mà Adam thu thập cơ thể của mình lại không thể không cần trái tim của mình. Cho nên, quyết định này, một khi đã làm, liền không có đường lui. Bởi vậy, Tô Lăng không thể không cân nhắc thận trọng, trong vài giây. Vài giây sau, Tô Lăng đã có quyết định. Cái này, tiến sĩ Vương, đây là một hiểu lầm, xin nghe ta giải thích. Trong đám người, khi những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh không biết nên trả lời Tô Lăng như thế nào, một bóng dáng nghe hỏi mà đến. Đây là một người phụ trách của gia tộc Kuro tại căn cứ này. Sớm tại khi Tô Lăng bắt đầu tham quan căn cứ, đi xuống phía dưới, trong phòng quan sát của căn cứ,
Nhân viên bảo vệ phụ trách xem xét giám sát đã phát hiện Tô Lăng mặc dù thôi miên những người gặp ven đường, muốn ngăn cản, nhưng nhân viên bảo vệ phía sau giám sát lại không có cách nào thôi miên qua giám sát. Bất quá, kỳ thật đây là Tô Lăng cố ý. Mục đích chính là muốn người của gia tộc Kuro chạy đến, sau đó hắn có thể hỏi tội. Và nhân viên bảo vệ phòng quan sát, sau khi thông báo cho gia tộc Kuro, những người của gia tộc Kuro trong căn cứ cũng đã chạy tới trước tiên. Chỉ có điều, tốc độ tham quan của Tô Lăng quá nhanh, khi người của gia tộc Kuro chạy đến, Tô Lăng đã phát hiện sự tồn tại của trái tim của Adam. Thời khắc mấu chốt, người của gia tộc Kuro lưu lại trong căn cứ lập tức nghĩ ra cách ứng phó, một mặt tươi cười đi ra. Đây là một người đàn ông trung niên da trắng mặc âu phục vừa vặn, để tóc đinh, khí chất tổng thể nhìn gọn gàng. Hắn đi ra từ trong đám người, đầu tiên là mỉm cười tự giới thiệu, "Tiến sĩ Vương, chào ngài, ta là một trong những người phụ trách của gia tộc Kuro tại căn cứ này, ta tên là Matt Kuro." Nói chuyện đồng thời, hắn vươn tay muốn bắt tay với Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng chỉ lạnh nhạt nhìn hắn, không hề có ý định đưa tay ra. Mà người này cũng không thấy xấu hổ, mỉm cười thu tay lại, nói ra, "Tiến sĩ Vương, đây là một hiểu lầm. Trước đó người dẫn ngài đến căn cứ là một người mới vừa tiếp xúc với công việc của gia tộc, làm việc chưa đủ, ta đã hiểu rõ tình hình và để gia tộc trừng phạt hắn, mong ngài thứ lỗi." Đổ lỗi cho cộng tác viên trước, Matt Kuro tiếp tục duy trì nụ cười nói, "Gia tộc Kuro chúng ta có tổng cộng 4 bộ phận cơ thể của Adam. Viên trái tim này cũng là một trong số đó. Tiến sĩ Vương ngài có thể thoải mái nghiên cứu viên trái tim này của Adam, giống như ngài đã nghiên cứu 3 bộ phận trước đó." Hừ, nghe Matt Kuro nói, Tô Lăng lập tức lạnh lùng hừ một tiếng, nói ra, "Đó là ta hôm nay bỗng nhiên cao hứng muốn tham quan căn cứ, nhưng sau khi phát hiện các ngươi mới nói như vậy, nếu ta không phát hiện, các ngươi căn bản sẽ không chủ động nói cho ta. Gia tộc Kuro các ngươi làm việc thật không có thành ý. Thực sự xin lỗi." Matt Kuro hơi cúi đầu, giọng thành khẩn xin lỗi, "Mặc dù sự việc có nguyên nhân, nhưng sai là sai, ta đại diện cho gia tộc Kuro xin lỗi tiến sĩ Vương ngài. Tiến sĩ Vương nếu vẫn chưa hết giận, chúng ta có thể nhượng bộ thêm trong lần giao dịch này. Tiến sĩ Vương nếu có bất kỳ ý nghĩ hoặc yêu cầu nào, có thể nói ra, ta sẽ báo cáo cho lãnh đạo cấp cao của gia tộc để bọn họ quyết định mức độ nhượng bộ. Bất kỳ tranh chấp nào không vạch mặt, đều bất quá là vì đưa ra nhu cầu. Gia tộc Kuro đã đứng ở đỉnh cao của thế giới này, tinh anh trong gia tộc tự nhiên là phải học loại chương trình học lời nói này." Matt Kuro thấy Tô Lăng không trở mặt rời đi, mà là tiếp tục tức giận biểu đạt bất mãn, lập tức hiểu rõ ý tứ của Tô Lăng, thế là dứt khoát thẳng thắn. Tô Lăng nghe xong, hai mắt nheo lại, cũng không nói gì thêm. Người thông minh làm việc chính là như vậy. Hơi nheo mắt nhìn Matt Kuro một lát, Tô Lăng lúc này mới bình tĩnh nói ra, "Phòng thí nghiệm ở đây ta sử dụng không quen, ta vẫn quen nghiên cứu trong phòng thí nghiệm của mình. Số liệu nghiên cứu về cánh tay trái, tai trái, dạ dày của Adam, ta đã chỉnh lý gần xong, sau này tạm thời không cần nghiên cứu. Nhưng bởi vì các ngươi giấu giếm, viên trái tim này ta căn bản không thể tiến hành nghiên cứu, mà gần đây ta đã ra ngoài quá lâu, cần phải trở về một chuyến, cho nên." Sau một phen chuẩn bị ngôn ngữ, ánh mắt Tô Lăng nhìn thẳng vào Matt Kuro, nói ra mục đích cuối cùng của mình, "Viên trái tim này của Adam ta muốn mang đi nghiên cứu." Nghe được lời nói của Tô Lăng, Matt Kuro lập tức sững sờ. Hắn không ngờ Tô Lăng lại đưa ra yêu cầu này. 4 bộ phận cơ thể của Adam là bảo vật của gia tộc Kuro. Trong những năm gần đây, thông qua nghiên cứu 4 bộ phận cơ thể này, gia tộc Kuro đã kiếm được không ít tiền trong lĩnh vực sinh vật và y dược. Có thể nói, 4 bộ phận cơ thể này của Adam là một trong những nguồn tài chính của gia tộc Kuro. Nhưng bây giờ, Tô Lăng lại đưa ra yêu cầu muốn mang một trong 4 bảo vật ra khỏi căn cứ. Đây là điều chưa từng có người đề cập, cũng chưa từng có người dám đưa ra yêu cầu. Trong lúc nhất thời, cho dù là Matt Kuro cũng không khỏi có chút ngây người. Mà những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh nghe nói như thế, càng là vẻ mặt hoang đường. Muốn đem trái tim của Adam ra khỏi căn cứ, nằm mơ. Trái tim của Adam nếu bị mang đi, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này của căn cứ sẽ nghiên cứu cái gì? Còn nữa, vạn nhất người này là nội ứng của 3 đại gia tộc khác, hoặc là của tổng thống Eric lần này, đến lúc đó đem trái tim của Adam đưa cho 3 đại gia tộc hoặc tổng thống lần này thì sao? 3 đại gia tộc khác và bọn họ là quan hệ cạnh tranh. Mà tổng thống lần này và tổng thống kỳ trước, kỳ thật đều có tính toán riêng, âm thầm bồi dưỡng thế lực của mình. Điểm này, tứ đại gia tộc đều rõ ràng. Cho nên, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây và Matt Kuro đều cảm thấy yêu cầu này của Tô Lăng có chút người si nói mộng. Matt Kuro sau khi do dự một lát, liền muốn mở miệng, uyển chuyển để Tô Lăng đổi một yêu cầu khác. Nhưng Tô Lăng lại vượt lên trước một bước, bình thản nói, "Ta không có yêu cầu khác, chỉ có yêu cầu này, nếu ngươi muốn ta đổi yêu cầu khác, vậy không cần mở miệng." Một câu nói kia, lập tức khiến Matt Kuro nghẹn lời. Sau đó, Tô Lăng dừng một chút, tiếp tục nói, "Ngươi cứ đem yêu cầu này của ta báo cáo lên lãnh đạo cấp cao của gia tộc các ngươi, có đồng ý hay không, tộc trưởng và các trưởng lão sẽ tự có quyết định." Tốt thôi, lời đã nói đến nước này, Matt Kuro cũng không tiện nói thêm gì. Sau đó, Matt Kuro liền rời khỏi tầng căn cứ này và nhanh chóng đem sự việc phát sinh ở đây cùng yêu cầu của Tô Lăng báo cáo cho lãnh đạo các cấp của gia tộc Kuro. Lãnh đạo các cấp của gia tộc Kuro, sau khi biết được việc này và yêu cầu của Tô Lăng, nhanh chóng tổ chức một cuộc họp lãnh đạo cấp cao.
Trong phòng họp rộng lớn, trên vị trí đầu bàn họp dài, Kelin, tộc trưởng gia tộc Kuro, đem sự việc Tô Lăng phát hiện trái tim của Adam và yêu cầu đưa ra thuật lại cho đám trưởng lão gia tộc ở đây. Ánh mắt quét một vòng đám người, nhíu mày hỏi, các vị trưởng lão thấy thế nào về chuyện này và yêu cầu của hắn? Chuyện này còn phải nói sao? Trái tim của Adam là bảo vật chân quý như vậy, nghiên cứu ra các loại thuốc mới, chữa trị biết bao bệnh tật của cơ thể, mang lại nhiều tài phú như vậy cho gia tộc chúng ta, làm sao có thể để hắn mang đi? Kelin, ngươi có phải điên rồi không? Loại vấn đề này còn hỏi chúng ta thấy thế nào? Một vị trưởng lão gia tộc tính tình nóng này, lập tức mở miệng nói. Nghe lời nói này, rất nhiều trưởng lão gia tộc Kuro ở đây cũng nhao nhao tán thành đồng ý. Bất quá, cũng có các trưởng lão khác có cái nhìn khác. Cũng không thể nói như vậy, hiện tại là thời kỳ phi thường, Adam thoát khốn, bộ phận cơ thể của hắn hiện tại đối với chúng ta mà nói, kỳ thật càng giống bom hẹn giờ. Với dị năng biết trước của Adam, trừ khi hắn chủ động tới tìm chúng ta, nếu không chúng ta căn bản không tìm thấy hắn. Trong tình huống này, tứ đại gia tộc chúng ta, những người sở hữu bộ phận cơ thể của hắn, mục tiêu rất rõ ràng. Các ngươi nghĩ xem, hắn không quản là tập kích gia tộc nào trong tứ đại gia tộc chúng ta, coi như hắn hiện tại chỉ có não bộ và gan, hai bộ phận này, nhưng lực lượng có thể phát huy ra cũng tương đương khủng khiếp. Căn cứ quân sự khu 51 chính là ví dụ. Tứ đại gia tộc chúng ta mặc dù bình thường là quan hệ cạnh tranh, nhưng đồng thời cũng cùng nhau duy trì quốc gia Eric này từ trên xuống dưới, không quản là nhà nào bị Adam tập kích, coi như phòng ngự và tiếp viện đều kịp thời, nhưng tuyệt đối sẽ gặp tổn thất, khiến cho liên minh phòng ngự của chúng ta xuất hiện nhược điểm, lỗ hổng. Mà quyền chủ động lại nằm trong tay Adam, hắn có cảm ứng đặc biệt với cơ thể của mình, có thể cảm ứng được đại khái vị trí bộ phận cơ thể, càng đến gần càng rõ ràng, đối với mức độ nguy hiểm cũng phi thường rõ ràng. Còn nếu người châu Á này đem trái tim của Adam mang ra ngoài, các ngươi cảm thấy trong cảm ứng của Adam, tập kích tứ đại gia tộc chúng ta nguy hiểm hay tập kích hắn nguy hiểm? Đến lúc đó, Adam sẽ chọn tập kích chúng ta hay là tập kích hắn? Nói đến đây, vị trưởng lão phát biểu cái nhìn khác biệt này mỉm cười, tự hỏi tự trả lời, Adam không phải kẻ ngu, cảm ứng được bộ phận cơ thể của mình trên người một người. Coi như người này có lực lượng thân thể rất mạnh, nhưng cũng gần như an toàn hơn nhiều so với tập kích tứ đại gia tộc chúng ta. Hắn khẳng định sẽ đi tập kích người châu Á này. Đến lúc đó, chỉ cần chúng ta có thể khống chế động tĩnh của người châu Á này, liền có thể chủ động xuất kích khi Adam tập kích hắn, đem Adam bắt phong ấn lại lần nữa. Các ngươi cảm thấy thế nào? Nghe xong những lời này của vị trưởng lão, những trưởng lão ở đây lúc này mới nhao nhao bừng tỉnh đại ngộ. Vị trưởng lão tính tình nóng nảy lên tiếng trước nhất kia, sau khi suy nghĩ gật đầu, thăm dò nói, ý của ngươi là đem người châu Á này làm mồi nhử. Mục đích ban đầu của hắn không phải là muốn kiến thức một chút lực lượng của Adam sao? Nghe được lời của trưởng lão nóng tính, trưởng lão đưa ra ý kiến bất đồng không trả lời thẳng, mà là mỉm cười nói một câu như vậy. Nhưng ý tứ biểu đạt, kỳ thật đã phi thường rõ ràng. Những trưởng lão khác xung quanh nghe xong, trên mặt đều lộ ra vẻ suy tư, cũng không có người phản bác, hiển nhiên, đối với cách nói này, trong lòng bọn họ đã đồng ý. Hiện tại là thời kỳ phi thường, trái tim của Adam cố nhiên chân quý, nhưng loại thời điểm này cầm trong tay lại phi thường phỏng tay. Nếu như có thể dùng một bộ phận cơ thể của Adam, đem nguy hiểm bị đánh lén di chuyển, cũng có thể xem là một biện pháp tốt. Dù sao, một khi bị tập kích, không quản Adam có thành công hay không, gia tộc đều tất nhiên bị thương, sinh ra tổn thất. Còn nếu đem nguy hiểm chuyển rời đến cá nhân, hơn nữa còn không phải là người trong gia tộc, mà là một người ngoài, vậy đơn giản quá tốt. Mặc dù trước đó bọn họ có ý định lôi kéo Tô Lăng, nhưng sau khi nhìn thấy dáng vẻ của Tô Lăng khi kích phát trạng thái ghen biến, ý nghĩ này của bọn họ cũng không kiên định như vậy. Bất quá, biện pháp di chuyển nguy hiểm này mặc dù không tệ, nhưng cũng tồn tại một số vấn đề về nguy cơ. Rất nhanh, liền có gia tộc trưởng lão đưa ra. Biện pháp này xác thực không sai, có thể di chuyển nguy cơ gia tộc bị tập kích, hơn nữa người châu Á kia cũng không phải người trong bất kỳ gia tộc nào trong tứ đại gia tộc. Cho dù có bỏ mạng trong lúc bị đánh lén, đối với việc chúng ta khống chế Eric cũng sẽ không tạo thành tổn thất gì. Bất quá, chuyện này cũng có nguy cơ, đó chính là làm sao đảm bảo người này sẽ không cầm trái tim của Adam chạy trốn, hoặc là người này là nội ứng của ba gia tộc khác, hoặc là của những tổng thống tiền nhiệm, sau khi cầm trái tim của Adam rời đi, quay người liền hiến cho bọn họ. Thậm chí, có khả năng hay không, người châu Á này kỳ thật chính là người cuồng tín Adam. Trước kia có rất nhiều người cuồng tín Adam, mặc dù sau đó bị chúng ta thanh trừ gần hết, nhưng vạn nhất có tàn dư thì sao? Dù sao lúc đó khoa học kỹ thuật còn làm không được lục soát toàn diện như bây giờ. Người này nếu là người cuồng tín Adam, sau khi cầm trái tim của Adam rời đi, quay đầu liền giao cho Adam. Đến lúc đó lực lượng của Adam sẽ khôi phục không ít, đối với chúng ta cũng sẽ tạo thành uy hiếp lớn hơn. Hơn nữa, các ngươi đừng quên, Adam sở dĩ thoát khốn, chính là tên này tìm ba nhóm đạo tặc đoàn xâm nhập khu 51, lúc này mới cuối cùng thả Adam ra. Nghe được lời nói của vị trưởng lão này, những trưởng lão khác trên mặt cũng không khỏi lộ ra vẻ do dự. Nhưng vào lúc này, Kelin ngồi ở vị trí chủ tọa mở miệng, khụ khụ. Chỉ nghe Kelin, tộc trưởng gia tộc Kuro, đầu tiên là ho nhẹ hai tiếng, sau đó nói ra, liên quan tới điểm này, trưởng lão Andrew cũng không cần lo lắng. Trong khoảng thời gian này ta đã phái người điều tra qua người này,
Người này không phải lớn lên ở Eric, mà là khi còn bé theo cha mẹ từ cổ quốc phương Đông di dân tới. Lúc đó Adam đã sớm bị tứ đại gia tộc chúng ta chia ra phong ấn, tàn dư cũng gần như bị thanh trừ toàn bộ. Hơn nữa, người bên cổ quốc phương Đông các ngươi cũng biết, tín ngưỡng đều là tông giáo bản địa của bọn họ, rất ít khi tin tông giáo bên này. Mặt khác, quá trình trưởng thành của người này cũng đều có hồ sơ rõ ràng, cũng không có bất kỳ vết tích tiếp xúc nào với người cùng tín Adam. Chỉ có điểm sau khi tốt nghiệp tìm việc làm, tiến vào một căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp là tương đối kỳ quái. Nhưng căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp này cũng đã bị đội săn tin của chính phủ phá hủy hơn 1 năm trước, mà sau đó điều tra. Căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp này thuộc về một gia tộc tài phiệt nhỏ mới nổi ở Eric. Gia tộc nhỏ này hơn 1 năm nay cũng đã bị chúng ta vây quét đến gần phá sản. Về phần người này thì chạy tới phố Hoa, lừa không ít tiền từ cổ phiếu mà phát triển, sau đó tự mình thành lập căn cứ nghiên cứu tiến hành nghiên cứu sinh vật. Hành vi này mặc dù cổ quái, nhưng lại không liên quan nhiều đến Adam. Nếu hắn thật sự là tín đồ cùng tín của Adam, mục đích là vì cứu Adam ra, hẳn là phải tìm cách gia nhập chính phủ Eric hoặc là tứ đại gia tộc chúng ta. Từ từ mưu đồ đến một số lượng nhất định bộ phận cơ thể của Adam, sau đó mới thả não bộ của Adam ra mới đúng. Không phải giống như bây giờ, mạo muội thả ra não bộ và gan của Adam, Adam căn bản không khôi phục được bao nhiêu thực lực, quá bị động. Nói đến phần sau, Kelly không khỏi lắc đầu. Bọn họ sau khi nhận được lời mời hợp tác của Tô Lăng, liền triển khai điều tra về Tô Lăng. Mà trong khoảng thời gian Tô Lăng nghiên cứu bộ phận cơ thể của Adam, bọn họ đã điều tra rõ ràng thân phận Vương Viễn Lâm này của Tô Lăng. Cho nên, Kelly mới có những lời này. Một đám trưởng lão gia tộc Kuro xung quanh, sau khi nghe xong những lời này của Kelly, vẻ do dự trên mặt mới dần dần biến mất. Kelly thấy những trưởng lão gia tộc xung quanh đã không còn lo lắng, thế là tổng kết sự việc nói ra, chuyện này đúng là một biện pháp không tồi. Bất quá cần phải thảo luận kỹ lưỡng về việc thi hành, chúng ta đầu tiên phải đảm bảo hắn luôn nằm trong phạm vi giám sát có thể khống chế của chúng ta mới được. Về phương pháp chấp hành cụ thể, mọi người có thể tiếp thu ý kiến của nhau, thương lượng một chút. Với tư cách tộc trưởng, nếu hắn đã nói như vậy, thì việc này coi như đã được quyết định. Sau đó, mọi người ở đây liền triển khai một cuộc thảo luận chi tiết liên quan đến việc thực hiện cụ thể việc này. Hơn 1 giờ sau, trong căn cứ nghiên cứu của gia tộc Kuro, sự tình chính là như vậy. Tiến sĩ Vương, gia tộc chúng ta đồng ý yêu cầu của ngài, muốn đem trái tim của Adam về phòng thí nghiệm của mình nghiên cứu, nhưng tương tự, tộc trưởng và các trưởng lão của gia tộc chúng ta cũng có yêu cầu tương ứng, đó chính là ngài nhất định phải để chúng ta nắm giữ động tĩnh của ngài mọi lúc mọi nơi. Bởi vậy, chúng ta nhất định phải an bài 2 trợ thủ bên cạnh ngài, đồng thời ngài cần phải đeo thiết bị định vị, mong ngài có thể hiểu được. Makuro, người đã nhận được kết quả thương nghị của gia tộc, trở lại tầng căn cứ nghiên cứu trái tim của Adam, nói với Tô Lăng đang ở lại nơi này chờ đợi câu trả lời. An bài trợ thủ, đeo thiết bị định vị. Nghe Makuro nói, Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại. Lúc này, hai người đang ở một góc nào đó của tầng này. Những nhân viên nghiên cứu khoa học bị Tô Lăng thôi miên gọi ra trước đó, đều đã trở lại phòng thí nghiệm của mình tiếp tục công việc. Hai người đứng trong căn cứ, bên cạnh bể dinh dưỡng ngâm trái tim của Adam tiến hành nói chuyện. Mà cuộc nói chuyện của hai người cũng thu hút sự chú ý của những nhân viên nghiên cứu khoa học trong mấy phòng thí nghiệm tương đối gần. Nhìn biểu lộ nheo mắt của Tô Lăng, những nhân viên nghiên cứu khoa học này không khỏi khe khẽ bàn tán. Ta đã nói hắn đang nằm mơ mà, làm sao có thể đồng ý cho hắn đem viên trái tim người ngoài hành tinh này ra ngoài. Đúng vậy, viên trái tim người ngoài hành tinh này chúng ta đã nghiên cứu ra nhiều thành quả như vậy, vì gia tộc Kuro kiếm được nhiều tiền như vậy, gia tộc Kuro làm sao có thể tùy tiện để cho người ta mang ra ngoài. Tiếp tục công việc đi, đừng nhìn nữa. Mặc dù đang nghiên cứu viên trái tim này của Adam, nhưng kỳ thật những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây cũng không biết chân tướng sự việc về Adam. Gia tộc Kuro cũng sẽ không nói cho bọn họ biết những điều này, chỉ là thuê bọn họ với lương cao để nghiên cứu bộ phận cơ thể của Adam, cũng không nói rõ nguồn gốc. Cho tới nay, rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học còn tưởng rằng những bộ phận cơ thể này đến từ người ngoài hành tinh trong truyền thuyết. Mà gia tộc Kuro cũng rất tinh ý đặt tên cho chủ nhân của những bộ phận cơ thể này là Adam, ý là thủy tổ của loài người. Mà đám nhân viên nghiên cứu khoa học này cũng tự nhiên mà hiểu thành là chỉ nhân loại phát hiện người ngoài hành tinh đầu tiên. Thủy tổ loài người trong số người ngoài hành tinh chỉ là người ngoài hành tinh, bởi vậy mới lấy cái tên này. Cũng bởi vậy, khi Tô Lăng nói ra cái tên Adam trước đó, những nhân viên nghiên cứu khoa học ở đây đều không có phản ứng gì. Rất nhanh, sau khi cho rằng gia tộc Kuro đã từ chối yêu cầu của Tô Lăng, những nhân viên nghiên cứu khoa học này liền không nghĩ nhiều nữa, tiếp tục chuyên chú vào công việc trong tay. Nhưng một lát sau, bỗng nhiên, người của gia tộc Kuro vào phòng thí nghiệm của bọn họ và nhao nhao đưa ra thông báo cho bọn họ. Các ngươi đều dừng công việc lại đi, từ hôm nay trở đi, tất cả người của các phòng thí nghiệm ở tầng này đều được nghỉ, thời gian làm việc cụ thể sẽ được thông báo sau. Truyền đạt xong thông báo này, người của gia tộc Kuro liền quay đầu rời đi, để lại tất cả những nhân viên nghiên cứu khoa học vô cùng ngạc nhiên. Sau đó, sau một lúc ngạc nhiên, lập tức có nhân viên nghiên cứu khoa học phản ứng nhanh, hiểu rõ ra chuyện gì xảy ra, kêu lên thốt ra, là thanh niên châu Á kia. Gia tộc Kuro đã đáp ứng yêu cầu của hắn. Lời vừa nói ra, tất cả những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh đều kinh ngạc. Cũng ngay tại lúc những nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này của căn cứ
kinh ngạc đến ngây người vì gia tộc Kuro đáp ứng yêu cầu của Tô Lăng. Ở vị trí trong căn cứ ở tầng này, xung quanh bể dinh dưỡng ngâm trái tim của Adam đã tụ tập không ít nhân viên công tác, đang chuẩn bị di chuyển trái tim của Adam từ trong bể dinh dưỡng trung tâm đến một bể dinh dưỡng dạng trụ ngắn nhỏ hơn. Cách những nhân viên công tác này không xa, Makuro và Tô Lăng đang đứng, lặng lặng nhìn quá trình trái tim của Adam được di chuyển. Cuối cùng, Tô Lăng đã đồng ý với yêu cầu của gia tộc Kuro, an bài trợ thủ và đeo thiết bị định vị. Chỉ có điều, giờ phút này vẻ mặt hắn không được tốt. Eric là một quốc gia tôn trọng tự do, ít nhất ngoài miệng thì nói như vậy. Bởi vậy, đối với việc bị người giám thị, phàm là người lớn lên ở quốc gia này đều sẽ không cao hứng. Nhưng trên thực tế, đối với việc này Tô Lăng kỳ thật cũng không phải là cực kỳ để ý. Hắn đưa ra yêu cầu muốn đem trái tim của Adam ra ngoài, mục đích cuối cùng là lợi dụng viên trái tim này để nâng cao chỉ số thuộc tính của bản thân, cuối cùng để chỉ số thuộc tính thân thể của mình có thể cân bằng với sự phân liệt giữa nhân tính và thần tính khi nâng cao trí lực tinh thần vượt qua 100. Sau đó an toàn lột xác ra loại lực lượng mới niệm lực, lấy thân nghiệm chứng hệ thống tiến hóa biến dị giai đoạn thứ 3 của thế giới này. Và khi tiến vào giai đoạn tiến hóa biến dị này, xem có thể tìm thấy con đường của giai đoạn thứ 4 hay không. Không sai. Trong lòng hắn đã quyết định lợi dụng viên trái tim này của Adam để nâng cao bản thân, thăm dò con đường hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Về phần vấn đề đi tới mặt đối lập với Adam, đây căn bản không phải là vấn đề gì. Hắn không phải người của thế giới này, đối lập liền đối lập, coi như cuối cùng thua Adam với chỉ số thuộc tính thân thể khoa trương, hắn cũng chỉ là thất bại trong thế giới trò chơi này mà thôi. Là người chơi, hắn không nói không quan trọng, nhưng cũng sẽ không có tổn thất quá lớn. Nhiều nhất chỉ là số liệu thuộc tính tăng lên trong thế giới trò chơi này bị giảm mạnh, kết quả xấu nhất cũng chỉ là số liệu thuộc tính tăng lên trong thế giới trò chơi này bị xóa sạch. Chuyện này căn bản không đáng kể. Cho nên, Tô Lăng sau khi suy tư mấy giây, liền đưa ra quyết định này. Cũng bởi vậy, kỳ thật không quản gia tộc Kuro đưa ra yêu cầu gì, hắn đều sẽ đồng ý trước, đem trái tim của Adam nắm bắt trong tay rồi nói. Về phần gia tộc Kuro an bài trợ thủ, hoặc là gọi hắn đeo thiết bị định vị, với thực lực của hắn, căn bản không tạo được bất kỳ ràng buộc nào. Đương nhiên, với năng lực bản thân toàn tri trong đầu xem hết cuộc họp của lãnh đạo cấp cao gia tộc Kuro, hắn rõ ràng những điều này cũng chỉ là hình thức, kỳ thật người thực sự giám thị hắn là Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro. Bất quá đối với hắn mà nói, cũng không phải là vấn đề gì. Dị năng mộng cảnh khống chế của Shinkusak, hắn tùy thời đều có thể dùng thanh tĩnh công thoát khỏi, những yêu cầu này của gia tộc Kuro căn bản như không có tác dụng. Sở dĩ tỏ thái độ, bất quá là thỏa mãn mong muốn của gia tộc Kuro, vì làm khó hắn mà thôi. Rất nhanh, dưới thao tác của nhân viên chuyên nghiệp, trái tim của Adam được chuyển rời đến bể dinh dưỡng hình trụ ngắn và được đặt vào một hộp kim loại hình ống tròn có tay cầm đơn giản, mang tới trước mặt Tô Lăng. Makuro, người chưa từng thấy qua cảnh tượng này, nhìn chằm chằm trái tim của Adam sau khi được di chuyển, lúc này mới ngẩng đầu nhìn về phía Tô Lăng, cười hỏi: "Tiến sĩ Vương, ta đã sắp xếp xong máy bay tư nhân cho ngài muốn đi đâu cũng có thể, chỉ cần nói với cơ trưởng trên máy bay là được rồi." "Ân." Tô Lăng mặt không biểu cảm lên tiếng. Sau đó, hắn liền mang theo trái tim của Adam đã được di chuyển, rời khỏi tầng căn cứ này, trong ánh mắt kinh ngạc không gì sánh được của tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng này. Rất nhanh, Tô Lăng đi thang máy lên mặt đất, lên máy bay tư nhân mà Makuro đã an bài. Đi New York. Sau khi dặn dò cơ trưởng trên máy bay, Tô Lăng liền ngồi xuống. Máy bay tư nhân có kích thước không giống máy bay dân dụng lớn, nhưng bên trong bài trí lại giống như nội thất của xe hơi, phảng phất như một phòng ngủ bình thường. Không lâu sau khi Tô Lăng ngồi xuống, máy bay tư nhân liền chậm rãi bắt đầu trượt, sau đó tăng tốc, cất cánh. Cũng ngay sau khi máy bay cất cánh không lâu, ký chủ bị Shinkusak kéo vào trong mộng cảnh. Trong đầu, một thông tin văn bản trong nháy mắt phản hồi. Tô Lăng bị Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro kéo vào trong mộng cảnh. Cùng lúc đó, tại một căn cứ nghiên cứu dưới lòng đất nào đó, Adam ký sinh trong cơ thể tráng hán, ban đầu đang đứng trên cầu thang 2 tầng, nhìn xuống đám người ánh mắt tan rã phía dưới, hỏi những thông tin mà mình muốn biết. Bỗng nhiên, hắn nhíu mày, ngẩng đầu nhìn về một hướng khác, trong ánh mắt dần dần lộ ra một chút nghi hoặc. Hướng gia tộc Kuro, mức độ nguy hiểm dường như lại suy yếu, không phải suy yếu, giống như chia làm 2 phần, tách ra, biến trở về mức độ nguy hiểm trước đó, đây là có chuyện gì? Trầm ngâm suy tư một lát, bỗng nhiên, Adam trong trạng thái ký sinh, trong lòng khẽ động. Trong khoảng thời gian này, hắn đi khắp trên lãnh thổ Eric, không đi đến những thành phố lớn thông tin phát triển, mà là chuyên môn đi đến những thị trấn nhỏ nông thôn, đồng thời, mỗi lần đều sẽ phá hỏng cột điện gần đó, cắt điện những thị trấn nhỏ này rồi mới đi vào. Mà sau khi tiến vào những thị trấn nhỏ này, hắn chuyên môn đi đến thư viện ở những nơi này, xem xét sách bên trong, thu hoạch thông tin chính trị và thế cục thế giới thời đại này, Eric bằng phương pháp nguyên thủy nhất. Sau đó, sau khi biết được thế cục thế giới và thông tin chính trị của Eric trước mắt, mọi chuyện cũng tương đối đơn giản. Tìm kiếm một vài nhân vật lớn từ trong thông tin chính trị, thôi miên khiến đối phương tiết lộ thế cục chân chính phía sau Eric đương kim, cũng tìm hiểu, tìm tới người của tứ đại gia tộc tiến hành thôi miên hỏi thăm. Mặc dù không nói là rất nhẹ nhàng, nhưng cũng không tốn bao nhiêu công sức,
Adam đã tìm được rất nhiều căn cứ của tứ đại gia tộc xây dựng tại Eric ở những khu vực xa xôi. Đương nhiên, những căn cứ này đều không có bộ phận cơ thể của hắn, tứ đại gia tộc sớm đã triệu tập những bộ phận cơ thể bị giam giữ phong ấn tại những căn cứ này, ngay trước khi hắn thoát khốn. Điểm này, Adam khi tiến vào những căn cứ này, không cảm ứng được bộ phận cơ thể của mình liền biết. Bất quá, hắn ban đầu cũng không hy vọng tìm được những bộ phận cơ thể khác của mình ở những nơi này. Hắn đến những căn cứ này của tứ đại gia tộc là vì từ trong miệng những người có địa vị cao hơn trong tứ đại gia tộc ở những căn cứ này, thu hoạch thông tin liên quan đến tình hình thực lực của tiến hóa giả trong tứ đại gia tộc. Lúc này, căn cứ này chính là căn cứ thứ 3 mà Adam tìm tới. Giữa tứ đại gia tộc, kỳ thật đều có hiểu biết ít nhiều về lẫn nhau, cho nên không cần chuyên môn tìm một căn cứ của cả 4 gia tộc, chỉ cần đi thêm mấy cái, xác nhận nhiều lần một chút là được. Mà sau 3 căn cứ nghiên cứu, Adam cũng đã có hiểu biết đại khái về thực lực của tiến hóa giả trong nội bộ tứ đại gia tộc trước mắt. Nhưng cũng chính vì như vậy, hắn rất kỳ quái về cảm ứng nguy hiểm từ phía gia tộc Kuro. Với những gì hắn thôi miên hỏi thăm được, thực lực tiến hóa giả vốn có của gia tộc Kuro không có khả năng cho hắn cảm giác nguy hiểm lớn như vậy mới đúng. Nhưng trong khoảng thời gian trước, cảm ứng mức độ nguy hiểm mà gia tộc Kuro cho hắn, không hiểu sao lại tăng lên rất nhiều. Lúc đó hắn nắm giữ thông tin quá ít, không biết chuyện gì xảy ra, nhưng bây giờ sau khi hiểu rõ đại khái thực lực tiến hóa giả của tứ đại gia tộc, trong lòng hắn không khỏi nổi lên nghi hoặc. Mức độ nguy hiểm khi tập kích gia tộc Kuro, tại sao lại cao hơn nhiều so với 3 nhà khác? Đây là nghi hoặc lớn nhất trong lòng hắn trong khoảng thời gian gần đây. Nhưng bây giờ, cảm giác được mức độ nguy hiểm mà gia tộc Kuro cho hắn lại tách ra, trong lòng hắn lập tức sinh ra một phỏng đoán. Nhân tố nguy hiểm luôn khiến ta không thể sử dụng thiết bị điện tử thông tin của thời đại này, có lẽ chính là nhân tố nguy hiểm tách ra từ trong gia tộc Kuro này. Phỏng đoán này vừa xuất hiện, Adam trong lòng cơ bản liền đã xác định. Dựa theo những thông tin mà hắn đã hỏi thăm được từ những tinh anh gia tộc trong các căn cứ nghiên cứu của tứ đại gia tộc trong khoảng thời gian này, thực lực tiến hóa giả vốn có của gia tộc Kuro không nổi bật, căn bản không có lý do gì để cho hắn có cảm giác nguy hiểm lớn như vậy. Hơn nữa, cảm giác nguy hiểm to lớn mà gia tộc Kuro mang đến cho hắn là đột ngột tăng mạnh vào khoảng thời gian trước. Hiện tại cảm giác nguy hiểm này lại tách rời. Nhưng trong thế cục thế giới trước mắt, có thể mang đến cho hắn cảm giác nguy hiểm rất lớn, ngoại trừ tứ đại gia tộc, đã không còn gia tộc nào khác. Chỉ có thực thể thần bí mà hắn đến nay vẫn không hiểu rõ, khiến hắn vừa chuẩn bị sử dụng công trình thông tin và thứ gọi là internet vô cùng tiện lợi của thời đại này, liền cảm nhận được nguy hiểm cực lớn. Kết hợp cả hai, hắn lập tức suy luận ra một kết quả, đó chính là phần nguy hiểm tách ra từ trong gia tộc Kuro, rất có khả năng chính là nhân tố khiến hắn không cách nào sử dụng thiết bị thông tin và internet của thời đại này. Vừa nghĩ đến đây, ánh mắt của tráng hán bị Adam ký sinh lập tức chuyển động, lần nữa quan sát xuống phía dưới, những người bị hắn thôi miên khống chế trong căn cứ mà hắn xâm nhập lần này. Trong đám người, có mấy người nam nữ ăn mặc khác với những nhân viên nghiên cứu khoa học xung quanh, chính là những tinh anh gia tộc được tứ đại gia tộc điều động đến đóng quân tại căn cứ này. Khoảng thời gian trước, hắn vừa định mở miệng hỏi thăm, khoảng thời gian trước giữa tứ đại gia tộc đã xảy ra biến cố gì, có hợp tác với thế lực mới hoặc người nào hay không. Bởi vì nhân tố nguy hiểm khó hiểu khiến hắn không thể nắm bắt được, đã đột ngột dung hợp với cảm giác nguy hiểm truyền đến từ gia tộc Kuro vào khoảng thời gian trước. Cho nên, hắn muốn biết khoảng thời gian đó tứ đại gia tộc đã xảy ra chuyện gì. Tuy nhiên, hắn mới mở miệng, vừa định nói chuyện, dị năng biết trước trong nháy mắt báo động mãnh liệt. Không nên hỏi, không nên hỏi, không nên hỏi. Cảm giác nguy hiểm vô cùng mãnh liệt, trong khoảnh khắc quét sạch đại não hắn. Adam lập tức giật mình. Đây là tình huống mà hắn chưa từng gặp phải kể từ khi có được át chủ bài thần bí kia, trở thành tiến hóa giả đầu tiên. Ký chủ bị Shinkusak kéo vào trong mộng cảnh. Nhìn thông tin văn bản phản hồi trong đầu, Tô Lăng đang ngồi trên máy bay tư nhân, thần sắc thờ ơ. Hắn đã sớm biết người thực sự phụ trách giám thị hắn là thủ hộ giả Shinkusak của gia tộc Kuro, đối với việc bị kéo vào trong mộng cảnh cũng không suy nghĩ nhiều. Về phần đối phương tại sao lại kéo hắn vào trong mộng cảnh, đoán chừng cũng là có ý định thăm dò mục đích thực sự của hắn khi gia nhập gia tộc Kuro. Giống như lần trước, thăm dò xem hắn rốt cuộc muốn làm gì với viên trái tim của Adam này. Đối với điều này, Tô Lăng cũng không thèm để ý. Dù sao mục đích ban đầu của hắn khi lấy viên trái tim của Adam này để tăng trị số thuộc tính của bản thân cũng không có gì đáng giấu. Mặc dù rất điên cuồng, bởi vì khai phá tế bào thân thể hoạt tính giai đoạn thứ nhất như vậy, không khác gì buộc chặt bản thân với trái tim của Adam, một khi mất đi trái tim của Adam liền cơ bản không thể cứu vãn. Nhưng hành động này kỳ thật càng phù hợp với tính cách mô hình hiếu chiến mà hắn thể hiện trước mặt người của gia tộc Kuro. Cho nên, trong mộng cảnh, Tô Lăng trực tiếp thể hiện như dự định, một đường đáp máy bay tư nhân, bay trở về New York, sau đó trở về phòng thí nghiệm của mình ở ngoại ô New York, nơi sân golf đang xây dựng dở dang, trực tiếp lợi dụng trái tim của Adam bắt đầu thí nghiệm kích phát tế bào thân thể hoạt tính bằng điện giật. Shinkusak nhìn thấy cảnh này trong mộng cảnh, lập tức bị dọa choáng váng. Gia hỏa này lại muốn lợi dụng trái tim của Adam để tiếp tục kích phát tế bào thân thể hoạt tính giai đoạn thứ nhất, không muốn sống nữa sao? Trong mộng cảnh, nhìn Tô Lăng không chút nương tay, không ngừng lợi dụng tác dụng cung cấp năng lượng của trái tim của Adam,
không ngừng dùng phương thức điện giật kích phát tế bào thân thể hoạt tính, Shin Cusack chỉ cảm thấy đối phương điên rồi. Thật là một kẻ điên. Trong một góc của thế giới mộng cảnh, Shin Cusack cau mày trầm tư, rốt cuộc có nên an bài một chút tình huống phát triển kích phát tế bào thân thể hoạt tính quá nhiều trong mộng cảnh, cuối cùng khiến cơ thể đi vào tử vong, để đối phương từ bỏ ý định lợi dụng trái tim của Adam để kích phát tế bào thân thể hoạt tính trong hiện thực hay không. Dù sao, chiến lực của đối phương cường đại như vậy, cứ như vậy mà chết đi thì có chút đáng tiếc. Nhưng sau một lúc suy tư, cuối cùng, Shin Cusack không an bài tình huống tương tự để làm cho đối phương từ bỏ ý định. Bởi vì nghĩ lại, cảm thấy nếu đối phương thực sự lợi dụng trái tim của Adam để tiếp tục kích phát tế bào thân thể hoạt tính giai đoạn thứ nhất, điều này cố nhiên sẽ khiến đối phương có được lực lượng càng thêm cường đại, nhưng ngược lại có thể khiến đối phương trở nên có thể khống chế được. Tỷ lệ kích phát tế bào thân thể hoạt tính vượt qua 10%, cung cấp năng lượng giữa tế bào dự trữ năng lượng và tế bào hoạt tính sẽ mất cân bằng. Đến lúc đó, đối phương nhất định phải dựa vào trái tim của Adam mà sống, một khi không có trái tim của Adam, đối phương chắc chắn phải chết. Mà trái tim của Adam là của gia tộc Kuro, thực lực của đối phương mặc dù cường hãn, nhưng cho dù đem tất cả tế bào thân thể đều kích phát hoạt tính, sức mạnh hẳn là cũng không có cách nào so sánh với Adam hoàn chỉnh. Hơn nữa, trái tim của Adam mặc dù cường đại, nhưng cuối cùng không phải là bộ phận cơ thể của đối phương, sẽ xuất hiện phản ứng bài xích. Đến lúc đó, đối phương sẽ cần phải chống lại sự bài xích cả đời, đi vào tử vong căn bản là chuyện sớm muộn. Một tiến hóa giả sống không được quá lâu, thực lực lại cường đại, nhưng lại cần dựa vào trái tim của Adam vốn có của gia tộc Kuro, đơn giản chính là tay sai trời ban. Shin Cusack tự nhiên không có lý do gì để ngăn cản đối phương, không những không ngăn cản, mà còn sẽ thành toàn cho đối phương. Vừa nghĩ đến đây, liền cố ý làm mờ nhạt thống khổ sinh ra khi điện giật trong mộng cảnh, khiến đối phương rất dễ dàng kích phát toàn thân tế bào hoạt tính, thu được lực lượng vô cùng cường đại. Trong máy bay tư nhân, Tô Lăng bỗng nhiên nhướng mày, tỉnh lại. Sau đó, ánh mắt của hắn nghi hoặc, nhưng lại không chút biến sắc đánh giá cảnh vật xung quanh. Một lát sau, hắn lại chau mày, thông qua thời gian và ngày tháng trên máy bay tư nhân và trên người mình, xác nhận thời gian và vị trí hiện tại, nhỏ giọng lẩm bẩm, lại một lần nữa, đây rốt cuộc là mộng hay là dự đoán tương lai. Suy tư hồi lâu không có kết quả, hắn cúi đầu nhìn thoáng qua trái tim của Adam mang theo trong tay, lắc đầu, không nghĩ nhiều nữa, nhắm mắt dưỡng thần. Nhưng trên thực tế, dáng vẻ này của hắn, tất cả đều là cố ý làm cho Shin Cusack đang giám thị hắn trong bóng tối bằng dị năng mộng cảnh khống chế thấy. Đối với việc đối phương cố ý để hắn dễ dàng kích phát tế bào thân thể hoạt tính, thu được lực lượng thân thể cường đại trong thế giới mộng cảnh, hắn hiểu rõ trong lòng. Lại thêm lần thăm dò trước đó, cho nên hắn cố ý thể hiện ra bản thân lý giải hành vi mà đối phương tạo ra trong thế giới mộng cảnh, thành mộng hoặc là dự đoán tương lai. Mục đích chính là làm tê liệt Shin Cusack. Đương nhiên, đối phương có tin hay không là một chuyện khác, dù sao hành vi này của hắn khiến cho logic của hắn hợp lý. Sau đó, là thời gian bay không quá ngắn cũng không tính là dài. Khi hoàng hôn buông xuống bờ biển phía tây, máy bay tư nhân mà Tô Lăng ngồi cũng tiến vào phạm vi New York. Sau khi hạ cánh xuống một sản nghiệp của gia tộc Kuro tại New York, Tô Lăng không dừng lại một khắc, hướng về phòng thí nghiệm của mình mà đi. Hắn chuẩn bị làm theo như trong thế giới mộng cảnh, lợi dụng trái tim của Adam để kích thích tế bào thân thể của mình, tăng thuộc tính thân thể vượt qua 100. Két, rầm, cánh cửa sắt dưới lòng đất bị kéo ra, sau đó rơi xuống đất, phát ra tiếng vang lớn. Trong sân golf đang xây dựng dở dang, bị đình công. Tô Lăng mang theo bể dinh dưỡng đơn giản chứa trái tim của Adam trong tay, vẻ mặt dửng dưng nhìn hai trợ lý được gia tộc Kuro phái đến trước mặt. Một trong số đó đang cúi người kéo cánh cửa sắt thông đến phòng thí nghiệm dưới lòng đất của hắn trong sân golf. Sau khi kéo mở cửa sắt, hai trợ lý này liền lui sang một bên, sau đó trợ lý kéo cửa sắt đưa tay ra hiệu cho Tô Lăng, mở miệng nói, "Tiến sĩ Vương, mời vào." Hai trợ lý này, một nam một nữ, đều là người da trắng tóc vàng mắt xanh, ngũ quan tuấn mỹ, trẻ tuổi. Lúc này, hai người đều mặc âu phục màu đen vừa vặn, nam thì tóc được vuốt keo, chải ngược ra sau, nữ thì tết tóc đuôi ngựa, vẻ mặt nghiêm túc, phi thường thành thục. Người kéo cửa sắt dưới lòng đất và nói chuyện đều là nam trợ lý kia. Tô Lăng nghe lời nam trợ lý nói, thân sắc dửng dưng không thay đổi, khẽ gật đầu, sau đó cất bước đi vào cửa vào dưới lòng đất đã được mở ra. Gia tộc Kuro phái hai trợ lý này đi theo, hàm ý giám thị không cần nói cũng biết, cho nên Tô Lăng, với tư cách một người bị giám thị, lẽ ra không có sắc mặt tốt. Bất quá, gia tộc Kuro phái hai người này đến cũng rất có suy tính. Đầu tiên, ngoại hình của hai người này rất tốt, mà trong tình huống bình thường, trai xinh gái đẹp đều có thể nhận được sự khoan dung nhiều hơn. Về phần nguyên nhân phái một nam một nữ, là cân nhắc đến khả năng khuynh hướng tính dục của Tô Lăng. Tiếp theo, hai người này tuy có ngoại hình là trai xinh gái đẹp, nhưng kỳ thật bản thân cũng là tiến hóa giả, thực lực cũng đã khai phát đến giai đoạn thứ hai. Mặc dù kém xa so với Tô Lăng, nhưng cũng đủ để giúp Tô Lăng ứng phó với rất nhiều việc vặt khác, nếu đã là trợ lý trên danh nghĩa, đương nhiên phải có dáng vẻ và năng lực của trợ lý mới được. Cuối cùng, gia tộc Kuro kỳ thật cũng không hy vọng hai người này có thể tạo được tác dụng giám thị, hai người bất quá chỉ là bình phong bên ngoài. Giám thị chân chính, kỳ thật vẫn là thiết bị định vị mà Tô Lăng đeo và Shin Cusack trong bóng tối. Tô Lăng cũng rõ ràng điểm này,
nhưng vẻ mặt không cao hứng bên ngoài tự nhiên hắn vẫn phải làm. Ngược lại là hai người đến làm phụ tá này thì có chút mơ hồ. Hai người cũng chỉ là tiến hóa giả của gia tộc Kuro, cũng không tiến vào vòng hạch tâm cao tầng của gia tộc Kuro, địa vị tương tự như những tiến hóa giả được phái đi gia nhập cục chỉnh đốn trước đó. Mà nhiệm vụ mà hai người nhận được là làm phụ tá cho Tô Lăng trên danh nghĩa, kỳ thực là giám sát bí mật nhất cử nhất động của Tô Lăng và kịp thời báo cáo cho gia tộc Kuro. Hai người đều không có tư cách tiến vào trang viên của gia tộc Kuro dùng cơm, cho nên cũng không nhìn thấy dáng vẻ dữ tợn khủng bố của Tô Lăng sau khi kích phát trạng thái ghen biến. Nếu như nhìn thấy, hai người tuyệt đối sẽ không bình tĩnh như hiện tại. Chỉ thấy hai người nhìn thấy Tô Lăng đến gần cửa vào dưới lòng đất, liền cũng cất bước đi theo vào. Rất nhanh, ba người liền đi xuống cầu thang, đi tới phòng thí nghiệm dưới lòng đất. Rất lâu không có trở về. Sau khi đi vào phòng thí nghiệm, Tô Lăng theo tính cách mô hình mà bản thân thể hiện ra, sờ một cái vào thiết bị trong phòng thí nghiệm, lên tiếng cảm khái nói: hắn quả thực cũng đã có một khoảng thời gian không đến nơi này. Bất quá, bởi vì lắp đặt công trình không bụi, nơi này ngược lại không có chất trồng bụi bặm gì. Bắt đầu đi. Không trì hoãn quá nhiều, Tô Lăng trực tiếp bắt đầu kế hoạch của mình. Hắn đầu tiên là khởi động nguồn điện của máy móc thiết bị trong phòng thí nghiệm. Sau đó, khi hai trợ lý kia còn đang dùng ánh mắt dò xét hoàn cảnh phòng thí nghiệm, mở ra trạng thái ghen biến giai đoạn thứ 2. Xoẹt xẹt, xoẹt xẹt. Từng tiếng quần áo bị xé rách tùy theo vang lên. Thân hình Tô Lăng bắt đầu cao lớn lên với tốc độ mắt thường có thể thấy, và toàn thân dần dần mọc ra vảy màu xanh. Hai trợ lý đang đánh giá hoàn cảnh phòng thí nghiệm lập tức sững sờ, nhìn Tô Lăng dần dần biến đổi, trên mặt bọn họ có chút ngạc nhiên. Tiến sĩ Vương này muốn tiến vào trạng thái giai đoạn thứ 2 sao? Sự nghi ngờ này không kéo dài bao lâu, rất nhanh, vẻ mặt của hai người liền từ ngạc nhiên biến thành hoảng sợ. Hít, âm thanh hít một hơi khí lạnh từ mũi của hai người phát ra. Hai người không nhịn được bắt đầu lùi về phía sau. Bởi vì, Tô Lăng trước mặt bọn họ đã biến thành một sinh vật cao hơn 3 mét, toàn thân mọc đầy vảy màu xanh, sau lưng mọc đôi cánh thịt lởm chởm, khuỷu tay và đầu gối mọc ra gai xương thô to, xương đuôi càng mọc ra một cái đuôi đầy gai nhọn. Dữ tợn, đáng sợ, kinh khủng. Đây chính là cảm giác mà hai người có được sau khi nhìn thấy trạng thái ghen biến của Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng lại không để ý đến hai người. Sau khi tiến vào trạng thái ghen biến giai đoạn thứ 2, ánh mắt của hắn liền liếc nhìn trái tim của Adam bị hắn đặt ở một bên. Lúc này, trong bể dinh dưỡng cỡ nhỏ, trái tim của Adam đã không còn những ống nhỏ màu đen đâm vào, hoàn toàn khôi phục tự do và sức sống, đang không ngừng đập. Đột nhiên, cái đuôi phía sau Tô Lăng bỗng nhiên khẽ động. Choang, một tiếng thủy tinh vỡ đột nhiên vang lên. Một tiếng kêu từ trong miệng nữ trợ lý trong hai trợ lý kia phát ra. Mà nam trợ lý bên cạnh cũng trợn to mắt, nhìn chằm chằm về phía trước. Chỉ thấy ở phía trước bọn họ, bên cạnh Tô Lăng sau khi biến thân, bể dinh dưỡng cỡ nhỏ chứa trái tim của Adam đã bị Tô Lăng dùng đuôi đâm xuyên qua mặt ngoài pha lê, sau đó chóp đuôi trực tiếp đâm xuyên viên trái tim của Adam kia. Nhiệm vụ mà hai người nhận được chính là giám sát nhất cử nhất động của Tô Lăng, phòng ngừa Tô Lăng làm gì đó quá đáng với trái tim của Adam. Nhưng ngay vừa rồi, trong khoảnh khắc bọn họ cảm thấy sợ hãi vì ngoại hình của Tô Lăng lại dùng đuôi đâm xuyên trái tim của Adam. Điều này lập tức khiến đầu óc hai người trống rỗng, có chút không biết làm sao. Bất quá một giây sau, hai người bỗng nhiên cùng nhau sững sờ. Phía trước hai người, trái tim của Adam bị Tô Lăng dùng đuôi đâm xuyên, không biết vì nguyên nhân gì, lại vẫn đang đập. Hơn nữa, không biết có phải là ảo giác hay không, dường như so với bình thường đập càng thêm có sức sống. Đây là có chuyện gì? Trong lòng hai người nổi lên sự hoang mang giống nhau, mà không đề cập đến sự hoang mang của hai người. Tô Lăng, người dùng đuôi đâm xuyên trái tim của Adam, chỉ cảm thấy từ bộ phận đuôi không ngừng truyền đến một nguồn lực lượng liên tục không ngừng. Nguồn lực lượng này theo đuôi hắn, lan khắp toàn thân hắn, không ngừng cọ rửa cơ thể hắn, từng thông tin ở đáy mắt hắn không ngừng hiện lên. Cơ thể ký chủ kết nối với trái tim của Adam, máu có thể không ngừng truyền vào bên trong, lực lượng cộng 0.01, nhanh nhẹn cộng 0.01, thể lực cộng 0.01. Cơ thể ký chủ sinh ra phản ứng bài xích, tế bào thân thể không ngừng suy yếu. Cơ thể ký chủ kết nối với trái tim của Adam, máu có thể không ngừng truyền vào bên trong, lực lượng cộng 0.01, nhanh nhẹn cộng 0.01, thể lực cộng 0.01. Cơ thể ký chủ sinh ra phản ứng bài xích, tế bào thân thể không ngừng suy yếu. Cơ thể ký chủ kết nối với trái tim của Adam, máu có thể không ngừng truyền vào bên trong, lực lượng cộng 0.01, nhanh nhẹn cộng 0.01, thể lực cộng 0.01. Cơ thể ký chủ sinh ra phản ứng bài xích, tế bào thân thể không ngừng suy yếu. Chỉ số thuộc tính thân thể, chỉ cần kết nối với trái tim của Adam, dưới sự cọ rửa của máu, liền không ngừng tăng cường chỉ số thuộc tính. Nhưng tương tự, bởi vì trái tim của Adam không phải là bộ phận cơ thể ban đầu của Tô Lăng, khiến cơ thể hắn lập tức sinh ra phản ứng bài xích. Mà đối với điều này, Tô Lăng ngược lại đã có dự đoán. Sau khi đến tầng căn cứ phong ấn, nghiên cứu trái tim của Adam của gia tộc Kuro, để tất cả nhân viên nghiên cứu khoa học ở tầng căn cứ đó biết hắn, sinh ra liên quan với hắn, và bị hắn nhìn trộm thông tin kinh nghiệm sống, Tô Lăng đã biết được tất cả số liệu nghiên cứu, phương pháp sử dụng và di chứng của trái tim của Adam. Trái tim của Adam chỉ cần chạm vào nhục thể của sinh vật sống,
liền sẽ tự chủ dính liền với nhục thể của sinh vật sống, cung cấp năng lượng cho sinh vật sống, cho đến khi bị gỡ xuống, hoặc là sinh vật sống bị dính liền bị phản ứng bài xích giết chết. Bất quá, thuộc tính thân thể của Tô Lăng vốn đã đủ cường đại, ba loại thuộc tính thân thể trung bình khoảng 30. Sau khi tiến vào trạng thái gen biến càng cao tới hơn 50, phản ứng bài xích của trái tim của Adam trong lúc nhất thời ngược lại không có ảnh hưởng gì đến hắn. Sau khi cảm nhận một phen biến hóa của cơ thể sau khi trái tim của Adam dính liền với cơ thể, Tô Lăng liền đi đến nơi đặt bể dinh dưỡng trong phòng thí nghiệm, khống chế cái đuôi, đem trái tim của Adam ở chóp đuôi đặt vào trong bể dinh dưỡng. Sau đó, hắn dùng ánh mắt hình con ngươi dọc nhìn về phía hai trợ lý cách đó không xa, ra lệnh: "Hai người các ngươi, một người đi mở van xả dịch dinh dưỡng, một người đi kéo hai dây điện hai bên kia cho ta." "Vâng, vâng." Đột nhiên mở miệng, khiến cho hai người đang tập trung sự chú ý vào trái tim của Adam đều giật mình. Nhưng rất nhanh, hai người vội vàng trả lời, sau đó chấp hành mệnh lệnh của Tô Lăng. Rất nhanh, van xả dịch dinh dưỡng được mở ra, dịch dinh dưỡng màu xanh lá trong nháy mắt tràn ra, từ từ đổ đầy bể dinh dưỡng trong phòng thí nghiệm. Mà trái tim của Adam bị Tô Lăng khống chế cái đuôi đặt vào trong bể dinh dưỡng, sau khi bị dịch dinh dưỡng ngâm, sức sống khi đập không khỏi càng thêm sinh động. Viên trái tim này của Adam mặc dù bởi vì bản thân trị số thuộc tính cao, ẩn chứa không ít máu, nhưng cuối cùng năng lượng là bảo toàn, máu mà viên trái tim này của Adam có thể cung cấp không phải là vô hạn. Sau khi tiêu hao, viên trái tim này của Adam tự nhiên cũng cần bổ sung năng lượng. Tô Lăng muốn lợi dụng viên trái tim này để tăng trị số thuộc tính, tự nhiên phải đảm bảo trái tim của Adam có đủ nguồn năng lượng bổ sung mới được. Mà dịch dinh dưỡng chính là nguồn dự trữ năng lượng để bổ sung năng lượng cho trái tim của Adam. Khi dịch dinh dưỡng ngâm xong trái tim của Adam trên đuôi của Tô Lăng, hai đầu dây điện mà Tô Lăng đã dùng để điện giật bản thân trước đó trong phòng thí nghiệm cũng đến tay Tô Lăng. Sau đó, liền thấy Tô Lăng cầm hai đầu dây điện trong tay, ánh mắt lần nữa nhìn về phía hai trợ lý nam nữ kia. Một lát sau, ong, một tiếng ong vang đột nhiên vang lên. Lực lượng tinh thần lấy Tô Lăng làm trung tâm khuếch tán ra. Hai trợ lý không có chút sức chống cự nào, ánh mắt trở nên tan rã. Đi bật nguồn điện lên. Sau khi ra lệnh cho hai người một lần nữa, Tô Lăng từ từ điều chỉnh hô hấp. Một lát sau, hai người bị thôi miên rốt cục chậm chạp đi đến nguồn điện của dây điện. Cạch, theo một âm thanh vang lên, công tắc nguồn điện bị kéo ra. Lốp bốp, lốp bốp. Hai búi đầu dây điện mà Tô Lăng cầm trong tay, lập tức bắn ra từng đạo dòng điện cường đại. Nhìn dòng điện cường đại bắn ra trên tay, Tô Lăng không do dự, hai tay đặt búi đầu dây điện lên người mình. Trong nháy mắt, dòng điện lan khắp toàn thân. Thật tàn nhẫn. Sinkusak, người giám sát bí mật Tô Lăng bằng dị năng mộng cảnh khống chế, nhìn thấy trong hiện thực, Tô Lăng không chút do dự bắt đầu điện giật bản thân, giống như trong mộng cảnh, không khỏi nói một câu cảm thán. Thời gian trôi nhanh. Trong nháy mắt, 3 ngày đã trôi qua. Trong 3 ngày này, Tô Lăng trong phòng thí nghiệm dưới lòng đất, không hề dừng lại việc tự điện giật bản thân. Có trái tim của Adam cung cấp năng lượng, mà trái tim của Adam lại có dịch dinh dưỡng liên tục cung cấp năng lượng, hắn căn bản không cần ăn. Mà thuộc tính trí lực tinh thần cao tới 35, cũng khiến cho tinh thần của hắn trong 3 ngày này không biết mệt mỏi. Về phần thống khổ chỉ là điện giật, hắn đã sớm quen thuộc. Thế là, thành quả cũng rất rõ rệt. Những thuộc tính thân thể không bị kích phát hoạt tính của hắn, mỗi thời mỗi khắc đều đang được kích phát hoạt tính. Mà ở đáy mắt hắn, ba loại chỉ số thuộc tính thân thể cũng giống như kim phút và kim giây của đồng hồ, gần như mỗi thời mỗi khắc đều đang nhảy lên, gia tăng. Trong 3 ngày ngắn ngủi, hắn đã kích hoạt hơn 30% tế bào thân thể hoạt tính trên cơ sở ban đầu. Điều này khiến cho ba loại chỉ số thuộc tính thân thể của hắn cũng từ trung bình hơn 50, từ từ tăng lên đến hơn 80, gần 90. Tuy nhiên, hắn vẫn không có chút ý định dừng lại nào. Mà ngay tại lúc Tô Lăng ở New York xa xôi, lợi dụng trái tim của Adam để điện giật bản thân, tăng thuộc tính thân thể. Galia, thành phố Rakusuji. Oanh, oanh, oanh. Từng tiếng nổ lớn đột nhiên vang lên từ các nhà máy điện của thành phố Rakusuji. Theo tiếng nổ này, từng khu vực của toàn bộ thành phố Rakusuji bắt đầu mất điện trên diện rộng. Mọi người ở thành phố Rakusuji bị cảnh tượng bất thình lình này làm cho kinh ngạc. Mọi người trên đường phố nhao nhao trợn mắt há hốc mồm nhìn về phía điểm nổ gần mình nhất. Rất nhiều người lái xe cũng vì vụ nổ bất thình lình, mất tập trung trong thời gian ngắn, dẫn đến từng vụ tai nạn xe cộ. Bất quá, so với tai nạn xe cộ, mọi người càng quan tâm đến vụ nổ đột ngột ở Rakusuji hơn. Rất nhiều chủ xe của những chiếc xe va chạm, nhao nhao xuống xe, nhưng không đi tìm đối phương lý luận, mà ánh mắt cùng nhau nhìn về phía địa điểm phát sinh vụ nổ. Ngay tại lúc mọi người ở Rakusuji bị vụ nổ thu hút toàn bộ sự chú ý, đột nhiên, rắc rắc, cùng với tiếng đá vụn vang lên. Một xúc tu thịt khổng lồ đột nhiên trồi lên từ mặt đất trong thành phố Rakusuji. Ngay sau đó, từng cái xúc tu khác cũng trồi lên theo. Trong khoảnh khắc, cống thoát nước của Rakusuji phảng phất như một con bạch tuộc khổng lồ, đưa ra từng xúc tu thịt to lớn, không ngừng cuốn về phía mọi người trên đường phố. Một khi mọi người bị những xúc tu thịt này chạm vào, cơ thể sẽ nhanh chóng dung nhập vào trong xúc tu, làm cho xúc tu lớn mạnh. Cảnh tượng này lập tức dọa sợ mọi người trên đường phố. Tất cả những người còn ở trên đường phố lúc này bỏ chạy tán loạn. Trong lúc nhất thời,
toàn bộ thành phố Rakusuji hỗn loạn. Gia tộc Kuro nhận được tin tức trước tiên, lập tức khởi động phương án chuẩn bị, lượng lớn đội ngũ vũ trang, tiến hóa giả và các loại vũ khí khoa học kỹ thuật của gia tộc đã sẵn sàng. Đồng thời, bọn họ cũng gửi tin tức cho 3 đại gia tộc khác. Ngoài ra, Shinkusak, thủ hộ giả của gia tộc Kuro, cũng thông báo cho Tô Lăng trước tiên. Adam tập kích thành phố Rakusuji, mau trở về. Ký chủ bị Shinkusak kéo vào trong mộng cảnh. Cùng với thông tin văn bản này phản hồi trong đầu, bên tai Tô Lăng cũng đồng thời vang lên giọng nói của Shinkusak. Adam tập kích thành phố Rakusuji, mau trở về. Ai? Trong phòng thí nghiệm, Tô Lăng đang duy trì trạng thái gen biến giai đoạn thứ 2, dùng dòng điện kích thích tế bào thân thể, kích phát hoạt tính, đột nhiên ngẩng đầu, một đôi con ngươi dọc nhìn quanh. Đồng thời, hắn buông dây điện đang đặt trên người xuống trước tiên. Trong tầm nhìn của hắn không biết gia tộc Kuro có sự tồn tại của Shinkusak, thủ hộ giả. Cho nên, trước mắt hắn, đối với giọng nói đột nhiên vang lên bên tai, tự nhiên cần phải thể hiện ra vẻ cảnh giác và nghi hoặc. Ta là trưởng lão của gia tộc Kuro, Shinkusak. Giọng nói của Shinkusak bình thản truyền đến, không cần đáp lại, ta không ở trong phòng thí nghiệm của ngươi, ngươi cũng không cần quan tâm ta dùng biện pháp gì để giao tiếp với ngươi. Tóm lại, hiện tại Adam đang tập kích thành phố Rakusuji, đã đến lúc thực hiện lời hứa của ngươi. Trong tình huống không biết nội tình của Shinkusak, đối phương có thể truyền lời từ xa như vậy, có thể nói là thần bí khó lường, đầy khí phách. Sau khi nghe những lời này, Tô Lăng tỏ ra vô cùng thận trọng. Hắn cười nhạt, đúng với tính cách nhân vật mà hắn đang thể hiện, không ngờ Adam lại đến nhanh như vậy. Vừa hay thực lực ta tăng mạnh, ta sẽ đi xem thử kẻ tiến hóa đầu tiên này rốt cuộc lợi hại đến mức nào. Nói xong, hắn quay sang 2 người đàn ông và phụ nữ đang theo dõi mình ở phía xa, các ngươi báo cho cơ trưởng, chuẩn bị trở về Rakusuji. Bọn họ đến đây bằng máy bay riêng, nên khi về đương nhiên cũng dùng máy bay riêng. Đây cũng là cách trở về nhanh nhất. Thấy Tô Lăng không có ý định giở trò, Shinkusak lặng lẽ giải trừ mộng cảnh. 2 người trợ lý kia, một nam một nữ, do gia tộc Kuro phái tới, cũng bị Shinkusak kéo vào mộng cảnh, liên kết với mộng cảnh của Tô Lăng. Vì vậy, 2 người đều nghe thấy rõ những gì Tô Lăng nói. Vâng, nữ trợ lý lên tiếng, sau đó lấy điện thoại di động ra, liên lạc với phía máy bay, yêu cầu phi hành đoàn chuẩn bị cất cánh. Tôi đi lấy xe, nam trợ lý nói, rồi định rời phòng thí nghiệm trước, lên sân golf phía trên phòng thí nghiệm để khởi động xe. Nhưng Tô Lăng lại thản nhiên nói, không cần. Dứt lời, hắn duy trì hình thái gen biến, sải bước về phía lối ra của phòng thí nghiệm. Vù, một tiếng gió rít gào theo sau. Đến lối ra phòng thí nghiệm, đôi cánh lởm chởm phía sau Tô Lăng đột nhiên mở ra. Chốc lát sau, hắn vỗ cánh, vút một cái, thân hình bay lên, với tốc độ cực nhanh, bay qua hành lang cầu thang từ phòng thí nghiệm lên mặt đất, từ lối vào dưới đất vèo một cái bay ra, sau đó từ sân golf bay vút lên không trung. Cảm giác này, khi bay đến độ cao nhất định, xung quanh toàn là mây trắng, cùng phong mãnh liệt không ngừng quét tới, Tô Lăng dừng lại, đôi cánh phía sau phập phồng, giữ cho hắn lơ lửng giữa không trung. Hắn cảm nhận một phen thân thể sau khi thuộc tính tăng lên, sau đó nhìn lướt qua giao diện thuộc tính của mình. Thuộc tính: lực lượng 87.58, nhanh nhẹn 87.05, thể lực 85.42, trí lực 35.08, tinh thần 35.08. Tế bào thân thể hắn trước mắt đã kích hoạt thêm 33,15% so với ban đầu. Điều này khiến 3 loại thuộc tính thân thể của hắn tăng trưởng 33.15 điểm. Lại thêm hình thái gen biến, bình quân hơn 50 điểm thuộc tính, 3 loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng đã lên tới hơn 80 điểm. Mặc dù cách phá trăm còn mười mấy điểm, nhưng đã không cản trở Tô Lăng lợi dụng tiến hóa ngọc âm để đề thăng trí lực, tinh thần thuộc tính phá trăm. Hắn là người chơi, thuộc tính thân thể tăng lên, dục vọng sinh ra sẽ không ảnh hưởng đến lý trí của hắn. Chỉ có trí lực, tinh thần thuộc tính tăng lên mới có thể khiến thần tính và nhân tính của hắn phân liệt. Cho nên, hắn mới muốn lợi dụng Adam trái tim để đề thăng thuộc tính thân thể, tránh cho điểm này. Hiện tại, thuộc tính thân thể tăng lên đã không sai biệt lắm, là thời điểm tăng lên trí lực, tinh thần thuộc tính, đột phá giai đoạn thứ 3. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng không do dự nữa, cánh thịt phía sau chấn động, thân hình vèo bay về phía nội thành New. Ước chừng hơn 10 phút sau, hắn đã tới địa điểm đặt máy bay. Vốn lái xe cần 1-2 giờ, nhưng bay trên cao, tốc độ của hắn nhanh hơn ô tô rất nhiều, lại thêm lộ trình thẳng tắp, tự nhiên rút ngắn được rất nhiều thời gian. Tuy nhiên, hình thái gen biến của hắn thực sự quá mức dữ tợn kinh khủng. Khi hắn từ từ trên cao hạ xuống mặt đất, lập tức gây ra một trận hỗn loạn. Chậc, đó là cái gì? Quái vật, chạy mau! Nhân viên phi hành đoàn trên mặt đất nhao nhao hoảng sợ. Phụ nữ lập tức thét lên, còn đàn ông thì hoảng hốt bỏ chạy và rút súng chuẩn bị bắn. Thấy thế, Tô Lăng suy nghĩ trong nháy mắt khẽ động. Ong, theo một tiếng vù vù, lực lượng tinh thần bắn ra. Trong khoảnh khắc, mọi người trên mặt đất từng cái bị thôi miên, ánh mắt trở nên tan rã. Ngay sau đó, Tô Lăng liền khống chế những nhân viên phi hành đoàn này tiến vào máy bay, sau đó hắn cũng đi vào. Rất nhanh, máy bay cất cánh dưới sự điều khiển của phi hành đoàn. Tuy nhiên, 10-20 phút sau, gia tộc Kuro bỗng nhiên phát hiện không đúng. Máy bay không bay về hướng Rakusuji.
Phía gia tộc Kuro lập tức bắt đầu liên hệ cơ trưởng. Đáng tiếc, cơ trưởng đã bị Tô Lăng thôi miên, căn bản không thèm để ý. Không liên lạc được với cơ trưởng, bất đắc dĩ, phía gia tộc Kuro đem tin tức này báo cáo lên cấp lãnh đạo gia tộc. Mà các cấp lãnh đạo đang bận rộn ứng phó với cuộc tấn công của Adam vào Rakusuji, nhận được tin tức thì thời gian đã trôi qua không ít. Sau đó, lại chậm trễ một lát mới đem tin tức này truyền đạt cho Shinkusak. Khi Shinkusak nhận được tin tức, máy bay đã bay hơn nửa giờ, sớm đã bay vào đại dương. Trên máy bay, ký chủ bị Shinkusak kéo vào mộng cảnh, bởi vì khoảng cách quá xa, mộng cảnh ở vào trạng thái không ổn định. Trong đầu Tô Lăng lại hiện lên thông báo bị kéo vào mộng cảnh. Sau đó, bên tai Tô Lăng lại vang lên tiếng nói đứt quãng của Shinkusak. Ngươi đây là, muốn đi, chỗ nào? Bởi vì duy trì hình thái ghen biến, sau lưng có đuôi, không tiện ngồi, thế là Tô Lăng hai tay ôm trước ngực, đứng thẳng trong khoang máy bay. Nghe Shinkusak nói đứt quãng, hắn chậm rãi mở hai mắt, đôi mắt dọc tràn đầy vẻ thờ ơ, ta đi đâu, liên quan gì đến ngươi? Chuyện đến nước này, hắn đã lười giả bộ. Adam tấn công Rakusuji, nhìn có vẻ vừa chạy tới liền có thể nhìn thấy Adam, để hai bên tạo mối liên hệ. Nhưng biết Adam có dị năng biết trước, Tô Lăng hiểu rõ chỉ cần hắn thật sự đến Rakusuji, Adam tuyệt đối sẽ rút lui ngay lập tức. Đến lúc đó không những công dã tràng, còn mất đi cơ hội rời đi một cách hợp lý khi gia tộc Kuro đang bận rộn rối loạn. Cho nên, Tô Lăng không hề nghĩ ngợi, trực tiếp thôi miên cơ trưởng, bay về phía cổ quốc phương Đông. Hắn muốn thừa cơ tăng lên trí lực, tinh thần thuộc tính, đột phá giai đoạn thứ 3. Ngươi, đây là đang xé bỏ hiệp nghị với Kuro gia tộc. Nghe Tô Lăng trả lời, âm thanh của Shinkusak lại đứt quãng truyền đến. Bởi vì khoảng cách quá xa, hắn khống chế mộng cảnh trở nên không ổn định, đây coi như là một nhược điểm của dị năng của hắn. Tô Lăng lấy năng lực bản thân toàn chi nhìn trộm thông tin về cuộc đời của Shinkusak, đã sớm phát hiện nhược điểm này. Mặc dù dưới góc nhìn của hắn, không biết dị năng mộng cảnh khống chế của đối phương, chứ đừng nói đến nhược điểm này. Nhưng kỳ thật có thể dùng logic đơn giản để suy luận ra, năng lực của đối phương không có nguy hiểm. Đó chính là trước mắt Eric vẫn như cũ không thể thống trị toàn cầu, thậm chí gia tộc Kuro còn chưa thống trị được 3 gia tộc khác bên Eric, từ điểm này có thể suy luận ra, coi như dưới góc nhìn của hắn, năng lực của vị trưởng lão gia tộc Kuro này nhìn như thần bí, nhưng khẳng định cũng có giới hạn rất lớn, đồng thời tính nguy hiểm không cao. Nếu không, thế giới này khẳng định không phải như hiện tại. Mà bây giờ, Tô Lăng ngồi trên máy bay, bay trên không trung 10.000 mét, ngoài dùng tên lửa truy tung và máy bay chiến đấu bắn hạ, căn bản không có biện pháp hữu hiệu nào khác đối phó hắn hiện tại. Coi như lui một bước, trong số những người dị năng tiến hóa, có người có năng lực phi hành, nhưng hình thái ghen biến của Tô Lăng cũng có năng lực phi hành, lại thêm thực lực nhục thân hiện tại kinh khủng đến đỉnh điểm. Cho nên, coi như không biết dị năng của Shinkusak, Tô Lăng đứng trên góc độ của mình cũng không có lý do gì phải e ngại đối phương. Tổng hợp những yếu tố này, hành vi hiện tại của Tô Lăng là hoàn toàn hợp lý. Nghe tiếng nói đứt quãng của Shinkusak, Tô Lăng lạnh nhạt trả lời, vậy ngươi đi kiện ta đi. Shinkusak không nói gì thêm. Một lát sau, vượt qua khoảng cách hữu hiệu, mộng cảnh trước mắt tan biến. Trong đầu Tô Lăng hiện lên thông báo mộng cảnh tan biến vì vượt quá khoảng cách hữu hiệu. Không giống như trước đó Tô Lăng bị im hơi lặng tiếng kéo vào mộng cảnh và giải trừ mộng cảnh. Bởi vì khoảng cách vượt quá phạm vi hữu hiệu mà mộng cảnh tan biến, Tô Lăng có thể cảm nhận rõ ràng là mình đã thoát ly khỏi mộng cảnh. Dưới góc nhìn của hắn, khoảnh khắc mộng cảnh tan biến, tất cả mọi thứ trước mắt đều vặn vẹo. Tuy nhiên, sự vặn vẹo này chỉ kéo dài một lát, xung quanh liền khôi phục lại thành khoang máy bay. Thấy cảnh này, hắn tự nhiên biết là mộng cảnh đã tan biến, tuy nhiên, dưới góc nhìn của hắn không biết dị năng của Shinkusak và chuyện gì đã xảy ra. Bởi vậy, hắn nhíu mày, lộ ra vẻ trầm tư. Galia, ngoại ô Rakusuji. Trong trang viên gia tộc Kuro, trong phòng họp. Tin tức báo cáo đến quá muộn, hắn đã bay ra khỏi phạm vi ta có thể khống chế nhập mộng. Trong phòng họp trống rỗng, các cấp lãnh đạo gia tộc Kuro, sau khi nhận được tin tức Rakusuji bị Adam tấn công, liền nhao nhao rời khỏi trang viên. Hoặc là đi triệu tập vũ khí công nghệ cao của gia tộc Kuro tại Galia, hoặc là đơn thuần tìm nơi tránh né nguy hại có thể xảy ra do cuộc tấn công này, cũng hoặc là đi đến Rakusuji chỉ huy tác chiến, vân vân. Trong phòng họp, chỉ còn lại Kellin, tộc trưởng gia tộc Kuro, vẫn trấn thủ ở đây, đây cũng là một trong số ít tai hại của việc làm tộc trưởng. Vào thời khắc nguy nan, vì vinh quang gia tộc, tộc trưởng nhất định phải ở lại đại bản doanh. Lúc này, Shinkusak đã chạy tới Rakusuji, đang thông qua video báo cáo tình hình của Tô Lăng cho Kellin. Nghe Shinkusak báo cáo, Kellin lập tức im lặng. Bọn hắn muốn cầm Adam trái tim để Tô Lăng mang ra, làm mồi nhử, hấp dẫn Adam tấn công. Nhưng ai biết Adam lại tấn công bọn hắn, hơn nữa, khi triệu hồi vị tiến sĩ Vương Hiếu Chiến kia, đối phương lại giở trò xảo quyệt. Điều này không khỏi khiến Kellin hoài nghi, vị tiến sĩ Vương kia có phải là người của Adam hay không. Adam có dị năng biết trước, có thể biết trước mức độ nguy hiểm của hành vi, căn bản không có lý do gì bỏ qua việc dễ dàng bắt được Tô Lăng, chuyển sang tấn công bọn hắn. Điều này căn bản không hợp lẽ thường, trừ phi trong dị năng biết trước của Adam,
tấn công vị tiến sĩ Vương đơn độc mang theo Adam trái tim rời đi, nguy hiểm hơn so với tấn công bọn hắn. Nghĩ đến đây, Kelly không khỏi giật mình. Sao có thể như vậy được? Nhưng ngoài lời giải thích này, dường như không còn khả năng nào khác. Cuối cùng, vẫn trăm mối không có cách giải, Kelly lắc đầu, phân phó với Shinkusak qua màn hình, chuyện này tạm thời cứ như vậy đi, xử lý xong chuyện Adam tấn công rồi nói. Xin trưởng lão, ngươi đi trước Rakusuji ngăn cản bước chân của Adam, hắn hẳn là muốn thông qua thôn phệ người ở Rakusuji để lớn mạnh ký sinh hình thể, sau đó đến cướp đoạt bộ phận cơ thể của hắn. Ta đã thông báo cho 3 gia tộc khác, bọn họ đã đang chuẩn bị tiếp viện, máy bay chiến đấu do gia tộc triệu tập cũng đang trên đường tới, các ngươi trước ngăn chặn Adam thôn phệ lớn mạnh. Đầu bên kia video, Shinkusak khẽ gật đầu, không nói gì thêm. Rakusuji, cứu mạng, ai tới cứu tôi với. Mẹ ơi, hu, mẹ ơi mẹ ở đâu? Rầm, khoa trương quá. Oanh. Tiếng thét chói tai, tiếng cầu cứu, tiếng khóc, tiếng phá hoại, tiếng sụp đổ, tiếng nổ, các loại âm thanh không ngừng đan xen, tạo thành cảnh hỗn loạn ở Rakusuji. Trong khu vực mất điện của Rakusuji, từng xúc tu khổng lồ không ngừng quét ngang, quật, phá hủy kiến trúc của Rakusuji, sau đó từ những kiến trúc này thôn phệ những người trốn trong đó, lớn mạnh hình thể của mình. Sau một thời gian hỗn loạn, mọi người trên đường phố phát hiện xúc tu khổng lồ thích đem người tan vào trong cơ thể thôn phệ, thế là mọi người nhao nhao chạy vào các tòa nhà xung quanh ẩn nấp. Mà khi không có người để thôn phệ, xúc tu khổng lồ liền bắt đầu phá hủy kiến trúc nội thành. Lúc này, nội thành Rakusuji đã có không ít tòa nhà cao tầng bị phá hủy, các loại đá vụn sụp đổ, bừa bộn một mảnh. Có cảnh sát từ xa nổ súng vào những xúc tu khổng lồ này, nhưng như muối bỏ biển, căn bản không gây ra bất kỳ tổn thương nào. Thậm chí có phóng viên gan dạ, đáp máy bay trực thăng bay lượn trên không một xúc tu khổng lồ, quay phim báo cáo tình hình Rakusuji, kết quả bị một xúc tu duỗi ra quấn lấy, trực tiếp oanh một tiếng nổ tung rơi xuống. Cảnh tượng bị quái vật không rõ tấn công, vốn chỉ xuất hiện trên phim ảnh, lại xuất hiện ở Rakusuji. Đây là điều mà tất cả mọi người không ngờ tới. May mắn thay, việc những xúc tu này thôn phệ người dân Rakusuji và phá hủy kiến trúc không kéo dài lâu. Mấy máy bay chiến đấu gào thét bay tới chân trời, bắt đầu dùng pháo và bom oanh tạc những xúc tu này. Đùng đùng. Oanh. Hỏa lực của máy bay chiến đấu không phải vũ khí thông thường có thể so sánh, sau một loạt bắn phá oanh tạc, những xúc tu khổng lồ lập tức bị bắn phá đến máu tươi chảy ra, oanh tạc đến chi gãy văng khắp nơi. Hơn nữa, máy bay chiến đấu tốc độ rất nhanh, độ cao bay cũng rất cao, xúc tu khổng lồ căn bản không chạm tới được. Chỉ thấy mấy máy bay chiến đấu này không ngừng bay lượn trên không Rakusuji, liên tục bắn phá oanh tạc những xúc tu khổng lồ phía dưới. Trong lúc nhất thời, máu tươi nhuộm đỏ đường phố và các tòa nhà cao ốc của Rakusuji. Cũng trong quá trình này, Shinkusak đáp máy bay trực thăng vũ trang cũng đã tới trên không Rakusuji. Quan sát những xúc tu khổng lồ nhe nanh múa vuốt phía dưới, Shinkusak đứng trong máy bay trực thăng vũ trang, tự nói một câu, vào mộng đi. Nói xong, hắn nhắm hai mắt lại. Nhưng rất nhanh, hai mắt hắn đột nhiên mở ra. Sau đó, hắn khó tin nhìn những xúc tu khổng lồ vẫn nhe nanh múa vuốt sau khi bị máy bay chiến đấu bắn phá oanh tạc, lẩm bẩm, sao những xúc tu này có thể không có ý thức. Bỗng nhiên, sắc mặt hắn thay đổi. Hỏng bét, trúng kế. Căn cứ nghiên cứu của gia tộc Kuro. Một thân hình chậm rãi đi ra từ một khu rừng gần đó, là một gã đàn ông vạm vỡ. Lúc này, trên mặt gã đàn ông xuất hiện một nụ cười mỉm, nhìn về phía căn cứ trước mặt, hắn lẩm bẩm, đám xúc tu kia hẳn là rất nhanh sẽ bị thủ hộ giả có thể khống chế mộng cảnh của gia tộc Kuro phát hiện, phải nhanh lên mới được. Nói xong, theo một tiếng ong, Adam, chỉ có đại não ký sinh trong cơ thể gã đàn ông, trong nháy mắt bắn ra từng đạo lực lượng tinh thần, phóng xạ bốn phía. Đồng thời, gã đàn ông mà hắn ký sinh cũng sải bước về phía căn cứ nghiên cứu trước mặt. Thông suốt trên đường đi. Cổ quốc phương Đông, không trung vạn mét. Chiếc máy bay này đến từ Eric, sau khi kiểm tra, ngươi không có quyền bay trong không phận nước ta, mời lập tức rời khỏi không phận nước ta, nếu không mọi hậu quả tự chịu. Trong buồng lái máy bay, phía cổ quốc phương Đông liên tục phát cảnh cáo. Bởi vì là máy bay riêng, không phải chuyến bay dân dụng, cho nên chiếc máy bay này không được cấp quyền bay của cổ quốc phương Đông. Cho nên, khi bay qua đại dương, tiến vào không phận cổ quốc phương Đông, liền lập tức bị trinh sát và phát cảnh cáo. Tuy nhiên, đối với những cảnh cáo như vậy, Tô Lăng tự nhiên không thèm để ý, tiếp tục khống chế máy bay, bay vào lãnh thổ cổ quốc phương Đông. Đương nhiên, hắn cũng không có ý định đối đầu với cổ quốc phương Đông. Bởi vậy, khi bay vào lãnh thổ cổ quốc phương Đông, Tô Lăng liền kéo cửa khoang, tự mình bay ra ngoài, trước khi cổ quốc phương Đông kịp phản ứng. Sau khi hắn bay đi, chiếc máy bay này không lâu sau cũng mất kiểm soát, rơi từ trên cao xuống, cuối cùng rơi vào vỡ nát trong một khe núi nào đó của cổ quốc phương Đông. Mà Tô Lăng thì vỗ cánh, bay trong tầng mây, đi tới đỉnh núi của thần niệm môn, trong đại điện của thần niệm môn. Từ Thanh Sơn, người có trí lực, tinh thần thuộc tính phá trăm, lột xác ra niệm lực, đã nhận ra sự thay đổi trên không trung, trước khi Tô Lăng kịp đáp xuống đỉnh núi thần niệm môn. Chỉ thấy niệm lực của hắn khẽ động, trong nháy mắt phi thân lên, bay lên không trung trên đỉnh núi thần niệm môn.
To gan, ai dám xâm phạm thần niệm môn ta? Trong khi bay, một đạo tinh thần ý niệm của Từ Thanh Sơn theo đó truyền ra. Một lát sau, cũng là một đạo tinh thần ý niệm từ trên không truyền xuống. Từ môn chủ, mượn tạo hóa âm ngọc dùng một lát. Nhận được đạo ý niệm này, Từ Thanh Sơn nhất thời sững sờ. Những ngày gần đây, người xưng hô với hắn như vậy chỉ có một. Ý nghĩ này vừa hiện lên, một giây sau, một bóng hình cấp tốc từ trên trời giáng xuống. Cho dù bóng hình này tốc độ cực nhanh, nhưng Từ Thanh Sơn, người có trí lực, tinh thần phá trăm, có thị lực động thái mạnh mẽ, vẫn thấy rõ hình dáng của bóng hình này. Toàn thân vảy xanh, cao hơn 3 mét, có thân hình người, nhưng hình dáng hoàn toàn không giống loài người. Đặc biệt là đôi cánh thịt lởm chởm và cái đuôi đầy gai nhọn phía sau, vừa nhìn, Từ Thanh Sơn lập tức nổi da gà. Ngươi là Vương Tiểu Hữu? Bởi vì nhận được truyền niệm của Tô Lăng, lại thêm trước đó Tô Lăng đã dạy hắn khai phát trạng thái ghen biến, cho nên Từ Thanh Sơn đã biết thân phận của bóng hình này. Nhưng, nhìn Tô Lăng như vậy, hắn vẫn có chút kinh ngạc và khó tin, đến mức cần phải hỏi thăm xác nhận. Vù, một cơn gió mạnh thổi qua. Bóng dáng rơi gấp của Tô Lăng cuối cùng đã đến cùng độ cao với Từ Thanh Sơn. Chỉ thấy thân hình hắn đột ngột dừng lại, hai cánh phía sau không ngừng vỗ, giữ cho thân hình hắn lơ lửng, dừng lại cách Từ Thanh Sơn không xa. Sau đó, hắn cười nói, mới không gặp một thời gian, Từ môn chủ chẳng lẽ không nhận ra ta? Nói xong, hắn hoạt động cổ, hai tay giơ lên trước mặt, vừa quan sát tỉ mỉ, vừa lẩm bẩm, tăng lên quá nhanh, còn chưa thích ứng hoàn toàn với cơ thể hiện tại. Theo tiếng nói, tay phải hắn tùy ý quét ra, đừng. Một tiếng xé gió bén nhọn chói tai đột nhiên vang lên. Cùng lúc đó, năm đạo khí lưu trắng hình lưỡi liềm cùng bạo ầm ầm bắn ra, quét sạch xung quanh. Nhưng năm đạo khí lưu trắng hình lưỡi liềm này, rất nhanh liền bị một bức tường vô hình ngăn cản, hai bên giằng co một lát, rồi cùng nhau tan biến giữa không trung. Thấy cảnh này, đồng tử của Từ Thanh Sơn không khỏi co rút lại. Khi Tô Lăng đáp xuống trước mặt hắn, giữ trạng thái lơ lửng, hắn đã cảm nhận được nguy hiểm dự cảm mãnh liệt cùng bạo hơn trước từ Tô Lăng. Nhưng mà này, vẫn vượt xa dự đoán của hắn. Vừa rồi ngăn cản những khí lưu cùng bạo kia là từ trường phòng ngự của hắn. Cho dù đây chỉ là bố trí vô thức ở rìa, không phải từ trường phòng ngự quanh người có thể tùy thời tăng cường bổ sung, nhưng vẫn không phải súng đạn thông thường, thậm chí là đạn pháo có thể công phá. Thế mà vừa rồi, khí lưu sắc bén do Tô Lăng tùy ý xé rách không khí tạo thành, lại mạnh đến mức công phá được từ trường phòng ngự rìa của hắn. Nếu đối phương thật sự ra tay, chẳng phải từ trường phòng ngự quanh người hắn cũng không nhất định có thể ngăn cản được sao? Thoáng chốc, Từ Thanh Sơn như lâm đại địch nhìn Tô Lăng, trầm giọng chất vấn, ngươi có ý gì? Không có ý gì, còn chưa thích ứng với cơ thể hiện tại, không khống chế được. Nghe Từ Thanh Sơn nói, Tô Lăng cười nhạt, thản nhiên trả lời. Từ Thanh Sơn nghe xong lại căn bản không tin. Điều này rõ ràng là đang thị uy với hắn. Bất quá, mới qua bao lâu thời gian? Lần trước đối phương từ chỗ hắn trở về, dù tự mình dùng lực lượng thân thể ném đá cũng không phá được từ trường phòng ngự của hắn. Bây giờ lại chỉ tùy ý xé ra cùng phong đã phá vỡ từ trường phòng ngự rìa của hắn, tốc độ tăng lên thực lực này quá khoa trương. Trong lúc nhất thời, Từ Thanh Sơn vừa có nỗi lòng phức tạp, vừa tràn đầy kiêng kỵ đối với Tô Lăng. Tô Lăng cũng có thể nhìn ra nỗi lòng phức tạp và kiêng kỵ của Từ Thanh Sơn, nhưng không hề để ý, hay nói đúng hơn là đang cố ý thị uy với đối phương. Đương nhiên, sau khi thị uy, tự nhiên cũng cần cho chút ngon ngọt. Chỉ nghe Tô Lăng lại nói, đúng rồi, ta tìm được tung tích của tạo hóa dương ngọc. Nghe vậy, Từ Thanh Sơn lúc này mới khẽ giật mình, không nghĩ sâu về vấn đề thực lực tăng lên khoa trương của Tô Lăng nữa, hỏi, ở đâu? Tô Lăng nghe vậy, chỉ cười nhẹ, không nói gì. Thấy thế, Từ Thanh Sơn tự nhiên cũng hiểu ý của đối phương. Đây là muốn hắn mượn tạo hóa âm ngọc mới chịu nói ra. Sau khi trầm tư một lát, Từ Thanh Sơn liền đưa tay vào ngực, lấy ra tạo hóa âm ngọc được cất giữ trong hộp, ném cho Tô Lăng. Nếu là trước đó, Tô Lăng lại đến mượn tạo hóa âm ngọc, hắn khẳng định sẽ không dễ dàng cho mượn. Dù sao, đối phương đã dạy hắn phương pháp kích phát gen biến, còn muốn mượn thì phải cần biện pháp tăng cường cường độ thân thể khác. Giữa hai người vốn không có giao tình gì, thuần túy là trao đổi lợi ích. Mà hiển nhiên, Tô Lăng cũng nghĩ đến điểm này. Thế là, Tô Lăng phô bày thực lực đã tăng lên của mình. Sau khi thấy thực lực của Tô Lăng, kiêng kỵ cộng thêm khát vọng đối với tạo hóa dương ngọc, Từ Thanh Sơn không do dự đưa ra tạo hóa âm ngọc. Tô Lăng nhận được, cũng không mở ra xem xét, bởi vì năng lực bản thân toàn chi trong đầu hắn đã giúp hắn phân biệt trong hộp có tiến hóa ngọc âm hay không. Chỉ thấy hắn cầm hộp, đôi mắt dọc nhìn Từ Thanh Sơn, trả lời, tạo hóa dương ngọc có khả năng lớn là ở trong tay kẻ tiến hóa đầu tiên của Eric, Adam. Adam, Từ Thanh Sơn lặp lại cái tên này, sau đó nhìn Tô Lăng, nhíu mày hỏi, ngươi có căn cứ gì? Hắn đương nhiên không thể chỉ dựa vào một câu của Tô Lăng mà tin tưởng. Tô Lăng cũng không vì tiến hóa ngọc âm đã đến tay mà bỏ mặc Từ Thanh Sơn, mà bắt đầu kể chi tiết cho Từ Thanh Sơn về Adam ở Eric là một tồn tại như thế nào. Mặc dù Từ Thanh Sơn về lý mà nói, kỳ thật thuộc cùng thời đại với Adam, nhưng Từ Thanh Sơn trước khi thu được tiến hóa ngọc âm, bất quá chỉ là một người bình thường ở cổ quốc phương Đông, khi đó không có internet, thông tin không phát triển, một người ở cổ quốc phương Đông đến cơm còn không đủ ăn, làm sao có thể biết chuyện bên Eric. Mà khi Từ Thanh Sơn thu được tiến hóa ngọc âm,
Adam đã sớm bị tứ đại gia tộc lợi dụng người thân bạn bè tách ra. Hai người tuy thuộc cùng một thời đại, phân biệt thu được âm dương tiến hóa Ngọc Thiên tuyển giả, nhưng lại không hề quen biết. Nghe xong Tô Lăng kể về sự tồn tại của Adam, Từ Thanh Sơn, người có tạo hóa âm ngọc và đã nghiên cứu mấy chục năm, lúc này liền xác định tạo hóa dương ngọc khẳng định ở trong tay cái tên Adam này. Đồng thời, cũng hiểu vì sao thực lực của Tô Lăng tăng lên khoa trương như vậy, mà vẫn không trở mặt với hắn, vẫn là mượn dùng tạo hóa âm ngọc. Thực lực của Adam rõ ràng còn trên Tô Lăng. Tô Lăng cần liên thủ với hắn, cùng nhau cướp đoạt tạo hóa dương ngọc. Hiểu rõ điểm này, trong lòng Từ Thanh Sơn, sự kiêng kỵ đối với Tô Lăng cũng không còn mãnh liệt như vậy. Bởi vì đối phương trước mắt cần hắn. Nghĩ đến đây, Từ Thanh Sơn hỏi Tô Lăng, kế hoạch của ngươi bây giờ là gì? Trước lợi dụng tạo hóa âm ngọc để đem thực lực của ta tăng lên tới đỉnh cao nhất có thể đạt được, sau đó sẽ căn cứ vào tình hình của Adam mà lập kế hoạch. Tô Lăng nói, Adam bên kia mặc dù thực lực kinh khủng, nhưng đó là khi hắn tập hợp đủ tất cả bộ phận cơ thể. Trước mắt, thực lực của hắn còn chưa mạnh như vậy, chỉ cần chờ thực lực của ta tăng lên tới đỉnh phong, hai người chúng ta liên thủ, ép hỏi ra tạo hóa dương ngọc từ trong miệng hắn dễ như trở bàn tay. Tô Lăng mặc dù kể cho Từ Thanh Sơn về hình thức tồn tại của Adam ở Eric, nhưng không hoàn toàn thổ lộ, mà che giấu việc Adam có dị năng biết trước nguy hiểm. Bởi vậy, Từ Thanh Sơn nghe xong, cũng không đưa ra dị nghị gì, mà gật đầu nói, vậy ngươi đi trước lợi dụng tạo hóa âm ngọc đem thực lực tăng lên tới đỉnh phong đi. Tô Lăng nghe vậy, khẽ gật đầu. Sau đó, hai người từ trên cao hạ xuống động tinh thần bí ẩn phía sau núi của thần niệm môn. Đã quen đường, Tô Lăng nhanh chóng cầm tiến hóa ngọc âm tiến vào tinh thần bí động, bắt đầu lợi dụng tiến hóa ngọc âm tăng lên trí lực và tinh thần. Tuy nhiên, ngay khi Tô Lăng bắt đầu ở tinh thần bí động lợi dụng tiến hóa ngọc âm tăng lên trí lực và tinh thần, Từ Thanh Sơn lại rời khỏi thần niệm môn sau nhiều năm. Galia, ngoại ô Rakusuji. Trong căn cứ nghiên cứu của gia tộc Kuro, Adam ký sinh vào gã đàn ông vạm vỡ chậm rãi đi tới bể dinh dưỡng hình trụ, nhìn bên trong ngâm một cánh tay trái duy trì trạng thái còn sống, nhịn không được cảm khái, thật sự là đã lâu không gặp. Xung quanh hắn, những nhân viên nghiên cứu khoa học mặc áo khoác trắng, phảng phất không nhìn thấy hắn, ánh mắt đờ đẫn phối hợp bận rộn. Sau khi hắn nói xong một tiếng đã lâu, cánh tay trái ngâm trong dịch dinh dưỡng đột nhiên xòe 5 ngón tay, phảng phất có linh trí, bỗng nhiên hóa thành một bó thịt, binh một tiếng phá vỡ kính của bể dinh dưỡng, bắn thẳng về phía cánh tay trái của gã đàn ông mà Adam ký sinh. Chỉ nghe ba một tiếng, bó thịt phá vỡ kính của bể dinh dưỡng, dính vào cánh tay trái của gã đàn ông, dung nhập vào trong không hề đứt đoạn. Rất nhanh, tất cả bó thịt liền tan vào cánh tay trái của gã đàn ông, thay thế cả cánh tay trái. Không tệ, Adam cảm nhận cánh tay trái của bản thể, xoay vòng 2 vòng. Sau đó, hắn cười nhạt, cánh tay trái đột nhiên oanh một tiếng, phá vỡ mặt đất, không ngừng kéo dài, chui xuống phía dưới từng tầng căn cứ. Khi đi tới tầng nghiên cứu tai trái và dạ dày, cánh tay trái của Adam liền phân ra bó thịt, trực tiếp phá vỡ kính của bể dinh dưỡng, bắt lấy tai trái và dạ dày cất giữ trong đó. Sau đó, cánh tay trái nhanh chóng co lại, một lát sau liền khôi phục hình dáng người bình thường. Chỉ có điều, so với trước đó, trong lòng bàn tay trái của Adam lại có thêm một tai trái và một dạ dày. Ý thức cường độ không đủ để dung hợp nhiều bộ phận cơ thể như vậy, nếu không sẽ mất lý trí. Nhìn tai trái và dạ dày trên tay, Adam nhắm mắt, không tan vào trong cơ thể. Qua nhiều năm bị giam giữ, đại não hắn mặc dù ngâm trong dịch dinh dưỡng thời gian dài, nhưng vẫn luôn suy nghĩ, cũng đã mò ra một chút thần bí của thần. Cái gọi là thần bí của thần kỳ thật là tên gọi tắt của tinh thần và trí tuệ, cũng gọi là ý thức. Trong mấy chục năm bị giam giữ phong ấn, điều duy nhất Adam có thể làm là suy nghĩ, mà suy nghĩ, trong tình huống không thể tiếp xúc thông tin bên ngoài, tự nhiên chỉ có ký ức. Từ khi có ký ức, đến khi bị tứ đại gia tộc lợi dụng tình thân thiết kế tách rời và giam giữ phong ấn. Trong khoảng thời gian này, tất cả trải nghiệm trong đời đều bị Adam nhớ lại hàng ngàn hàng vạn lần trong mấy chục năm bị giam giữ. Hắn hồi ức đồng thời, cũng suy nghĩ về những lựa chọn trong đời, ngoài lựa chọn mà hắn đã làm, còn có biện pháp nào tốt hơn không, và thêm vào tưởng tượng, tổng kết. Cuối cùng, trong những suy nghĩ này, hắn phát hiện rất nhiều hành vi trước đây của mình có chút không thể nói lý, hoặc là quá mức cảm xúc hóa. Nhiều khi, rõ ràng có thể nhẫn nhịn một chút từ một góc độ khác, sau đó liền có thể giải quyết sự việc một cách dễ dàng. Hắn lại chọn cách hành động cảm xúc hóa nhất, xúc động nhất và không có đầu óc nhất. Đến mức hồi ức đến cuối cùng, hắn đều cảm thấy mình là kẻ tiến hóa đầu tiên trên thế giới này. Còn có lá bài át chủ bài kia, lại bị tứ đại gia tộc tách rời và giam giữ phong ấn, hoàn toàn là do mình ngu xuẩn. Rõ ràng một tay bài tốt, cuối cùng lại đánh nát bét. Hiện tại quay đầu nhìn lại, hắn liền phát hiện sự dị thường. Đó là, theo hắn sử dụng lá bài át chủ bài kia trở nên càng ngày càng mạnh, bản thân cũng càng ngày càng không có đầu óc, trở nên thích dựa vào lực lượng thân thể làm việc, đồng thời trở nên phi thường cảm xúc hóa. Sau khi phát hiện dị thường này, hắn trải qua hơn 10 năm suy nghĩ, hồi ức tất cả kiến thức đã tiếp xúc trong đời, cuối cùng có một phỏng đoán. Mình sở dĩ trở nên càng ngày càng cảm xúc hóa, rất có thể liên quan đến việc thân thể càng ngày càng cường đại. Mặc dù dưới sự trợ giúp của lá bài át chủ bài kia, lực lượng thân thể của hắn càng ngày càng mạnh, nhưng cường độ ý thức lại không theo kịp. Trong khoảng thời gian này sau khi thoát khốn,
Hắn cũng đọc sách theo cách nguyên thủy nhất, tra cứu một số kiến thức và tư liệu, cuối cùng cũng coi như nghiệm chứng phỏng đoán trong lòng. Thân thể càng cường đại, cảm xúc kích thích tố bài tiết ra càng nhiều, nếu cường độ ý thức không theo kịp, người sẽ bị những cảm xúc kích thích tố này ảnh hưởng đến trạng thái lý trí. Loại ví dụ này trong thực tế có rất nhiều, ví dụ như những kẻ phạm tội cưỡng hiếp khi tà niệm dục vọng vừa dâng lên, thường là những người có hình thể cao lớn. Còn có những người đã rèn luyện và có hiệu quả, khi đầu óc nóng lên cũng rất dễ bộc phát xung đột thân thể. Người bình thường đều như vậy, huống chi là kẻ tiến hóa có thân thể cường đại hơn người bình thường. Sau khi nghiệm chứng suy đoán này, Adam cuối cùng cũng hiểu rõ vì sao trước đây khi ở trạng thái thân thể hoàn toàn ở đỉnh cao, dị năng biết trước của hắn lại liên tục phát ra dự cảm mãnh liệt đối với lá bài át chủ bài kia. Đồng thời, điều này cũng dẫn đến dị năng biết trước của hắn cuối cùng không đưa ra dự cảm khi tứ đại gia tộc thiết kế hắn. Bởi vì dưới dị năng biết trước của hắn, tiếp tục sử dụng lá bài át chủ bài kia không ngừng tăng lên tính nguy hiểm, rõ ràng còn lớn hơn nhiều so với việc bị tứ đại gia tộc tách rời. Thậm chí, hắn còn có một suy đoán hoang đường, đó là bị tứ đại gia tộc tách rời thân thể, không có cảm xúc kích thích tố do thân thể cường đại bài tiết ra ảnh hưởng suy nghĩ của đại não, kỳ thật đối với hắn mà nói mới là chuyện tốt. Bởi vì như vậy, hắn mới có thể cuối cùng suy nghĩ rõ ràng, mò ra thần bí của thần này. Đương nhiên, đây chỉ là một trong số lượng phong phú suy đoán của hắn, xuất phát từ sự nghiêm cẩn, trước khi nghiệm chứng, hắn cũng không tán thành suy đoán này. Tuy nhiên, thân thể quá mức cường đại, mà cường độ ý thức không theo kịp, lý trí sẽ bị ảnh hưởng, điểm này Adam đã nghiệm chứng và xác nhận. Cho nên, sau khi thu được tai trái và dạ dày của bản thể, hắn không dung nhập vào cơ thể. Chỉ thấy Adam liếc mắt, trong tầng căn cứ mà hắn đang ở, liền có 2 nhân viên bảo vệ căn cứ bị thôi miên, ánh mắt tan rã đi về phía hắn. Sau đó, hắn tùy ý ném tai trái và dạ dày trên tay trái ra, tai trái và dạ dày của bản thể hắn lập tức bay ra và nhúc nhích mềm hóa giữa không trung, biến thành một đống bướu thịt, ba một tiếng đánh vào mặt 2 nhân viên bảo vệ căn cứ, sau đó nhanh chóng chui vào từ tai mắt mũi miệng. 2 nhân viên bảo vệ căn cứ phân biệt bị tai trái và dạ dày của Adam ký sinh, đi thôi. Sau khi đem tai trái và dạ dày của bản thể ký sinh vào 2 nhân viên bảo vệ căn cứ, Adam thản nhiên mở miệng, nói với 2 mình khác. 2 nhân viên bảo vệ căn cứ nghe xong, cùng nhau gật đầu. Sau đó, 3 Adam ký sinh thể cùng rời khỏi căn cứ nghiên cứu của gia tộc Kuro. Khi Kelin, tộc trưởng gia tộc Kuro, mang người chạy tới đây, 3 Adam đã sớm rời đi, chỉ để lại 3 bể dinh dưỡng bị phá hủy, trống rỗng. Thấy cảnh này, Kelin lập tức có sắc mặt vô cùng khó coi. Cùng lúc đó, những xúc tu khổng lồ tùy ý phá hoại ở Rakusuji cuối cùng cũng bị tiêu diệt hoàn toàn, nhưng thực chất, vật chủ ký sinh hạch tâm Adam Gan đã lặng lẽ rút khỏi Rakusuji. Qua chiến dịch này, bộ phận cơ thể Adam của gia tộc Kuro đã mất toàn bộ. Không lâu sau khi bộ phận cơ thể Adam ký sinh thể rời đi, tiếp viện của Tam đại gia tộc mới ung dung đến chậm. Mà tiếp viện của Tam đại gia tộc, khi biết chiến quả của gia tộc Kuro, cũng từng người có sắc mặt vô cùng khó coi. Tình thế cuối cùng vẫn phát triển thành kết quả mà bọn hắn không muốn thấy nhất. Tuy nhiên, đây chỉ là cái nhìn của tứ đại gia tộc đối với chuyện này. Bên ngoài, tin tức quái vật thần bí tấn công Rakusuji trực tiếp gây chấn động toàn thế giới. Khẩn cấp thông báo, giữa trưa hôm nay, thành phố Rakusuji của Eric bị quái vật thần bí tấn công, thành phố bị phá hoại trên diện rộng, số người chết không rõ. Phát sen một tin tức khẩn cấp, chiều nay, thành phố Rakusuji của Eric bị quái vật thần bí tấn công, thành phố bị phá hoại trên diện rộng, số người chết không thể ước tính. Đài chúng tôi nhận được tin tức mới nhất, sáng nay, thành phố Rakusuji của Eric bị quái vật thần bí tấn công, thành phố bị phá hoại thảm thiết, số người chết vô số kể, máu tươi trực tiếp nhuộm đỏ nhiều con đường và cao ốc của Rakusuji. Cụ thể, đài chúng tôi đã liên tuyến đại sứ quán địa phương. Từng quốc gia ở các múi giờ khác nhau, cùng lúc đó, báo cáo Rakusuji bị quái vật thần bí tấn công. Bởi vì chưa từng xảy ra chuyện như vậy, trong lúc nhất thời, một hòn đá dấy lên ngàn cơn sóng. Cư dân mạng các quốc gia nhìn thấy tin tức này, nhao nhao bắt đầu bàn luận sôi nổi. Này, các ngươi có xem tin tức hôm nay không? Có quá bất thường không? Còn quái thú thần bí, tưởng đang đóng phim à? Nói đùa, làm sao có thể không xem, ta cũng thấy quá vô lý, nhưng vấn đề là, đây là kênh truyền hình chính phủ thông báo tin tức. Đây là tận thế sắp đến à? Tận thế gì? Không phải tai nạn tự nhiên cỡ lớn, một chút dấu hiệu đều không có, nếu thật sự có tận thế, coi như chính phủ các quốc gia trên thế giới vì ổn định xã hội tạm thời che giấu, nhưng khẳng định cũng sẽ chuẩn bị ứng phó, trên thế giới nhiều người như vậy, khẳng định sẽ lộ tiếng gió. Đúng vậy, ta cũng thấy cái này không giống tận thế, càng giống như linh khí khôi phục. Phốc, lầu trên là đọc tiểu thuyết bị ảo tưởng à, còn linh khí khôi phục, sao ngươi không nói quỷ dị khôi phục? Vậy rốt cuộc chuyện này là như thế nào, có ai nói cho ta biết không? Chắc là lão ngải na bên cạnh lại làm ra manh mối gì, lần trước sự kiện tiến hóa giả không phải như vậy sao? Xem tiếp theo nói thế nào. Nghe nói là một căn cứ thí nghiệm của Eric bị lộ, những xúc tu khổng lồ kia giống như xúc tu mực, sợ không phải làm ra nguồn ô nhiễm gì, khiến mực ở biển cả biến dị lớn. Ta sao lại cảm thấy là chính phủ Eric chơi hỏng, thả quái vật bồi dưỡng ra, dẫn đến thành phố bị phá hủy.
Những quái thú trong phim ảnh không phải đều như vậy sao? Người Eric rốt cuộc làm sao vậy? Lần trước sự kiện tiến hóa giả còn chưa kết thúc, sao bây giờ lại xuất hiện quái thú thần bí gì? Thật chẳng lẽ muốn hủy diệt mọi người Trung Gia Viên à? Trên internet, mọi người các quốc gia sau khi xem tin tức này, đưa ra các loại suy đoán và chỉ trích. Mà mạng lưới quốc gia của Eric cũng phẫn nộ không kém, các loại chửi rủa. Chuyện gì xảy ra? Sự kiện tiến hóa giả còn chưa triệt để qua đi, chính phủ lại đang làm cái gì? Trời ơi, nhà bác gái ta ở Rakusuji, bây giờ gọi điện thoại không được, hy vọng đừng xảy ra chuyện. Cha ta hôm qua vừa đi công tác ở Rakusuji, bây giờ cũng gọi điện thoại không được, làm sao bây giờ? Chính phủ lại đang giấu giếm chuyện gì? Nhanh chóng cho mọi người một câu trả lời hợp lý. Tình hình Rakusuji thế nào? Các huynh đệ, Rakusuji cách ta không xa, ta chuẩn bị tự lái xe đi một chuyến, mọi người có thể theo dõi ta đến lúc đó sẽ phát trực tiếp cho mọi người. Lại một làn sóng thảo luận sôi nổi, dấy lên trên internet. Cư dân mạng nhao nhao công kích tổng thống đương thời, yêu cầu chính phủ đưa ra giải thích và thông báo tình hình hiện tại của Rakusuji. Trong lúc nhất thời, tổng thống đương nhiệm của Eric có thể nói là sứt đầu mẻ trán. Vị tổng thống lại một lần nữa phải chịu trách nhiệm, tự nhiên tức giận bất bình, lại đi chất vấn tứ đại gia tộc. Tuy nhiên, lần này tứ đại gia tộc lại căn bản không có tâm tư để ý tới hắn, trực tiếp với thái độ lạnh nhạt nhất và những lời lẽ khó nghe nhất, nghiêm khắc của trách hắn. Trong đó khó nghe nhất, không ai qua được câu này. Đỡ ngươi lên làm tổng thống là để ngươi chuyên xử lý những chuyện này. Ngươi chính là một con chó giữ nhà của tứ đại gia tộc. Nếu những chuyện này cũng làm không được, vậy ngươi không cần làm tổng thống nữa. Những lời lẽ khó nghe như vậy khiến vị tổng thống đương nhiệm này có sắc mặt vô cùng khó xử, đồng thời cũng khiến bản thân ý thức được sự không thích hợp. Bình thường tứ đại gia tộc chí ít bên ngoài vẫn vô cùng tôn trọng hắn, vị tổng thống đương nhiệm này. Nhưng lần này lại nói chuyện khó nghe như vậy, hiển nhiên là đã gặp chuyện gì khiến bọn hắn không còn tâm tình cùng mình diễn kịch nữa. Nghĩ đến điều này, vị tổng thống đương nhiệm này lập tức có ý đồ khác. Vài ngày sau, tổng thống đương nhiệm tổ chức họp báo, đưa ra giải thích và làm rõ về việc Rakusuji bị tấn công. Vị tổng thống đương nhiệm này trực tiếp đổ lỗi cho tiến hóa giả, nói là một tên tiến hóa giả cực đoan vì thu được lực lượng đáng sợ hơn. Tiến hóa cuối cùng thất bại, biến thành cái gọi là quái thú thần bí. Lời giải thích này lập tức lại một lần nữa gây ra sóng to gió lớn trên mạng. Nguyên bản trước đó, mâu thuẫn giữa tiến hóa giả và người bình thường đã bắt đầu manh nha, chỉ là tạm thời chưa triệt để bùng phát. Bây giờ thuyết pháp này vừa ra, lập tức triệt để đốt lên mâu thuẫn giữa tiến hóa giả và người bình thường. Những người nhà tiến hóa giả và những người ủng hộ tiến hóa giả lập tức mắng to đây là vu khống tiến hóa giả. Mà những người hoặc là bị tổn thương bởi năng lực của tiến hóa giả, hoặc là đơn thuần khó chịu vì ghen tị với năng lực của tiến hóa giả, tóm lại là sớm đã bất mãn với nhóm tiến hóa giả, lập tức bắt đầu khẩu chiến với những người này trên mạng. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, đã biến thành hai phe ủng hộ và phản đối tiến hóa giả đối lập. Ngay cả liên minh tiến hóa giả mới thành lập không lâu ở New cũng gặp vạ lây, những siêu anh hùng gia nhập trong đó dần dần bắt đầu bị những người phản đối chửi rủa. Không thể không nói, chiêu chuyển rời mâu thuẫn này của tổng thống đương nhiệm chơi rất hay. Hắn mặc dù không biết cụ thể tứ đại gia tộc đã xảy ra chuyện gì, nhưng trong việc xử lý lần tấn công quái thú thần bí ở Rakusuji này, đã cực kỳ thành công khiến mọi người Eric thay đổi mục tiêu, không còn chỉ hướng chính phủ, mà là chỉ hướng lẫn nhau. Chỉ tiếc, tứ đại gia tộc căn bản không có tâm tư chú ý, nếu không khẳng định sẽ dành cho vị tổng thống đương nhiệm này lời khen ngợi. Lúc này, tứ đại gia tộc Ross, DuPont, Morgan tam đại gia tộc đang liên hiệp chất vấn gia tộc Kuro thất trách, đồng thời, tứ đại gia tộc nhao nhao đều toàn bộ tinh thần đề phòng, khởi động các phương diện dự cảnh và phòng ngự của gia tộc. Adam bây giờ đã tập hợp 5 bộ phận cơ thể: đại não, gan, cánh tay trái, dạ dày. Thực lực của Adam sau khi dung hợp 5 bộ phận cơ thể đã khôi phục đến mức khiến bọn hắn cảm thấy phi thường khó giải quyết. Bởi vậy, Ross, DuPont, Morgan tam đại gia tộc đã tăng cường lực lượng phòng ngự đối với bộ phận cơ thể Adam mà mình đang bảo quản. Đồng thời, còn yêu cầu gia tộc Kuro thất trách đối với chuyện này tiến hành chuẩn bị tiếp viện mọi lúc. Mà gia tộc Kuro đối lý, thế nên cũng chỉ có thể làm theo. Tứ đại gia tộc bắt đầu nghiêm ngặt đề phòng cuộc tấn công lần thứ 2 của Adam. Tuy nhiên, Adam lại không xuất hiện trong một thời gian dài sau đó. Điều này không khỏi khiến tứ đại gia tộc cảm thấy hoang mang. Đoạt lại càng nhiều bộ phận cơ thể, thực lực của Adam đã khôi phục không ít, không nên thừa thắng truy kích tiếp tục cướp đoạt những bộ phận cơ thể khác sao? Sao lại biến mất? Ngay khi tứ đại gia tộc hoang mang vì Adam biến mất, Cổ quốc phương Đông, trên ngọn núi lớn nơi đặt sơn môn của thần Niệm Môn, phía sau núi, động tinh thần bí ẩn. Tô Lăng ngồi khoanh chân trong một động đá màu xám bạc, tay nâng tiến hóa ngọc âm, nguyên bản nhắm hai mắt đột nhiên mở ra. Thì ra là thế. Tô Lăng bừng tỉnh đại ngộ, tự lẩm bẩm, nguyên lai giai đoạn thứ tư sau giai đoạn thứ ba lại là như vậy. Vừa nói, ánh mắt hắn nhìn về phía tảng đá vừa là đá tảng vừa là cửa của tinh thần bí động, tâm niệm vừa động. Ong, một luồng lực vô hình đột nhiên từ mi tâm hắn bắn ra, cuốn về phía cửa đá. Oanh long long long. Theo một trận tiếng vang, cửa đá lúc này bị luồng lực vô hình này chậm rãi đẩy ra, niệm lực. Tô Lăng lợi dụng tiến hóa ngọc âm sau một thời gian ngắn,
cuối cùng đã đem trí lực và tinh thần thuộc tính tăng lên phá 100 đại quan, đem lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực. Khi lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực, hắn cũng rốt cục tin chắc, lực lượng niệm lực chính là giai đoạn thứ 3 của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Bởi vì, khi đột phá giai đoạn thứ 3, hắn cũng đã hiểu rõ con đường của giai đoạn thứ 4. Trong hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, giai đoạn thứ 4 chính là dị năng. Tuy nhiên, không giống với tứ đại gia tộc cưỡng ép mở ra dị năng cho những kẻ tiến hóa mới đến giai đoạn thứ 2. Những kẻ tiến hóa của tứ đại gia tộc này vốn có dị năng đa số là bản cắt xén, hơn nữa còn có tác dụng phụ rõ ràng. Mà giai đoạn thứ 4 dị năng là không có tác dụng phụ. Bởi vì theo cách nói của phía Đông Phương cổ quốc, cái gọi là dị năng kỳ thật còn được gọi là thần thông. Lực lượng tinh thần thuế biến thành niệm lực, hư vô chiếu vào hiện thực, lấy niệm lực trực tiếp tác dụng lên thân thể và ý thức, thăm dò khai phát thần bí của thân thể và ý thức. Đây chính là con đường giai đoạn thứ 4 mà Tô Lăng đã hiểu ra. Khi lực lượng tinh thần của hắn lột xác thành niệm lực, có thể dùng niệm lực hư vô xuyên qua thân thể và đại não, ảnh hưởng đến hiện thực, hắn rốt cục đã hiểu rõ giai đoạn thứ 4 của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Giai đoạn thứ 4 chính là lấy niệm lực tác dụng lên thân thể và ý thức, khai phát năng lực thần bí ẩn giấu trong gen và trong ý thức. Sở dĩ có thể hiểu ra điều này là bởi vì trí lực và tinh thần thuộc tính đột phá 100 đại quan, lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực. Niệm lực và từ trường nhân thể của hắn va chạm, từ trường nhân thể của hắn phát sinh dị biến, hắn lúc này mới phát hiện. Lực lượng tinh thần là một khái niệm duy tâm hư ảo, không giống với năng lượng có thể trực tiếp ảnh hưởng đến vật chất, lực lượng tinh thần không có thực chất. Nếu không phải Tô Lăng ở thế giới này kích phát thuộc tính tinh thần, hắn căn bản không cảm nhận được cái gọi là lực lượng tinh thần. Lực lượng tinh thần trước khi thuế biến chỉ có thể tác dụng lên ý thức của người, khiến hai bên có cường độ ý thức chênh lệch không lớn, cảm nhận được áp lực tinh thần do đối phương mang lại. Còn nếu cường độ ý thức của hai bên chênh lệch quá lớn, sẽ diễn biến thành kẻ yếu dễ dàng bị kẻ mạnh thôi miên. Nhưng cho dù lúc này, Tô Lăng kỳ thật vẫn không có nhận thức bản chất gì về lực lượng tinh thần, mãi cho đến khi trí lực và tinh thần thuộc tính đột phá 100 đại quan, lột xác thành niệm lực có thể ảnh hưởng đến vật chất, Tô Lăng mới có chút nhận thức. Vô luận là lực lượng tinh thần hay niệm lực, đều khởi nguồn từ ý thức. Chỉ cần người còn có ý thức, lực lượng tinh thần và niệm lực sẽ liên tục không ngừng sinh ra. Khác nhau chỉ ở chỗ, vùng não và cường độ ý thức quyết định lượng cấp có thể chịu tải loại lực lượng duy tâm này. Mà loại lực lượng này nếu là khái niệm duy tâm, tự nhiên công dụng cũng cực kỳ duy tâm, cơ hồ có thể tác dụng lên bất kỳ sự vật nào mà ý thức có thể cảm nhận được. Trong khoảnh khắc lực lượng tinh thần của Tô Lăng lột xác thành niệm lực liền va chạm với từ trường nhân thể của hắn, niệm lực phảng phất như nguồn năng lượng, không ngừng rót vào từ trường nhân thể của hắn. Sau đó, từ trường nhân thể của hắn cũng theo đó phát sinh dị biến, từ gần như không có chút tồn tại cảm nào, dị biến thành một lực trường vô hình mà có tư chất. Không sai, chính là loại từ trường phòng ngự quanh người Từ Thanh Sơn. Tuy nhiên, bởi vì mới đột phá đem lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực tác dụng lên từ trường nhân thể của mình không nhiều, cho nên lực trường mà Tô Lăng dị biến ra phi thường yếu ớt, còn lâu mới có thể so sánh với từ trường phòng ngự của Từ Thanh Sơn. Nhưng niệm lực và từ trường nhân thể phát sinh dị biến, đưa cho Tô Lăng sự dẫn dắt, mới là thu hoạch lớn nhất của lần đột phá này. Từ trường phòng ngự của Từ Thanh Sơn kỳ thật cũng là một loại dị năng, mà dị năng giai đoạn thứ 4 không phải chỉ có một loại. Năng lượng cung cấp cho dị năng hẳn là niệm lực, những kẻ tiến hóa bị tứ đại gia tộc cưỡng ép mở ra dị năng kia, không có niệm lực cung cấp năng lượng, cho nên mới dẫn đến việc sử dụng dị năng có tác dụng phụ nghiêm trọng. Tô Lăng lấy cảm ngộ sau khi thành tựu giai đoạn thứ 3, suy ra dị năng của những kẻ tiến hóa dị năng mà tứ đại gia tộc bồi dưỡng được, trong lòng lập tức sáng tỏ. Đồng thời, hắn cũng rõ ràng những kẻ tiến hóa kích phát dị năng sau giai đoạn thứ 2 là làm thế nào kích phát dị năng. Hắn đã từng phát sinh liên quan với cấp lãnh đạo của gia tộc Kuro và những nhân viên nghiên cứu khoa học của căn cứ, nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những người này, nhưng vẫn không thể nhìn trộm được phương pháp kích hoạt dị năng cụ thể từ thông tin về cuộc đời của những người này. Chỉ biết là tứ đại gia tộc sẽ để cho đám người tiến hóa dưới trướng chấp hành các loại nhiệm vụ nguy hiểm, hoặc là định kỳ cử hành thí luyện sinh tử. Những kẻ tiến hóa dị năng kia đều mở ra dị năng trong những nhiệm vụ nguy hiểm và thí luyện sinh tử này. Trước đó Tô Lăng không rõ nguyên do trong đó, nhưng bây giờ, sau khi mở ra giai đoạn thứ 3, hắn lúc này mới có chút hiểu ra. Vẫn giống như giai đoạn thứ nhất đến giai đoạn thứ 2, thời khắc sinh tử có đại khủng bố. Khi ở vào thời khắc sinh tử, trạng thái tinh thần sẽ trở nên khác thường. Dưới trạng thái này, có xác suất nhất định sau khi hoàn thành giai đoạn thứ nhất, kích phát chuỗi gen ẩn chứa trong thân thể, mở ra tiến hóa gen biến giai đoạn thứ 2. Tương tự, nếu gen biến giai đoạn thứ 2 đã kích phát, khi lại trải qua nguy cơ sinh tử, trạng thái tinh thần lại trở nên khác thường, liền có xác suất kích phát dị biến tương tự như niệm lực và từ trường nhân thể va chạm. Chỉ có điều, không có niệm lực duy tâm làm nguồn năng lượng ủng hộ, lại thêm các yếu tố bên ngoài quấy rầy. Những dị năng trực tiếp kích phát từ giai đoạn thứ 2 bỏ qua giai đoạn thứ 3 có khả năng xuất hiện không trọn vẹn, và mỗi lần sử dụng đều sẽ có tác dụng phụ nghiêm trọng. Bởi vì năng lượng là bảo toàn, không có niệm lực làm nguồn năng lượng ủng hộ dị năng tự nhiên sẽ tiêu hao nguồn năng lượng khác. Đây chính là sự tồn tại của tác dụng phụ. Đến đây, Tô Lăng cuối cùng đã hoàn toàn rõ ràng hệ thống tiến hóa biến dị giai đoạn thứ nhất, giai đoạn thứ 2, giai đoạn thứ 3 và giai đoạn thứ 4 của thế giới này.
Giai đoạn thứ nhất là cực hạn biến, liên quan đến khai phát và tiến hóa hoạt tính của tế bào thân thể. Giai đoạn thứ hai là gen biến, liên quan đến khai phát và tiến hóa chuỗi gen sâu hơn của thân thể. Mà giai đoạn thứ ba này, nhìn như liên quan đến đại não và lực lượng tinh thần, gọi chung là ý thức, nhưng đây là phương diện duy tâm. Thế giới này đối với ý thức nhận biết còn chưa đủ toàn diện, hơn nữa khái niệm duy tâm, mỗi người lý giải khác nhau, muốn phổ cập vẫn phải từ phương diện duy vật phổ cập. Cho nên, ý thức chứa đựng trong đại não, vậy giai đoạn thứ ba này gọi là siêu não biến đi. Sau khi đặt tên cho giai đoạn thứ ba, Tô Lăng duy trì tư thế ngồi xếp bằng, trầm ngâm một lát, lại định nghĩa giai đoạn thứ tư mà hắn còn chưa nghiệm chứng, nhưng đã có hiểu ra. Giai đoạn thứ tư nếu là khai phát dị năng của thân thể hoặc ý thức, vậy thì gọi là dị năng biến đi. Định nghĩa xong, sự chú ý của Tô Lăng liền tập trung vào hệ thống thông tin dưới đáy mắt. Tuy nhiên, hệ thống thông tin dưới đáy mắt lại không có động tĩnh gì. Thấy thế, Tô Lăng không khỏi nheo mắt, xem ra giai đoạn thứ tư vẫn không phải cực hạn của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Trò chơi này là nhiệm vụ cấp độ khó, không cần chờ đợi thời gian đặc biệt để trở về, chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ là có thể lập tức trở về. Mà nhiệm vụ lần này là nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Tô Lăng hiện tại đã thành tựu giai đoạn thứ ba siêu não biến và định nghĩa giai đoạn thứ tư dị năng biến. Nếu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này đến giai đoạn thứ tư là cực hạn, sau khi hắn định nghĩa giai đoạn thứ tư, hẳn là sẽ có thông báo nhiệm vụ hoàn thành. Nhưng hệ thống thông tin dưới đáy mắt hắn lại không có thông tin gì. Chỉ có hai khả năng, một là yêu cầu nhiệm vụ có thể không chỉ là nghiên cứu rõ ràng, mà còn cần hắn đích thân nghiệm chứng, như vậy mới coi như hoàn thành nhiệm vụ. Hai là hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này đến giai đoạn thứ tư vẫn chưa phải cực hạn. Khả năng thứ nhất, Tô Lăng cho rằng không lớn. Bởi vì hắn có năng lực bản thân toàn tri, cho nên mới có thể trong thời gian ngắn hơn 1 năm, đi đến trình độ hiện tại, dần dần mò ra hệ thống tiến hóa biến dị 1 2 3 4 giai đoạn của thế giới này. Nhưng nếu là người chơi khác, thời gian 10 năm coi như chỉ tìm tòi nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này đã quá sức, chứ đừng nói đến đích thân nghiệm chứng. Do đó, Tô Lăng cảm thấy khả năng thứ nhất có xác suất vô cùng nhỏ. Mà nếu không phải khả năng thứ nhất, vậy chỉ có thể là khả năng thứ hai. Giai đoạn thứ tư vẫn chưa phải là cực hạn của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Nghĩ tới đây, Tô Lăng nhướng mày, bắt đầu suy tư con đường sau giai đoạn thứ tư. Nhưng chỉ suy tư một lát, hắn liền không tiếp tục nghĩ sâu. Bởi vì không có bất kỳ đầu mối nào. Hơn nữa, hắn hiện tại mới đột phá giai đoạn thứ ba, giai đoạn thứ tư còn chưa chạm đến, huống chi là chuyện sau giai đoạn thứ tư. Lại nghĩ tới, hắn đối với giai đoạn thứ tư dị năng biến hiểu ra là sau khi đột phá giai đoạn thứ ba siêu não biến mới có. Có lẽ, con đường sau giai đoạn thứ tư cũng cần mở ra giai đoạn thứ tư tiến hóa mới có thể có chỗ hiểu ra. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không tiếp tục nghĩ sâu, mà tập trung sự chú ý vào trước mắt. Hắn đầu tiên nhìn lướt qua thuộc tính trước mắt. Thuộc tính: lực lượng 23.42, 87.58, nhanh nhẹn 22.99, 87.05, thể lực 20.26, 85.42, trí lực 100.02, tinh thần 100.02. Lợi dụng tiến hóa ngọc âm tăng lên trí lực và tinh thần, nhưng thuộc tính thân thể của hắn cũng sẽ bị tiến hóa ngọc âm phóng xạ ra lực lượng làm yếu đi. Đương nhiên, điều này cũng đổi lấy việc hai thuộc tính trí lực và tinh thần của hắn đột phá 100 đại quan. Không do dự, Tô Lăng lập tức cầm tiến hóa ngọc âm trong tay cất vào hộp cách ly, sau đó bắt đầu khôi phục thuộc tính thân thể, đồng thời chuyên chú vận chuyển niệm lực truyền vào từ trường nhân thể của mình, làm vững chắc và lớn mạnh từ trường phòng ngự do từ trường nhân thể dị biến mà thành. Cùng lúc đó, Eric, bang Texas, một thị trấn nhỏ hẻo lánh. Một chiếc xe con từ đường lớn bên ngoài thị trấn lái vào, chậm rãi dừng ở đầu thị trấn. Ngay sau đó, một bóng người từ cửa sau xe con bước xuống, là một ông lão 60-70 tuổi, da vàng, khí chất thờ ơ. Trong thị trấn, mọi người phảng phất như đang sinh hoạt bình thường, người đến người đi. Nhưng nếu cẩn thận quan sát, sẽ phát hiện ánh mắt những người này trong thị trấn đờ đẫn, phảng phất như cái xác không hồn đang làm việc trong tay. Tương tự, trên chiếc xe con chở ông lão đến, tài xế lái xe cũng có ánh mắt đờ đẫn, sau khi ông lão xuống xe, liền đờ đẫn chậm rãi quay đầu, lái xe rời khỏi thị trấn. Rất nhanh, đầu thị trấn chỉ còn lại ông lão, nhưng ông lão không đi vào thị trấn, mà ánh mắt di động qua lại trên thân những người dân thị trấn có ánh mắt đờ đẫn kia. Một lát sau, ông ta mới thu hồi ánh mắt, nhìn thị trấn, lớn tiếng nói: "Adam, ta biết ngươi ở đây. Ta là Từ Thanh Sơn, đến từ cổ quốc phương Đông, có một việc liên quan đến sinh tử của ngươi muốn thương lượng với ngươi, mời ra gặp mặt." Ông lão da vàng này, không ai khác, chính là Từ Thanh Sơn rời khỏi thần niệm môn, một đường đi vào Eric. Tuy nhiên, sau khi Từ Thanh Sơn lên tiếng, lại chậm chạp không nhận được hồi đáp. Trong số những người dân trong thị trấn có ánh mắt đờ đẫn kia, một số người ở gần hơn, còn ghé mắt nhìn, phảng phất như hiếu kỳ với hành vi này. Nếu không phải người hiểu thôi miên, hành vi lần này chắc chắn sẽ hoài nghi bản thân. Nhưng Từ Thanh Sơn thì không. Bởi vì ông ta có thể tìm đến đây, không dựa vào bất kỳ đầu mối hay chứng cứ nào, mà là thần thông. Đương nhiên, theo cách nói của Eric, cũng gọi là dị năng. Trí lực và tinh thần thuộc tính sớm đã đột phá 100 đại quan, đem lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực, Từ Thanh Sơn tự nhiên đã bắt đầu khai phát dị năng.
Chỉ có điều, bởi vì thân thể chỉ là cường độ của người bình thường, lại thêm niệm lực khai phá dị năng tốn thời gian quá dài, ông ta không khai phát ra dị năng nào trên thân thể, chỉ có lực trường do niệm lực và từ trường nhân thể dị biến và dị năng bói toán khai phát trong ý thức, trước mắt còn chưa tính là tinh thông. Chính nhờ dị năng bói toán, Từ Thanh Sơn mới bắt được một cơ duyên thay đổi khốn cảnh của bản thân trên người Kevin, người Eric dị tộc kia, cuối cùng hấp dẫn Tô Lăng đi thần niệm môn ở cổ quốc phương Đông. Mà bây giờ, ông ta cũng nhờ dị năng bói toán mới tìm được Adam ẩn thân trong thị trấn trước mắt. Bởi vậy, Từ Thanh Sơn không có bất kỳ hoài nghi bản thân nào, rất chắc chắn đứng ở đầu thị trấn, nhìn trong thị trấn, lại lên tiếng, "Không cần trốn, ta biết ngươi ở đây." Lần này, không lâu sau khi tiếng nói vang lên, trong thị trấn rốt cục có phản ứng. Một người đàn ông mặc áo chống đạn, tựa hồ có nghề nghiệp là nhân viên bảo vệ, ánh mắt tan rã đi ra từ một con hẻm nhỏ trong thị trấn, chậm rãi đi tới đầu thị trấn. Sau đó, người đàn ông này đối mặt với Từ Thanh Sơn, ánh mắt tan rã nói, "Ta rất hiếu kỳ, ngươi có thể tìm tới đây, có phải có dị năng truy tung người mà không cần bất kỳ manh mối hay môi giới nào không?" Nghe đối phương hỏi, lại nhìn bộ dáng người trước mặt, Từ Thanh Sơn nhướng mày. Tuy nhiên, ông ta vẫn trả lời với giọng điệu thờ ơ, "Đúng." Dứt lời, ông ta dừng một chút, hỏi ngược lại, "Ngươi hẳn là đã sớm biết ta sắp đến rồi." Ông ta không chỉ dùng bói toán thần thông tìm ra hành tung của Adam, mà còn ẩn núp một thời gian, tìm hiểu một phen tin tức. Đây cũng là nguyên nhân ông ta rời khỏi thần niệm môn sớm tiến vào Eric, nhưng đến hôm nay mới tìm đến Adam. Ông ta tự nhiên không thể tin lời nói một phía của Tô Lăng. Cho nên, sau khi đi vào Eric, Từ Thanh Sơn liền ẩn núp, tự mình tìm hiểu. Bởi vì thời điểm ông ta đến, đúng lúc sóng gió quái thú thần bí tấn công Rakusuji nổi lên, lại thêm trí lực và tinh thần của ông ta đều đột phá 100 đại quan, không chỉ có năng lực thôi miên, mà còn có niệm lực, từ trường phòng ngự và năng lực bói toán. Thật sự không gây ra sóng gió gì ở Eric, liền tìm hiểu được tin tức muốn tìm hiểu, xác nhận tính chân thực của tin tức mà Tô Lăng nói. Ngoài ra, ông ta còn tìm hiểu được tin tức mà Tô Lăng chưa từng nói, đó là theo tìm hiểu sâu hơn, ông ta tìm cơ hội thôi miên một cấp lãnh đạo của gia tộc Dupont. Biết được Adam không chỉ có thân thể kinh khủng, mà còn có dị năng biết trước có thể su cát tị hung. Nguyên bản mục đích từ Thanh Sơn đến Eric là muốn thừa dịp Tô Lăng đang lợi dụng tạo hóa âm ngọc tăng thực lực lên, nắm lấy cơ hội đối phương bế quan này, sớm đến Eric cướp đoạt tạo hóa dương ngọc từ trong tay Adam. Nhưng sau khi biết tin tức này và sự tích Adam tấn công Rakusuji, cuối cùng, ông ta suy nghĩ một phen, lựa chọn tự mình đến tìm Adam. Trước mắt xem ra, thực lực của Adam, sau khi đoạt lại mấy bộ phận cơ thể, rõ ràng đã mạnh hơn người họ Vương kia. Huống chi, đối phương còn có thần thông su cát tị hung. Điều quan trọng hơn là, đối phương dường như không yếu trong lĩnh vực lực lượng tinh thần. Mặc dù ông ta không phát hiện được chấn động niệm lực, điều này chứng tỏ đối phương không bằng ông ta trong lĩnh vực này, nhưng trí lực và tinh thần phá trăm, ông ta tự nhiên cũng có cảm giác nguy hiểm. Trong cảm giác của ông ta, vô luận là người họ Vương kia hay là Adam trước mắt, nếu thật sự động thủ, ông ta đều hung hiểm muôn phần. Thậm chí, Adam bên này cho ông ta cảm giác dường như còn nguy hiểm hơn một chút. Cho nên, sau khi suy nghĩ liên tục, Từ Thanh Sơn quyết định thay đổi sách lược, chuẩn bị châm ngòi kẻ tiến hóa đầu tiên Adam này và người họ Vương kia động thủ trước. Cuối cùng đợi hai bên lưỡng bại câu thương, ông ta sẽ ra tay tọa thu ngư ông đắc lợi. Đây chính là mục đích Từ Thanh Sơn lần này tới tìm Adam. Cũng trong lúc Từ Thanh Sơn suy nghĩ, vật ký sinh của Adam nghe ông ta hỏi lại, ánh mắt tan rã khẽ gật đầu, đáp, ừm. Từ Thanh Sơn thấy thế, tiếp tục nói, vậy ngươi đã biết ta muốn tới, còn nguyện ý gặp ta, với năng lực của ngươi, hẳn là cảm nhận được ta không hề nói dối. Ta thật sự có một chuyện liên quan tới sinh tử của ngươi muốn cùng ngươi đàm. Im miệng. Từ Thanh Sơn vừa nói được nửa câu, vật ký sinh của Adam đột nhiên hung ác điên cuồng, cánh tay trái mãnh liệt nổ tung thành một bó thịt thô to, ầm ầm đánh úp về phía mặt Từ Thanh Sơn. Từ Thanh Sơn thấy thế, đồng tử hai mắt trợn to đồng thời, nhanh chóng vận chuyển niệm lực, tăng cường từ trường phòng ngự trước người. Rầm, một tiếng vang trầm đục to lớn truyền ra. Bó thịt thô to do cánh tay trái của vật ký sinh Adam nổ tung, ầm ầm đụng vào từ trường phòng ngự trước người Từ Thanh Sơn. Từng vòng gợn sóng từ trường phòng ngự phía trước Từ Thanh Sơn mãnh liệt đẩy ra. Bó thịt thô to không oanh phá được từ trường phòng ngự của Từ Thanh Sơn, nhưng cự lực kinh khủng cũng khiến từ trường phòng ngự của Từ Thanh Sơn chấn động kịch liệt chưa từng có. Ngươi có ý gì? Từ Thanh Sơn sắc mặt tái nhợt nhìn vật ký sinh Adam trước mắt, chất vấn. Mà vật ký sinh của Adam lại khôi phục bộ dáng ánh mắt tan rã trước đó, mặt không biểu tình nói, chuyện ngươi vừa muốn nói rất nguy hiểm với ta. Từ Thanh Sơn nghe xong, lập tức sững sờ. Lời này là có ý gì? Nhìn bộ dáng không giống giả vờ trên mặt Từ Thanh Sơn, Adam ẩn sau vật ký sinh cũng không nhịn được nghi ngờ. Chẳng lẽ ông ta không phải vừa đến cố ý dẫn dụ hắn đi vào nhân tố nguy hiểm không biết kia? Nghĩ đến đây, Adam suy nghĩ một chút, khống chế vật ký sinh đi ra ngoài, nói với Từ Thanh Sơn, ta hỏi cái gì, ngươi trả lời cái đó, đừng nói bất kỳ chuyện gì không liên quan đến vấn đề ta hỏi, rõ chưa? Hắn chuẩn bị khống chế quyền chủ động giao lưu trong tay mình, như vậy không cần lo lắng đối phương nói ra những lời khiến hắn đi vào nhân tố nguy hiểm không biết. Tuy nhiên, Từ Thanh Sơn nghe xong, lập tức nhướng mày. Lời nói của đối phương giống như đang tra hỏi phạm nhân,
đã nhiều năm không ai dám nói chuyện với ông ta như vậy. Trong lòng ông ta lập tức dâng lên một cảm giác khó chịu. Tuy nhiên, nghĩ đến mục đích của mình, ông ta cuối cùng vẫn lựa chọn thỏa hiệp. Được, ngươi hỏi đi. Từ Thanh Sơn mặt không biểu tình trả lời. Vật ký sinh của Adam lúc này mở miệng hỏi vấn đề thứ nhất, cũng là vấn đề Adam quan tâm nhất. Lực lượng tinh thần của ngươi dường như đã đạt được thăng hoa thuế biến, hình thành một loại lực lượng mới, ngươi làm sao làm được? Adam sau khi đoạt lại những bộ phận cơ thể khác bị gia tộc Kuro giam giữ phong ấn, liền mai danh ẩn tích, không tiếp tục cướp đoạt bộ phận cơ thể của ba nhà khác, không phải hắn không muốn, mà là có một vấn đề hắn chưa giải quyết được. Trong mấy chục năm quá khứ khi đại não bị giam giữ phong ấn, hắn không bị thông tin dục vọng của thân thể quấy nhiễu, có thể suy nghĩ về quá khứ, hắn đã có kết luận. Chỉ có cường độ ý thức theo kịp cường độ thân thể, hắn mới có thể giữ vững tỉnh táo, sẽ không bị cảm xúc chi phối, từ đó trong những ngày tháng sau đó lại đưa ra quyết định sai lầm. Đồng thời, ý thức mạnh mẽ cũng có thể phòng ngừa dị năng biết trước của hắn tiếp tục dự cảm về thân thể cường đại, đang suy nghĩ rõ ràng quan hệ giữa ý thức và thân thể. Hắn đã đoán được nếu không tăng cường độ ý thức mà không ngừng tăng cường độ thân thể, đến một điểm giới hạn nào đó sẽ phát sinh chuyện gì. Hắn sẽ biến thành một quái vật không có bất kỳ tư duy lý trí nào, hoàn toàn bị dục vọng thân thể chi phối. Đây chính là kết cục cuối cùng nếu hắn không tăng cường độ ý thức mà tiếp tục tăng cường độ thân thể. Cũng chính bởi vì điểm này, Adam không tiếp tục đoạt lại những bộ phận cơ thể khác bị ba nhà khác giam giữ phong ấn. Những bộ phận cơ thể mà hắn đoạt về từ gia tộc Kuro trước mắt, hắn cũng không dám dung hợp làm một thể, chứ đừng nói đến tất cả những bộ phận cơ thể khác. Trong khoảng thời gian này, Adam tiềm ẩn tại thị trấn nhỏ này, vẫn luôn thôi miên khống chế toàn bộ người trong thị trấn, để bọn họ nhìn như sinh hoạt như thường lệ, nhưng thực chất một chút đồ điện thông tin đều không động vào, duy trì vẻ bề ngoài không có việc gì để che giấu mình. Mà bản thân Adam lại dùng phương pháp đọc sách nguyên thủy nhất, tìm kiếm và nghiên cứu phương pháp tăng cường ý thức trong từng thư viện của thị trấn nhỏ. Dạng này mặc dù có chút mò kim đáy biển, nhưng với cường độ thân thể của hắn, có thể sống rất lâu, ngược lại cũng không nóng nảy. Nhưng sự xuất hiện của Từ Thanh Sơn lại khiến hắn phi thường kinh ngạc. Đầu tiên như Từ Thanh Sơn đã nói, dị năng biết trước của hắn xác thực đã nhận ra sự xuất hiện của Từ Thanh Sơn và cảm nhận được nhân tố nguy hiểm mà hắn vẫn không có bất kỳ đầu mối nào từ trên người đối phương. Nhưng ngoài ra, hắn còn cảm thấy một loại cơ duyên từ trên người đối phương. Dị năng biết trước của hắn không chỉ có thể biết trước nguy hiểm, mà còn có thể biết trước cơ duyên. Đây cũng là nguyên nhân hắn không đổi chỗ tránh đi sau khi biết trước có người muốn tới đây tìm hắn. Dị năng biết trước nhắc nhở hắn là cơ duyên và nguy hiểm cùng tồn tại. Mà khốn cảnh duy nhất mà hắn đang đối mặt trước mắt chính là phương diện tăng cường độ ý thức. Thế là, dưới sự điều khiển của lòng hiếu kỳ, hắn cuối cùng lựa chọn ở lại đây chờ đợi. Mà sự xuất hiện của Từ Thanh Sơn quả thực không làm hắn thất vọng. Đối phương biểu hiện ra cường độ ý thức vượt xa hắn. Trước đó, Adam chưa từng nghĩ trên thế giới lại còn có tồn tại như vậy. Bởi vậy, sau khi nắm quyền nói chuyện, Adam lúc này liền hỏi vấn đề hắn quan tâm nhất, vấn đề phương diện ý thức. Từ Thanh Sơn nghe Adam hỏi, lại có chút kinh ngạc. Ông ta vốn cho rằng đối phương sẽ hỏi hắn vấn đề liên quan đến sinh tử của đối phương mà ông ta vừa đề cập, lại không ngờ đối phương lại hỏi về năng lực của ông ta. Tuy nhiên, sau khi suy xét một chút, Từ Thanh Sơn vẫn gật đầu trả lời, đúng vậy. Lực lượng tinh thần của ta lột xác thành thần niệm chi lực, có thể ngự vật, ngự không và phòng ngự vô hình, về phần làm sao làm được. Nói đến đây, Từ Thanh Sơn không khỏi nhìn về phía vật ký sinh của Adam, nheo mắt nói, cái này liên quan đến một kiện bảo vật. Ông ta chủ động đề cập đến chủ đề tạo hóa âm ngọc. Sau khi thăm dò tin tức về Adam, ông ta đã chắc chắn tạo hóa dương ngọc đang trong tay đối phương, cho nên chuẩn bị chủ động đề cập tạo hóa âm ngọc để dẫn ra tạo hóa dương ngọc trong tay đối phương. Bảo vật, Adam nghe Từ Thanh Sơn nói, lập tức trong lòng khẽ động, không chê ký sinh thể hỏi, bảo vật gì? Từ Thanh Sơn cười nhạt, trả lời, cùng một dạng bảo vật trong tay ngươi. Chỉ có điều, công năng của bảo vật trong tay ngươi là tăng lên nhục thân, còn công năng của bảo vật kia là tăng lên ý thức. Ta chính là mượn món bảo vật kia mới có thể nhanh chóng tăng lực lượng tinh thần đến thuế biến, có được năng lực hiện tại. Nói xong những lời này, Từ Thanh Sơn lập tức thôi động niệm lực, bổ sung từ trường phòng ngự quanh thân đến trạng thái mạnh nhất, để tránh Adam có hành vi quá khích gì. Trước đó khi ông ta biết còn có tạo hóa dương ngọc tồn tại từ trong miệng Tô Lăng, tâm tình cũng phi thường phức tạp, thậm chí còn có một chút ý nghĩ xúc động. Cho nên, ông ta hiểu tin tức này có ý nghĩa gì đối với Adam. Quả nhiên, sau khi nghe Từ Thanh Sơn nói xong, Adam lập tức chấn động trong lòng. Cùng một dạng bảo vật trong tay ta. Công năng của bảo vật trong tay ta là tăng lên nhục thân. Người này lại biết lá bài át chủ bài mà hắn chưa từng nói với ai, cũng chưa từng biểu hiện ra trước mặt người khác. Nghe đến đây, trong lòng Adam trong nháy mắt dâng lên ý nghĩ giết người diệt khẩu. Lá bài át chủ bài kia là bí mật lớn nhất của hắn. Hắn tuyệt đối không cho phép có người khác biết. Nhưng sau khi nghe đối phương nói tiếp, Adam lập tức lại vui mừng. Bảo vật tăng lên ý thức. Trên đời này lại còn có loại vật này. Một vòng tham niệm trong nháy mắt xông lên trong lòng Adam. Hắn liền muốn khống chế ký sinh thể hỏi bảo vật này ở đâu, nhưng ý nghĩ này vừa dâng lên, dị năng biết trước của hắn lập tức lại mãnh liệt. Không nên hỏi, không nên hỏi,
Không nên hỏi. Thoáng chốc, Adam ngây ngốc tại chỗ. Món bảo vật kia lại dính đến nhân tố nguy hiểm mà hắn đến nay vẫn không có bất kỳ đầu mối nào. Giờ khắc này, hắn rốt cuộc hiểu rõ nhắc nhở cơ duyên và nguy hiểm cùng tồn tại mà dị năng biết trước đưa ra là có ý gì. Thế nhưng, việc liên quan đến tăng cường ý thức, khốn cảnh mà hắn đang đối mặt, hắn khẳng định phải hỏi. Nhưng hỏi xong, dường như sẽ lâm vào nhân tố nguy hiểm không có bất kỳ đầu mối nào kia. Trong lúc nhất thời, Adam nhíu mày, rơi vào trầm tư. Cổ quốc phương Đông, phía sau núi Thần Niệm Môn. Trong tinh thần bí động. Sau khi Từ Thanh Sơn tiết lộ tin tức tạo hóa âm ngọc cho Adam, Adam rơi vào trầm mặc rất lâu.